Z-28 Spy Agent vượt tuyến chương 1. Chiếc máy bay Thuôn Thuôn 2 động cơ, sơn màu xám không mang dấu hiệu từ Ai Lao đã xâm nhập vùng trời Bắc Việt và vượt qua dặng núi Hòa Bình từ nãy. Đứng sau viên thiếu tá, Văn Bình chăm chú nhìn những đồng hồ xanh đỏ lấp lóe trên táp lô, trong khi người sĩ quan phụ tá, một thanh niên trẻ măng, có cặp mắt đa tình và dí dỏm, đeo mũ nghe lên đầu để nhận tin tức khí tượng. Khi máy bay rời Đà Nẵng, chuyên viên khí tượng tiên đoán đêm nay thời tiết miền Bắc, nhất là quanh Hà Nội, rất xấu, nên phi cơ chở Văn Bình có thể bay thấp và thả chàng xuống gần mục tiêu mà không sợ lộ. Nhấc mũ nghe ra, viên phụ tá chắt lưỡi, nói với thiếu tá Hoa Tiêu, nguy quá, trời bắt đầu đẹp, mình không bay thấp được nữa, nghiên cứu bản đồ tham mưu trải trước mắt. Hoa Tiêu gật gù, qua khỏi không phận Hòa Bình ta phải lên thật cao. Tuy vậy, ở đây cũng chưa có gì đáng ngại vì Đại Bắc phòng không của họ chỉ được đặt dọc biên giới mà ta đã qua hồi nãy, viên phụ tá hỏi, giọng lo lắng, nhưng còn dàn ở Xuân Mai, trừ 10 phút nữa tới Xuân Mai, nói đoạn Hoa Tiêu nắm chặt cần lái tống ga cho máy bay vọt lên cao. Trong khoảnh khắc Văn Bình có cảm giác nghiêng nghiêng như trèo núi. Viên phụ tá chép miệng, các ông khí tượng cứ đoán sai thời tiết như thế này thì hỏng việc hết. Hoa Tiêu đáp, đừng trách oan họ. Thời tiết thay đổi một phần cũng tại mình bay hơi chậm. Nếu không phải bay vòng biên giới để tránh súng cao xạ của Perthes Lào mình đã vượt Xuân Mai khi trời còn xấu và ông bạn đã nhảy xuống. Văn Bình xen vào, trời tốt, phi cơ phải bay thật cao, tất tôi không thể nhảy thấp như đã định trước phải không? Hoa Tiêu đáp, vẫn nhảy được nhưng hơi nguy hiểm, máy bay đã tiến sâu vào nội địa Bắc Việt. Lơ lửng trên không trung cao hơn 7.000 thước, không khí bắt đầu đổi khác và có vẻ khó thở. Viên Hoa Tiêu gắn mặt nạ dưỡng khí và ống điện thoại cá nhân vào cho Văn Bình. Ở độ cao này, phải hô hấp bằng ống dưỡng khí riêng. Giọng viên Hoa Tiêu tư lệnh qua điện thoại đột nhiên chuyển qua khàn khàn, phiền thật. Hồi tối không tính đến chuyện nhảy cao nên tôi quên mang thêm bình dưỡng khí cá nhân. Văn Bình đáp giọng thản nhiên, thì nhảy không cần bình dưỡng khí, cũng được nhưng nếu gặp sự không may có thể thiệt mạng. Lấy tư cách tư lệnh phi vụ này, tôi không chịu trách nhiệm về việc thả từ độ cao 6-7 ngàn mét. Tôi đề nghị chúng mình trở lại Đà Nẵng. Văn Bình lắc đầu, tôi không thể về được. Công việc đã sắp xếp đâu vào đấy. Người ta đợi tôi ở dưới, vậy chỉ còn cách nhảy xuống gần đất hãy mở dù. Ông phải bỏ mặt nạ dưỡng khí, nhảy không ra ngoài, đợi 1 phút rưỡi đồng hồ trong khoảng không mới được phép mở dù. Mở dù gần sát đất mới không sợ lộ, lại xuống được nhanh. Vậy chỉ có phương pháp ấy. Nếu ông nhảy quen thì được, nhược bằng nửa chừng bất tỉnh thì nguy, các bạn yên tâm. Tôi đã quen máy bay cứ lên cao mãi. Qua ô kính phi cơ, nhìn xuống mặt đất, Văn Bình có cảm tưởng lả lướt trong một thế giới thần tiên. Bên ngoài trời sáng một cách dị thường, hơn 7 cây số phía dưới, quang cảnh đồng bằng Bắc Việt, thu lại nhỏ xíu như trên bức tranh thủy mạc, chàng bất giác nhớ đến những làng mạc trên đường máy bay qua, trong đó có quê hương của chàng mà chàng cách xa từ bao năm chưa có dịp về. Viên Hoa Tiêu nói với chàng qua máy nói, nhờ ông ký cho tờ giấy. Văn Bình đỡ lấy mảnh giấy vàng do viên phụ tá rút trong cặp ra, đưa cho chàng. Đó là tấm biên lai mà viên Hoa Tiêu, khi về tới Sài Gòn sẽ trình cho ông Hoàng, Tổng Giám đốc Mật vụ. Ký vào tức là nhận rằng Văn Bình đã đến gần Văn Điển và đã nhảy an toàn. Văn Bình hạ bút, cất tờ giấy xong, viên phụ tá vỗ vai chàng, cảm ơn ông. Đáng tiếc là đơn vị trưởng không cho phép, nếu không đêm nay tôi sẽ phóc xuống với ông. Văn Bình hỏi, giọng tươi cười, ông bạn cũng thích xuống dưới đó ư, còn phải nói. Tôi còn cô em gái và cô nhân tình dưới đó, chà chà. Giá thiếu tá cho phép nhảy xuống hú hí một đêm rồi đêm sau móc lên thì khoái biết mấy. Viên Hoa Tiêu cười lớn, thôi tôi xin chú. Đời chú bao giờ cũng chết vì gái. Văn Bình bênh vực, ồ, gái đẹp ai chả mê, hả bạn? Trên thế gian này có 3 sự khó chừa, ông bạn không nhớ sao, sao lại không nhớ? Tôi đùa đấy, gỗ đá cũng còn thích rượu nồng, dê béo, và gái vừa đang tơ huống hồ anh em phi công bay bướm. Viên phụ tá nói, chắc đêm nay, ông bạn nhảy xuống với một cô gái vừa đang tơ. Văn Bình đáp cũng mong như thế, viên phụ tá cười, má lúm đồng tiền, đọc truyện phiêu lưu gián điệp, tôi thường thấy đàn ông và đàn bà đều đẹp. Ông bạn đẹp trai thế này chắc chắn bên dưới phải có một thiếu nữ, mắt phượng mày ngài, thoa son môi đỏ chót và mới tắm nước thơm để đón tiếp.
đột nhiên tiếng Hoa Tiêu trở nên nghiêm trọng, đùa mãi cha nội. Sắp sửa rồi đấy, phía dưới, dòng sông Hồng Hà như một vệt bàng bạc in trên nền thẫm. Hoa Tiêu bớt ga cho phi cơ bay chậm, rồi nói với Văn Bình, gần đến địa điểm nhảy. Mời ông chuẩn bị, Văn Bình hỏi, có hy vọng nhảy sát mục tiêu không? Viên thiếu tá đáp, có khá nhiều hy vọng. Hiện giờ, 3 đài phóng tuyến cực mạnh của ta đang nhả những đợt sóng điện liên tục giao nhau. Điểm tương giao của các đợt sóng là địa điểm mà ông sẽ nhảy. Nhờ máy móc trên phi cơ, tôi có thể tính biết điểm tương giao mà không sợ lầm. Bây giờ tôi cho bớt máy. Chúng ta cách đất liền 6.700 thước. 5 phút nữa, ông sẽ nhảy. Yêu cầu ông nghe lời tôi dặn. Ông đừng quên một chi tiết nào vì quên là nguy tính mạng. Ông nghe rõ chưa? Văn Bình đáp qua ống nói, nghe rõ, như tôi đã nói, phải mở dù gần mặt đất không xa mới khỏi bị lộ. Từ khi rời máy bay đến khi kéo dù, ông hãy đếm đủ 90 giây đồng hồ. Như vậy, dù sẽ mở cách mặt đất chừng 300 mét, tôi hiểu, ông chuẩn bị đi. Còn 4 phút nữa, 90 giây đồng hồ trước khi ông nhảy, tôi sẽ báo ông biết. Phụ tá của tôi sẽ gỡ mặt nạ dưỡng khí, và ống nói cho ông. Ông hãy thở thật sâu cho đầy ngực trước khi nhảy. Từ trên cao nhảy xuống, có thể ông sẽ ngạt thở trong khoảnh khắc. Nhưng ông yên trí, dưỡng khí trong phổi sẽ giúp ông khỏi bị bất tỉnh. Văn Bình yên lặng kiểm điểm lại hành trang. Dáng điệu của Văn Bình, điệp viên Z-28 của Sở Mật vụ Việt Nam, 3 phút trước khi rời máy bay nhảy xuống đất địch để thi hành một sứ mạng cực kỳ nguy hiểm, lại có vẻ giản dị, bình thường như khi chàng sửa soạn đi câu cá ở Ba Ngòi, hay soạn hành lý lên thác Goga tình tự với một cô gái tóc dài, có cặp đùi và cái mông nây nảy như bằng cao su. Chàng coi kỹ chiếc dù cột vào mình, và đưa tay, thử nắm cái chuôi giật cho quen. Không khéo dù bị vướng không xòe được thì chết, nhưng còn chiếc dù thứ hai và biết đâu cây dù cấp cứu này cũng bị kẹt. Thì chết chứ sao, chết như vậy sẽ êm du, hơn là chết trước đội hành quyết của địch. Vì một khi Văn Bình bị bắt, chàng sẽ bị tra tấn, bị đưa ra tòa, và lệnh án do thám, án chết. Vả lại, cái chết đối với chàng chỉ là một sự xảy ra vô nghĩa, dung dị, cũng như chàng ăn, chàng thở, chàng hút thuốc lá Salem thơm mùi bạc hà, chàng nốc hàng chai whisky, và ôm hàng tá giai nhân một đêm. Văn Bình bỗng thấy trái tim se lại, trước mắt chàng hiện ra bóng dáng mỹ miều của Nguyên Hương, cô thư ký trẻ đẹp và chín mọng như trái dâu Đà Lạt của ông Tổng Giám đốc Hoàng, và bộ ngực phập phồng ẩn hiện sau làn lụa mỏng tanh của giai nhân núi lửa mà chàng vừa sống chung 1 tháng bên làn sóng biển Vũng Tàu. Và cũng như bao lần đã qua giữa lúc chàng say sưa với người đẹp, ông Hoàng lại triệu chàng về. Đêm nay, ngồi nhìn đồng hồ dạ quang trong phòng làm việc, chắc Nguyên Hương sẽ dành 1 phút để nghĩ đến chàng thanh niên đẹp như tài tử màn ảnh băng qua khung cửa phi cơ, xuống đất địch, dưới trời đông lạnh buốt. Và ông Hoàng, cái ông giám đốc già già, có khuôn mặt độc đáo, và bộ óc kỳ lạ sẽ cắt thêm một điếu xì gà nữa với cái chép miệng Z-28 vừa nhảy xuống Hà Nội. Văn Bình bật khỏi cơn mơ vì tiếng viên sĩ quan tư lệnh nổ giòn trong máy nói, sắp đến nơi. Trong vòng 60 giây, người của tôi sẽ đến gỡ mặt nạ, ống nói của ông. Chuyến đi này ông đừng quên mua cho anh em mấy lạng cốm vòng đấy nhé. Ăn cốm trong này nhạt miệng thế nào ấy. Tiếng viên phụ tá, nào bây giờ tôi tháo đồ cho ông. Ông lên Hà Nội, qua Hàng Đồng, nhớ nhìn vào căn nhà ở cuối đường. Nhà cô nhân tình nhỏ của tôi đấy. Chả biết cô bé đã hết cảnh phòng không chưa, đến giờ rồi, đừng đùa nữa chú. Ông bạn đã chuẩn bị đầy đủ chưa? Văn Bình đáp, xong rồi, tôi cắt điện, vâng. Cảm ơn các bạn đã đưa tôi đến đây, hy vọng sẽ gặp lại ông. Chúc ông vạn sự như ý, tiếng nói im bặt, ống nói được dứt gỡ và treo vào cái móc ở sườn máy bay. Văn Bình tháo dây lưng buộc chàng vào ghế ngồi, rồi nhìn ngọn đèn hiệu. Vừa khi ấy, ngọn đèn xanh trên đầu Văn Bình bật sáng. Hiệu từ Giã phi cơ, chàng nhìn ra khung cửa trống đen ngòm, một luồng gió lạnh ập vào, cánh cửa đã mở rộng. Chiếc chrono đeo ở cườm tay trái đã được quay kim lại số 0. Chàng hít thật mạnh, như muốn thu hết số hơi trong bình dưỡng khí, trước khi trả lại cho viên sĩ quan phụ tá, rồi ấn nút đồng hồ chrono tính giây, thót bụng lại, tâm thần bình tĩnh, nhảy văng ra ngoài không trung mù mịt. Chàng nghe bên tai như súng trận nổ giòn giã, rồi một tiếng còi the thé.
Chàng thấy đau nhói trong tim, thái dương chàng như bị ép chặt giữa hai gọng kềm. Mắt chàng dính sát vào chiếc chrono. 15 giây, 16, 17. Tuy khí trời rét ngọt chàng không thấy lạnh. Chàng nhìn chrono, tiếp tục đếm như máy. Trái tim chàng càng thêm đau buốt. Hai màng tang như thể bị xé rách. Chàng bắt đầu nghẹt thở. 50, 55. Nghĩ đến nhiệm vụ quan trọng đang chờ đợi và hàng vạn người tùy thuộc vào sự thành công của chàng. Chàng cảm thấy như vừa nhận được một luồng dưỡng khí. Ngực chàng bất tức, nhưng chỉ một giây sau lại tức như trước. 70, 75. Đúng 90, Văn Bình kéo dù. Mồ hôi đổ ra khắp người chàng. Chiếc dù quái ác không mở. Lời căn dặn của huấn luyện viên trong trường gián điệp quốc tế, mười mấy năm trước, vụt hiện ra trong trí, bình tĩnh, nửa giây đồng hồ khi ấy sao dài thế. Nửa giây mà dài như một tuần lễ, như một năm trường chờ đợi. Chàng lấy miệng, giật cái dù cấp cứu. Phật một cái, chiếc dù cải tử hoàn sinh lòe ra, gây một tiếng động lớn xoàn xoạt như xé lụa. Văn Bình thoát chết, tiếng còi bên tai chàng đã biến đi đâu mất. Chàng không còn nghe thấy gì nữa. Nhĩ tai chàng ù hẳn ra, và quang cảnh trước mắt chàng, dưới chân chàng như ngừng hẳn lại, tan mờ trong ánh trăng hạ tuần nhợt nhạt và tan ra thành làn khói hư ảo. Từ từ chiếc dù hãm mất sức xuống của chàng và từ từ đưa chàng chấm đất. Khi chân chạm đất chàng co người để khỏi đụng mạnh, nhưng toàn thân chàng vẫn rung chuyển như ngồi xe hơi đâm vào cột xi măng. Không khí dưới đất lùa vào phổi, chàng thở thật mạnh, thật nhiều, tương tự như người chết đuối vừa được trở lại với đời sống. Chiếc dù trắng xóa tỏa rộng trên mặt đất, trông trước trông sau chàng không thấy ai. Chàng rơi đúng vào một bãi rộng, gần Văn Điển, chung quanh là cây cối tùm. Chàng chắt lưỡi nhủ thầm, nếu sai một tích tắc, nhảy đúng khu rừng già trước mặt chưa biết gỡ đến bao giờ mới lọt, nếu không bị gãy chân, lòng chàng vui rộn như đứa trẻ nhận được dáng đi quen thuộc của người mẹ về chợ. Thật thế, xa quê hương từ lâu, lần này chàng mới được về Văn Điển. Chàng không sinh trưởng ở Văn Điển, nhưng đã sống ở đây khá lâu hồi nhỏ. Chàng đã thuộc lầu bộ mặt lem luốc của nhà ga còm cõi, cô đơn, của những túp nhà đứng sát vào nhau như muốn hà hơi ấm để trốn khí lạnh cuối đông buốt tận xương tủy. Nhảy dù xuống Văn Điển, sát Hà Nội, thủ đô miền Bắc, quả là một hành động vô cùng táo bạo. Thoạt đầu, ông Hoàng muốn chàng tới Bắc bằng Tiềm Thủy Đỉnh đổ bộ lên bãi biển Sầm Sơn, nhưng không hiểu sao kế hoạch này được thay đổi vào giờ chót. Văn Bình cuộn chiếc dù lại thành một gói. Chàng cởi quần áo phi hành, nhét vào trong đoạn rút cái xẻng nhỏ bên lưng ra đào đất. Đất Văn Điển không rắn nên trong chớp mắt chàng đã đào xong, bỏ gói dù xuống lấp lại. Đồng hồ của chàng chỉ đúng 4 giờ rưỡi sáng. Chàng kiểm điểm lại đồ vật trong mình trước khi lên đường. Từ phút này Văn Bình mang một tên mới. Chàng là Đặng Thái Trinh, cán bộ tỉnh ủy của Đảng Lao động Hà Tĩnh, ra Hà Nội công tác, 30 tuổi, thành phần công nông, với hơn 10 niên đảng, và nhiều thành tích phục vụ quan trọng. Trong túi quần sau, chàng có một cái ví da, không phải thứ ví cá sấu đắt tiền mềm mại chàng thường dùng, mà là ví da heo cứng đét mậu dịch bán cho cán bộ. Bóc phơi này đựng một số giấy tờ căn cước, chứng minh thư của tỉnh bộ, của Ủy ban Hành chánh Hà Tĩnh, giấy thông hành đặc biệt, và giấy giới thiệu với các cơ quan liên hệ ở Hà Nội. Mục đích công tác của Đặng Thái Trinh là ra Hà Nội tiếp xúc với Bộ Chính trị Trung ương của Đảng để báo cáo về phong trào đổi công, hợp tác và cải tạo tư doanh trong tỉnh. Giấy tờ nào cũng dán ảnh Văn Bình và đóng dấu nổi. Dĩ nhiên không có giấy nào thật, và đều do ban chuyên môn của sở làm ra, song không khác giấy thật mảy may. Các chuyên viên đã đưa các giấy này vào máy riêng để làm cho giấy cũ đi như đã dùng từ lâu. Nếu thật, chỉ có số tiền chàng cất trong túi áo là thật, gồm 20 vạn bạc Hồ Chí Minh, 5 lạng vàng lá kim thành và 3 hột kim cương mỗi hột nửa ca ra, cũng như cán bộ tỉnh ủy. Văn Bình mặc bộ kaki ngoại hóa 4 túi, cổ đứng, ống rộng, đội mũ trung cộng, giận dép cao su Thái Lan. Trên ve áo chàng đeo một phù hiệu tròn bằng nhôm in nổi chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh. Túi áo dắt 2 bút máy, một mực, một chì, hiệu Đại Tiền Môn. Đáy túi quần còn sót lại 2 cuống vé xem chiếu bóng quốc doanh ở Hà Tĩnh trước đó một tuần. Chàng xách cặp ra đựng điện đài, sợi dây liên lạc duy nhất giữa chàng với ông Hoàng. Trên vai chàng lủng lẳng cái xà cột lớn, dắt cái khăn mặt bông Nam Định lòng thòng. Mặt chàng sạm nắng, tóc cắt ngắn cuộn cỡn, từ chiếc xì lip và áo thun mặc trong tới đồ đeo ngoài,
nhất nhất đều dập khuôn với mẫu người cán bộ Bắc Việt. Chàng ưỡn ngực bước theo lối nhà binh bắt trước dáng đi dõng dạc của đồng chí tỉnh ủy, công nông chính cống. Trước ngày công tác, chàng đã tập đi, vâng, chỉ tập đi mà thôi, mất nửa tuần lễ, 5 giờ sáng, Văn Bình đến quốc lộ số 1. Nông dân đã ra đồng rộn rịp, tiếng loa phóng thanh kêu đồng bào dậy tập thể thao công cộng từ xa vọng lại. Mấy phút sau, chàng đến trước tấm biển sơn vàng, đề chữ đỏ, Văn Điển. Chàng đi vòng con đường nhỏ, qua hai bên lũy tre, và nghĩa trang làng đến một trang trại vắng vẻ. Chàng ném cái địa bàn nhỏ xíu xuống ao rồi xô cái cổng gỗ khép hờ đi thẳng vào trại, dáng điệu khoan thai như chủ nhà, chàng trèo lên hành lang. Đẩy cửa, cửa mở, bên trong đèn dầu còn cháy, một thiếu phụ chạc 25 đứng gần ngọn đèn đợi chàng. Thiếu phụ rất đẹp, trán cao, nét thanh, tóc cắt ngắn, khuôn mặt trái xoan, hơi buồn, đôi môi như vẽ, mũi như tạc và cặp mắt trong vắt. Nàng mặc xoàng xĩnh cái áo cán bộ màu xanh nhạt song không che giấu được cái eo thon nhỏ, và bộ ngực căng tròn, không giả tạo. Thấy chàng, nàng hơi khựng lại một giây, Văn Bình cất tiếng, chào bà, tôi là cán bộ cốt cán từ Hà Tĩnh đến dự đại hội. Xin bà một chén trà nóng, thiếu phụ đáp nhanh, không dám, chào đồng chí. Tôi không có trà nóng, chỉ có nước vối đậm, được không ạ? Mật khẩu đã trao xong, thiếu phụ mỉm cười, chỉ ghế mời chàng, mời ông ngồi. Gớm, tôi đợi ông suốt đêm, tưởng ông lỡ hẹn, hoặc bị dân vệ bắt thì nguy. Văn Bình cười lại, xin khất bà lần sau, thưa ông, khất gì ạ? Vì lần này, tôi được hân hạnh gặp một giai nhân nên bằng bất cứ cách nào tôi quyết không để dân vệ bắt. Ông khéo nói quá. Thưa ông, tên tôi là Liễu, Thúy Liễu. Chồng tôi là nhân vật cao cấp của đảng. Người chỉ huy dân vệ ở đây là đàn em của nhà tôi. Nếu chẳng may ông bị bắt, tôi có thể gỡ dùm cho ông. Ông đang ở nhà tôi đi vắng luôn. Hiện nhà tôi đang công tác ở ngoại quốc. Tôi ở nhà có một mình. Văn Bình đã hiểu nghĩa chữ một mình mà Thúy Liễu vừa dùng. Trước khi lên đường, Văn Bình được ông Hoàng dặn kỹ về việc tiếp xúc với Thúy Liễu. Nàng thuộc thành phần trí thức bị một cán bộ công nông cao cấp ép làm vợ, nên tuy tấm thân ở Bắc mà lòng hướng vào Nam, nàng được Sở dùng làm trạm chiêu đãi điệp viên hoạt động trong vùng Hà Nội. Văn Bình thầm nghĩ không hiểu ông Hoàng già cằn kia có duyên đến bậc nào mà kết nạp được toàn gái đẹp. Nếu Thúy Liễu mặc áo suiza, đeo bông tai kim cương óng ánh, ngựa xe Hoa Kỳ kiểu mới, dạo quanh Sài Gòn ai cũng lầm nàng là minh tinh điện ảnh Lý Lệ Hoa cải trang người Việt. Thúy Liễu kéo ghế, mời ông ngồi, kìa, sao ông đứng mãi thế? Ở ngoài vào chắc ông lạnh lắm. À, thưa quý danh là gì? Văn Bình, tôi nghe các anh ca tụng ông nhiều, nhưng chưa được gặp. Thật hân hạnh cho tôi, rồi nàng chỉ cái cặp chàng cầm tay, điện đài phải không ông? Dạ phải. Sao bà biết Z61 ở Hà Nội dặn tôi hỏi ông có mang thêm máy cho anh em không? Điện đài ở đây ít quá, nhân viên thì quá đông, nên không đủ dùng. Lần này, tôi mang 2 cái, một cái nhờ bà chuyển cho anh em. Văn Bình nhìn chung quanh nhà, nói chuyện có hề gì không? Thiếu phụ đáp, sau khi ông đến tôi đã thả chó. Trại này rộng gần 1 mẫu, 2 con chó lại giữ như cọp không ai dám lại gần. Vả lại ai cũng nể nhà tôi. Nhà tôi là ủy viên trong Trung ương Đảng bộ. Sực nghĩ ra thiếu phụ hỏi, ông nhảy dù gần đây không? Thưa, nhảy cao trên 6 cây số. Thoạt tiên tôi định nhảy thấp vì chắc có mây che, nhưng đến khi qua Hà Đông trời chuyển tốt nên đành phải nhảy cao. Thiếu phụ nhăn mặt một cách đáng yêu, nhảy cao như vậy không dễ gì ông nhỉ? Văn Bình cũng nhăn mặt, vâng, làm nghề này cả tôi lẫn bà đều không dễ. Thiếu phụ im lặng không đáp. Một lát sau nàng nói, xin lỗi ông, mải nói chuyện tôi quên khuấy. Ông thức suốt đêm chắc mệt, tôi đã dọn sẵn giường ông nghỉ. Giường này, dĩ nhiên là không được êm bằng giường Sài Gòn, nàng chỉ cho Văn Bình cái giường gỗ trải chiếu hoa cạp điều ở phòng ngủ kế bên. Văn Bình bước vào trước, nàng theo sau khép cửa lại, miệng nói, cần gì ông cứ gọi, tôi ngồi ngoài này. Đến trưa mới có tàu lên Hà Nội, cảm ơn bà. Mấy giờ tôi sẽ gặp Z61, Z61 dặn chập choạng tối ông hãy đến. Đúng 6 rưỡi, dường như Z61 bị lộ, Văn Bình giật nảy như lò xo, Z61 bị lộ à? Tại sao còn hẹn tôi đến, tôi không được rõ. Tôi chỉ là đầu mối liên lạc với Z61 thôi. Đành rằng tổ chức rộng lớn, gồm khá đông người nhưng tôi chỉ biết có Z61.
Hoạt động trong vùng địch mà, ông lạ gì? Tôi nghe nói công tác này có tính cách quan hệ và cấp bách, dầu sao ông cũng đến hôm nay cho Z61 sợ bị bắt, có lẽ thế, theo lệ thường Z61 xuống tận đây gặp tôi, nhưng vừa rồi lại liên lạc bằng thủ tục cấp cứu và trong mệnh lệnh liên lạc Z61 yêu cầu tôi nhắc ông đừng lỡ hẹn dầu có bị trở ngại. Bà biết công tác này ra sao không? Không. Chỉ Z61 và một người nữa biết, người này là ai? Trong những phiên họp của tổ chức, thường người này đến chủ tọa, xong đeo mặt nạ. Anh em thường gọi là anh cả, hoặc Z30, vậy tôi lưu lại đây đến trưa, hân hạnh. Tôi đã làm ít món ăn mời ông xơi. Ông đi từ đêm hẳn phải đói, Thúy Liễu bưng vào phòng chàng một cái khay nhỏ khói bốc ngào ngạt. Một bữa cơm thuần túy Bắc Việt và sang trọng như hồi tiền chiến. Đĩa cơm gạo 8 thơm phức, bát giả cầy, đĩa thịt đông dưa chua, đĩa cốm vòng, vừa ăn, Văn Bình vừa hỏi, dạo này bà còn mua được thịt ư? Vẫn mua được nhưng giá cao lắm, tôi có ưu thế với mậu dịch nên mua thực phẩm dễ hơn mọi người, thịt đông bà nấu ngon quá, ông quá khen. Ngoài này trời lạnh luôn xong không được ăn thịt đông quanh năm như ở trong Nam. Làm gì có tủ lạnh, thưa ông? À, nghe nói trong ấy rạp chiếu bóng có máy điều hòa không khí còn mát hơn Chapa nữa phải không? Phải, sóng nhỉ. Giọng nói và điệu bộ tươi vui của thiếu phụ gây cho Văn Bình cái cảm tưởng hai người đang nói chuyện tầm phào, giữa cảnh nhàn hạ. Thật thế, nàng hầu như quên hẳn Văn Bình vừa nhảy dù xuống đất địch và chính mình đang giữ một vai trò khá trọng hệ ở hậu địch, từng phút từng giây cọ sát với thần chết, đột nhiên nàng lặng thinh. Dưới ánh đèn dầu, Thúy Liễu đẹp một cách dị thường. Có lẽ nàng đang nghĩ tới đô thành Sài Gòn, chìm ngập dưới ánh điện neon rực rỡ, những tiệm cơm thơm mùi nước hoa và da thịt đàn bà quý phái, những đêm trăng huyền ảo trên bãi cát Vũng Tàu, trong rừng Đà Lạt. Nàng tượng trưng cho lớp đàn bà lý tưởng của thời đại hỏa tiễn và kích động nhạc, nghĩa là không trẻ không già, vẫn còn cái nhí nhảnh lả lơi, cái thẹn thò đáng yêu của tuổi đôi mươi, lại có tấm thân nảy nở đến cao độ, đầy đủ kinh nghiệm về ân ái. Nàng vừa vặn nhỏ ngọn đèn dầu, mời ông đi nghỉ, Văn Bình ngất ngây như người say rượu. Chàng muốn ôm nàng vào lòng để hôn sống mũi dọc dừa và đôi mắt mở rộng, song nàng đã lặng lẽ quay ra, khép cửa lại. Trong bóng tối, chàng nghe nàng thở dài. Văn Bình quay mặt vào vách cố ngủ, gần trưa, chuyến xe lửa Nam Định Hà Nội ghé ga Văn Điển. Văn Bình trà trộn vào đám hành khách vội vã, ra ghi xe lấy vé lên Hà Nội. Ra cửa, chàng dừng lại một phút, trình giấy cho hai công an viên đeo súng, cặp mắt cú vọ, 12 gam 15, tàu chuyển bánh. Văn Điển là ga cuối cùng trên đường tới thủ đô Hà Nội. Văn Bình Đặng Thái Trinh chọn một góc đông người trong toa hạng 3 rồi thu hình ngồi hút thuốc. Trong khói thuốc Thăng Long, chàng tưởng như ngửi thấy mùi thơm của tóc Thúy Liễu. Sáng sớm, 5 giờ sáng, lúc tỉnh dậy nhìn qua khe cửa chàng thấy Thúy Liễu ngồi một mình khâu vá dưới đèn. Nghe động, nàng buông kim hỏi, anh đã dậy rồi à? Văn Bình bàng hoàng, nàng không còn gọi là ông khách sáo như hồi đêm nữa. Chợt nhớ ra, nàng đỏ bừng hai má. Nàng bưng vào đĩa xôi điểm tâm nóng hổi và gói thuốc Thăng Long thứ tốt, có ngôi sao đỏ. Như vợ chiều chồng, nàng bóc gói thuốc rút một điếu, đưa tận tay cho chàng, mời bà. Nàng lắc đầu, thưa ông, em không hút. Từ sáng đến trưa, chàng hút gần 2 gói thuốc Thăng Long. Lúc chàng sửa soạn hành trang, Thúy Liễu đứng thần người bên cửa, trong mắt hiện đầy vẻ luyến tiếc. Văn Bình vội bước ra sân, vì sợ ở lâu thêm nữa sẽ ôm ghì lấy nàng, xe lửa đã chạy khỏi khu vực Văn Điển. Gió lạnh buổi sáng quạt nhẹ nhẹ vào mặt chàng, một công an viên đồng phục kaki xanh Nam Định đến từng toa xét giấy. Hắn dán cặp mắt cận thị vào chứng minh thư của Văn Bình, nhưng chỉ 1 phút sau trả lại cho chàng, kèm theo tiếng chào thân mật. Chợt có tiếng chân chạy thình thịch trên mái tàu xen lẫn tiếng kêu bắt và tiếng súng nổ. Một lát sau, công an điệu vào một thanh niên mặc đồ nâu cũ bạc, người lạ không có giấy tờ tùy thân, toan tẩu thoát bằng cách truyền lên mái. Hắn bị còng tay vào một gió. Theo lời nhân viên công an, hắn là gián điệp của miền Nam. Văn Bình muốn hét lên thật to. Trời ơi! Nếu các đồng chí công an biết ông cán bộ tỉnh ủy ngồi lù lù trước mặt là điệp viên chính cống và cao cấp của miền Nam thì chắc sẽ chết ngất. Tàu đến ngoại ô Cống Vọng. Từ xa, Văn Bình đã ngó thấy những cột thép sơn đen chùi chũi vươn cao in hình thù quái đản trên nền trời xanh tím một ngày cuối đông rét mướt. Tàu từ từ hãm lại.
Bệnh viện Bạch Mai nằm thướn bên đường sắt, với bức tường xi măng mới quét màu vàng chói mắt và cột cờ cao ngất phía trên phấp với lá cờ to bằng cái chiếu gắn ngôi sao vàng 5 cánh. Kế cận là nghĩa trang quân đội viễn chinh Pháp với những hàng chữ thập trắng toát, rồi ngã tư Sở, Kim Liên, đến một cổng xe lửa không rào gác Văn Bình nhảy xuống. Chàng bách bộ một quãng ngắn rồi trèo lên xích lô bảo đạp đến khách sạn Hòa Bình đối diện nhà ga Hàng Cỏ. Lữ quán này trước là của người Pháp sau Hiệp định Geneva bị sung vào hệ thống quốc doanh. Đó là một cao ốc 3 tầng nhìn ra mặt đường, kiến trúc bệ vệ, gồm nhiều phòng rộng thênh thang, những cái giường Hồng Kông cột đồng vàng chóe và những cầu thang gỗ lim đánh xi bóng loáng. Trước đây, mỗi chiều xuống Khâm Thiên phá phách với ả đầu, Văn Bình thường tạt qua, mon men lại quầy cách tán tỉnh cỏ đầm non có đôi môi dày đa tình, cặp mắt dao cau và bộ ngực vĩ đại lộ ra gần hết mỗi khi nàng giả vờ cúi xuống. Văn Bình xách cặp ra vào quầy két. Trên cái ghế mây cao lêu nghêu cô gái ngồi ngày xưa, chàng thấy ông thư ký già râu mép bạc non nửa, đeo kính cận thị dày cộm gọng kềnh, xúng xính chiếc áo the đen phai màu, bị nhán gậm lung tung. Viên thư ký hỏi chàng, bằng giọng miền Trung, đồng chí muốn trọ hả? Văn Bình gật đầu, viên thư ký nói tiếp, cơ quan đã báo trước hay bây giờ đồng chí mới ghi? Đặt cái cặp ra đựng điện đài xuống, Văn Bình đáp, tôi lên đường gấp nên ủy ban tỉnh không kịp điện xin phòng. Hiện còn phòng nào không còn? Yêu cầu đồng chí xuất trình chứng minh thư. Văn Bình lấy giấy tờ trong xà cột đưa cho người thư ký. Một thanh niên đội mũ công an từ bên trong bước ra. Ông già thư ký chuyển giấy tờ của Văn Bình cho hắn. Sau khi liếc coi lấy lệ, hắn ném xuống bàn cho người thư ký già với nụ cười xã giao nhạt như nước ốc. Đồng chí ở Hà Tĩnh hả? Bưởi hương khê ngon, phải biết sao đồng chí tỉnh ủy không mang ít bưởi ra ngoài này. Văn Bình cười trả một cách rất cán bộ, dạo này công tác nhiều, lại đi gấp nên không kịp. Thôi, khất đồng chí chuyến sau. Ghi xong, viên thư ký già trả chứng minh thư cho chàng, đoạn lẳng lặng rút cái chìa khóa treo trên tấm bảng sau lưng đặt ngay ngắn lên mặt quầy. Chìa khóa đây. Phòng số 271, cuối hành lang, đồng chí thanh toán lệ phí trước, trả tiền xong. Văn Bình ôm cặp, giơ tay chào hai người rồi lên cầu thang. Vừa trèo bậc thang gỗ, Văn Bình vừa thầm phục ông Hoàng. Một tuần trước ngày khởi hành, chàng được đưa về một trung tâm bí mật. Tại đó chàng được học tỉ mỉ về đời sống ở Hà Nội, từ giá tiền một lạng thịt bò ở chợ Đồng Xuân đắt hơn ở chợ Hôm bao nhiêu đến vị trí cái phòng trong khách sạn Hòa Bình mà chàng sẽ tới. Vì vậy chàng không thọc tay vào túi quần nghênh ngang chờ bồi phòng đến xách hành lý như ở các nơi khác mà hăm hở trèo thang một mình. Ở đây khách trọ phải khuân vác hành lý lấy, bồi phòng không phải là con gái thân hình căng cứng như muốn xì hơi, mà là thanh niên vẻ mặt xương xẩu lầm lì, được huấn luyện kỹ càng về công tác tình báo. Lên lầu 2, chàng rẽ bên trái, đi hết hành lang và dừng trước phòng 217. Chàng tra chìa khóa vào ổ, bên trong quang cảnh cũng ảm đạm như dưới phòng tiếp khách. Một cái giường gỗ trải nệm mỏng và ga trắng, choán nửa diện tích. Bên cạnh là cái bàn viết bằng gỗ tạp, hai cái ghế không dựa và một tủ gương nhỏ. Phía bên này là cửa vô buồng tắm, nước lên có giờ nên ban ngày phải chứa nước trong cái chum nhỏ. Văn Bình khóa trái cửa, giấu điện đài vào đáy tủ, vào buồng tắm rửa mặt qua loa, rồi trèo lên giường để nguyên quần áo đánh một giấc ngủ. Ngủ trước đã, lệ thường, trước khi bắt tay vào công tác quan trọng chàng hay ngủ một giấc no nê để tâm thần và cơ thể được thảnh thơi, nhẹ nhõm. Chàng thừa biết sẽ ngủ được yên, không sợ ai quấy rầy. Vả lại, nếu công an đến phòng, họ cũng chỉ đến ban đêm, sau khi chàng để lộ vết tích khả nghi. Đằng này, cán bộ Đặng Thái Trinh là nhân vật cao cấp, cử chỉ đường hoàng và nghiêm chỉnh. Không, Văn Bình còn được yên ổn một thời gian nữa. Ít ra là yên ổn trong giấc ngủ bù trừ đầu tiên này trên đất địch. Chương 2. Nguyễn Đoàn đi lại trong phòng, vẻ mặt suy tư. Theo tin của ông Hoàng ở Sài Gòn, một nhân viên có toàn quyền định đoạt tại chỗ sẽ nhảy dù xuống gần Hà Nội và sẽ đến tiếp xúc với chàng hôm nay, 5 giờ chiều. Nhìn qua cửa sổ trên gác xuống đường, Đoàn đột nhiên thấy tim thắt lại. Vẫn những bóng dáng quen thuộc thỉnh thoảng bước qua tiệm sách Tiến Bộ của chàng. Thư quán Tiến Bộ là một trong những an thất nơi các điệp viên có thể gặp nhau trong sự an ninh của phong trào yêu nước do ông Hoàng lập ra tại Hà Nội. Từ lâu nay Đoàn đánh hơi thấy có sự khác thường.
quen cuộc sống nguy hiểm, Đoàn đã luyện được giác quan thứ 6 vô cùng tinh tế. Chàng có cảm giác địch siết chặt vòng vây quanh chàng. Trong những ngày qua, Đoàn đã tăng cường công tác để phòng bỏ những cuộc tiếp xúc vô ích. Chàng không đích thân giáp mặt nhân viên hành động nữa và chuyển cho các hộp thư ở rải rác trong thủ đô Hà Nội. Bên mình chàng luôn luôn có sẵn khẩu súng lên đạn và ống thuốc độc cyanua chàng sẽ nuốt vào ruột một khi bị bại lộ. Thận trọng như vậy không có nghĩa là Nguyễn Đoàn sợ chết. Không, chàng chỉ sợ bị địch bắt, chưa kịp tẩu tán tin tức và tài liệu quan trọng và cắn vỡ âm pan độc dược để tự sát. Nếu sợ chết, Đoàn đã không chọn cái nghề nguy hiểm này. Sau khi phong trào được thành lập và hoạt động mạnh, Đoàn xung phong nhận công tác tổ chức nằm lì trong hậu tuyến địch. Chàng đã chai lì với những vụ bắt bớ, tra tấn thường xuyên. Sự bành trướng quá mạnh của phong trào yêu nước làm cho nhà cầm quyền kinh hoàng. Từ lượng tin tức chuyển về miền Nam đến tổ chức các vụ phá hoại, phong trào đã tạo được hậu thuẫn trong dân chúng. Cũng vì thế vòng vây công an và phản gián địch ngày một siết lại. Thư quán Tiến Bộ bị bí mật canh gác ngày đêm, người mua kẻ bán vào, ra đều bị nhân viên địch theo dõi. Tuy nhiên đến nay chưa đồng chí nào của phong trào bị bắt. Đoàn biết là địch chờ đợi để hốt một mẻ cá lớn, trời dần dần tối. Ngoài phố, đèn điện đã cháy sáng, buổi chiều mùa đông ở Hà Nội buông xuống vội vàng, hơi lạnh tích lũy từ ngoài biển khơi như được gom lại và thổi vào tám cửa ô vắng teo và buồn bã, chuyến xe điện lên chợ Đồng Xuân vừa chạy qua. Theo hẹn Z28 phải đến gặp chàng ở thư quán đúng 6 rưỡi tối. Đoàn cẩn thận đóng chặt cửa sổ vặn đèn trong phòng trước khi xuống cầu thang. Chàng vẫn sợ khi chàng xuống nhà công an truyền máy đổ vào ban công khiến chàng trở tay không kịp. Sát cầu thang xi măng, một cận vệ đứng ẩn trong một chỗ lõm, ngón tay luôn luôn đè lên khẩu tiểu liên nạp đạn sẵn. Nếu công an ập vào bất thần, băng đạn thứ nhất đủ quật ngã cả bọn, trước khi họ có thời giờ chống trả. Bên ngoài quầy hàng chỉ có một người bán sách, vả lại cũng chả có ai mua mà bán. Cửa hàng chỉ mở một bên kia đóng im ỉm. Từ ngày Đoàn đánh hơi thấy an thất của phong trào bị lộ, Nguyễn Đoàn thò đầu ra phòng ngoài, nheo mắt nhìn Đỗ Hội ngồi nghiêm chỉnh trên cái ghế đầu sau quầy. Thư quán Tiến Bộ bị lộ chàng có thể ra lệnh rút nhưng cơ sự đã muộn, rút không phải dễ, hơn nữa các cơ sở khác chưa được báo tin kịp thời. Đành ở lại và ở lại với tinh thần quyết tử, Đoàn tự trách sao mình lại chọn thư quán này làm chỗ hẹn với Z28. Nhưng nếu không gặp ở thư quán thì biết đến đâu. Từ mấy tuần nay, Nguyễn Đoàn không thể ra khỏi cửa mà không bị địch đeo dính như hình với bóng, 6 giờ đúng. Sau khi dặn tính canh gác chu đáo, Đoàn trở lên gác. Còn 30 phút nữa Z28 mới tới, 6 giờ 5 phút. Một người rong rỏng cao bước qua thư quán đột nhiên dừng lại buộc dây giày. Buộc xong, người này rút thuốc lá ra đánh diêm hút. Sau cùng người này mạnh dạn bước vào trong hiệu, chắc chắn không phải là khách mua hàng. Hay là Đỗ Hội mỉm miệng cười xã giao, thưa, ông mua sách. Người lạ lắc đầu, không, tôi muốn mua giấy than. Thứ của tiệp khắc, Đỗ Hội đáp nhanh, không có. Chỉ còn carbon hung gazi thôi, ông có dùng không? Rồi đổi giọng thân mật, chào anh Z28. Z61 đang chờ anh trên gác, người lạ vừa được gọi là Z28 chào Đỗ Hội rồi tiến thẳng vào bên trong. Đỗ Hội bỏ quầy hàng, ra phía trước sập cửa. Nội vụ xảy ra trong vòng một tích tắc đồng hồ, nhanh đến nỗi Đỗ Hội không biết tai nạn từ đâu đến nữa. Chàng vừa ra tới cửa thì có cảm giác bị mũi dùi nhọn đâm suốt ngực. Dùi nhọn này là một viên đạn từ một khẩu súng lớn lắp ống hãm thanh từ ngoài vỉa hè đông đúc bắn vào. Thân hình vạm vỡ của người lạ mặt tự nhận là Z28 che khuất Đỗ Hội nên tính giữ súng máy không nhìn thấy. Như dây cót đồng hồ vặn đúng lúc người lạ tiến đến gần tính, phóng lưỡi dao nhỏ như lá liễu và sắc như nước vào yếu hầu chàng. Tính ngã ngồi không kêu được một tiếng, khẩu sten rơi gọn vào tay địch thủ. Người lạ không vội vàng lên gác, hắn quay mặt ra phía ngoài phất tay ra hiệu cho đồng lõa vô hình, đoạn trèo bước một lên cầu thang, nét mặt vui tươi Nguyễn Đoàn mở khóa cửa cầu thang. Chàng tươi vui vì con người cứu chàng đã đến, dẫu sớm hơn giờ hẹn gần 20 phút. Chàng nhô đầu qua khe cửa, theo chỉ thị Z28 phải nói mật khẩu trước. Nhưng người lạ cứ lùi lũi đi vào và đến khi Đoàn biết không phải là đồng chí thì chàng đã không phản ứng được nữa. Người lạ xông lại, chẹn mạch máu ở trên cổ chàng.
Trong khoảnh khắc mặt Đoàn sưng vù và tím bầm vì máu không lên được óc. Nguyễn Đoàn mềm nhũn như sợi bánh phở từ từ giao mình xuống đất. Nhưng Đoàn chưa chết, chàng chỉ bị ngất xỉu. Người lạ vừa hạ Đoàn bằng thế võ nhật nguy hiểm này đã biết tính toán sức bóc để chàng không thiệt mạng. Người lạ mặt là Phạm Linh, trưởng phòng phản gián Hà Nội, đệ tam đảng Huyền Đai. Võ nghệ của Nguyễn Đoàn nào có nghĩa gì trước một địch thủ dày công luyện tập như Phạm Linh, trong khi ấy Z28 thực thụ tức Văn Bình, chàng thanh niên yêu đời, đẹp trai, tài ba, nhảy dù đêm qua xuống gần nhà ga Văn Điển, đang bách bộ từ Hồ Hoàn Kiếm lên thư quán Tiến Bộ ở hàng đường. Với thân hình cao 1m70, nặng trên 70kg toàn thịt không có mỡ thừa, Văn Bình thuộc vào lớp thanh niên lực sĩ mà khi mặc áo cũng như khi ở trần biểu diễn đều thu hút được thiện cảm mọi người và nhất là phụ nữ. Sự hấp dẫn của chàng đối với phụ nữ được tăng thêm nhờ khuôn mặt bướng bỉnh nhưng khả ái, hàm răng đều đặn trắng muốt, cặp mắt sáng quắc khi dữ dội, lúc dịu dàng, mớ tóc hơi quăn trước thả lòa xòa trên vầng trán rộng, gió đông từ dưới Hồ Gươm dồn vào phố Hàng Đào. Hàng Đào ngày nay không còn là hàng đào tơ lụa ngày xưa với những thiếu nữ hơ hớ, cười tình với con trai qua đường, sau chồng vải trăm màu, với những cậu công tử nếp quần sắc như dao cạo và thơm mùi nước hoa đắt tiền. Hàng Đào ngày nay không còn là hàng đào lịch sự, nhã nhặn, thanh cảnh và thi vị nữa. Ngay đầu đường, trông ra Hồ Gươm là một cửa hàng bán lẻ của Mậu Dịch, bên trong tuy có đàn bà, nhưng là thứ đàn bà mà Văn Bình không thích bởi họ mặc quần áo thẳng tuột không có đường cong và rộng đến nỗi mới trông thấy ai cũng tưởng họ sản phụ mặc áo che bụng. Phố Hàng Ngang đóng im ỉm một tiệm cơm với những niêu thịt, cá bầy ngổn ngang trước cửa. Qua phố Hàng Đường, Văn Bình nâng tay trái lên xem giờ. Trong 5 phút nữa chàng phải có mặt tại thư quán Tiến Bộ ở đầu phố Hàng Gạo, gần chợ Đồng Xuân. Chàng dảo qua tiệm sách, liếc mắt vào trong. Đúng như Thúy Liễu nói hồi sáng, chàng thấy một người ngồi yên sau quầy sách, đeo kính cận thị. Một bên cửa đóng, trước cửa, cây đèn neon xanh biếc, chiếu một lùm sáng lung linh trên tấm biển đề 2 chữ Tiến Bộ bằng sơn đỏ. Chàng toan vượt qua đường bỗng đứng khựng. Tối qua, vào giờ này, chàng đang ở trong văn phòng ông Hoàng ở Sài Gòn. Lời dặn dò của ông Tổng Giám Đốc dội vang bên tai chàng như hồi chuông báo thức một đêm vắng lặng. Ông Hoàng gạt tàn điếu xì gà Havan quen thuộc giọng nghiêm nghị, anh cần biết sự thật để đề phòng. Lẽ ra anh trực tiếp gặp Z30, người chỉ huy phân sở ở Hà Nội, xong để thử lại bài toán tôi muốn anh tiếp xúc với Nguyễn Đoàn. Nếu tôi không lầm, Đoàn đã bị lộ, nghĩa là địch đang chờ tôi trong thư quán Tiến Bộ, đúng hơn, địch đang bao vây nhà sách. Bao vây nhưng chưa bắt, họ chỉ bắt anh nếu biết đích xác anh là yếu nhân từ Sài Gòn ra. Và họ chỉ biết được điều ấy nếu trong hàng ngũ của ta có nội phản. Ông Hoàng đứng dậy, nhìn thẳng vào mắt chàng, anh nên thận trọng trước khi vào thư quán gặp Đoàn. Văn Bình giả vờ đứng lại, ngắm những con búp bê bằng vải nhồi bông bầy trong tủ kính. Tấm gương trong vắt không phản chiếu hình bóng nào khả nghi, còn 1 phút đúng 6 giờ 30. Văn Bình trở sang hè bên kia, ung dung đến trước tiệm sách. Nhân viên sau quầy hỏi chàng, thưa, ông mua sách. Văn Bình khoát tay, không, tôi muốn mua giấy than. Thứ của tiệp khắc, người kia đáp giọng đều đều, không có. Chỉ còn carbon Hungary thôi, ông có dùng không? Văn Bình gật đầu, người kia chỉ vào cửa trong, mời anh lên gác. Z61 đợi anh từ nãy, Văn Bình mỉm cười, rẽ tấm màn cửa, nện gót lên cầu thang xi măng. Trong đời, chàng nhảy xuống đất địch nhiều lần và đã chạm trán nhân viên do thám hoạt động trong đất địch nhiều lần khác nhau. Lần nào chàng cũng vui vẻ như đến chỗ hẹn với một người bạn thiết. Nhưng lần này chàng lại cảm thấy cổ họng khô queo và ruột nóng như lửa đốt. Chàng khép tay trái sát nách vô tình đụng khẩu súng Manlicher 9 ly của Áo Quốc, một trong cái loại võ khí thông dụng ở Hà Nội, cánh cửa lên lầu hé mở. Chàng từ từ tiến vào. Đối diện chàng là một thanh niên, trên 30 tuổi, dong dỏng cao, mặt như sinh viên đại học, giọng nho nhã, mời anh ngồi, một tia chớp lóe trong óc Văn Bình. Hôm qua, chàng đã xem kỹ tấm hình Z61. Tuy trong lòng xốn sang, ngoài mặt chàng vẫn bình tĩnh như không xảy ra chuyện gì. Chàng bắt tay người tự nhận là Z61, và trong khi nắm tay chàng biết đối phương là kẻ võ nghệ siêu quần. Văn Bình không nói mật khẩu thứ hai như thường lệ. Chàng mỉm cười tỏ thái độ tự nhiên và nói với người lạ, lâu lắm mới gặp anh. Dạo này anh mạnh không?
Phạm Linh, vâng, người lạ mặt là Phạm Linh vô tình đáp, cũng lâu rồi nhỉ. Cảm ơn anh, tôi cũng thường, rồi đổi giọng, ta vào việc đi thôi. Gớm, tôi cứ tưởng anh không đến được, lo quá anh đến Hà Nội hồi mấy giờ và bằng cách nào. Văn Bình đáp lững lờ, bằng xe hơi quốc doanh, ông Hoàng gửi những chỉ thị nào cho tổ chức, yêu cầu anh trao cho tôi, Văn Bình gật đầu. Chàng lặng lẽ bỏ tay vào túi áo trong, miệng nói, vâng, có một bản mật lệnh, viết bằng mực hóa học, bản mật lệnh chàng rút ra là khẩu man lý chơ. Văn Bình bước xéo sang bên, phiền anh giơ tay lên. Phạm Linh cố tạo bộ mặt ngạc nhiên thành thật, ơ kìa, tại sao anh rút súng, đó là thói quen nghề nghiệp. Giơ tay lên khỏi đầu, nghe chưa? Thái độ bình tĩnh đến ngạo mạn của Phạm Linh làm chàng hoài nghi, nhanh như cắt chàng hoành thân một nửa về phía sau vừa vặn nhìn thấy họng súng Tiểu Liên đen ngòm. Bàn tay người cầm súng chưa kịp lảy cò thì khẩu man lý chơ đã nhả một viên đạn trúng mục tiêu. Phạm Linh định nhúc nhích nhưng mũi súng của Văn Bình đã trở ngược, đừng dại dột. Giơ tay lên, Văn Bình lượm khẩu Tiểu Liên cặp ngang nách. Khẩu súng này tạo cho chàng một cảm giác an ninh và ấm áp. Biết bị sa bẫy chàng vẫn giữ thái độ vô cùng bình tĩnh, một bóng nữa vụt lên gác. Một phát trúng tim, một xác nữa vật xuống. Mắt Văn Bình không rời Phạm Linh trong khi chàng lùi sát tường. Một loạt Tiểu Liên bắn qua cửa kính khiến chàng phải cúi đầu để tranh mảnh vỡ. Một loạt đạn khác bắn chéo tới, khẩu súng của chàng chưa kịp nhả lửa thì đèn điện trong nhà đã tắt phụt. Chàng bắn 2 phát hú họa rồi nhảy vào góc. Ngay khi ấy một loạt súng bắn như tưới nước vào chỗ chàng đứng trước đó 5 giây đồng hồ. Văn Bình cảm thấy nong nóng ở gáy, chàng rút bật lửa ném lên sàn gác. Tiếng kêu vừa dội lên, khẩu súng lục của người lạ đã khạc đạn. Văn Bình quay đầu súng lại và trong nháy mắt chàng biết là bắn trúng. Chàng nghe người lạ kêu rú rồi im lặng hoàn toàn, im lặng như chưa bao giờ súng nổ. Đột nhiên, tiếng máy xe hơi gầm vang rồi một vầng sáng đèn pha công an từ bao lơn phía trước chiếu sang thư quán, kèm theo khẩu lệnh gay gắt, buông súng ngay, đầu hàng đi thì khỏi chết. Văn Bình nhắm ngọn đèn pha xả đạn. Một tiếng hét dữ dội, tiếng hét của nhân viên chiếu đèn, tiếng hét của người chết. Chiếc đèn pha hết sáng, chàng lại nghe một khẩu lệnh khác truyền qua loa phóng thanh, bắn, bắn, súng nổ tứ phía, trước mặt, sau lưng, bên tả, bên hữu. Chàng bị giam giữa biển lửa thép. Chàng dùng đầu súng Tiểu Liên xô cánh cửa ra sau gác rồi nhả vu vơ một loạt đạn. Qua làn đạn của công an đáp lại, chàng thoáng thấy nhiều bóng đen trên mái nhà gần bên. Ta, địch ngã như sung dụng, chướng ngại được dẹp bằng. Văn Bình co chân nhảy lên mái ngói, chạy vụt sang đầu bên kia. Vừa khi ấy toán công an Cảm Tử đã bắc thang trèo lên ban công trước nhà, phá cửa, dọi đèn pha sáng ngập căn phòng mà Văn Bình gặp Phạm Linh hồi nãy. Văn Bình vượt sang một mái nhà khác. Đã quen với lối thoát thân trên mái nhà nên trong nháy mắt Văn Bình đã đến phố hàng chiếu. Chàng tụt xuống ngõ hẻm gần rạp chiếu bóng Long Biên. Ngoài ngõ, hàng rào công an vây đặc. Văn Bình dụ áo, đeo lại xà cột ngay ngắn, cất khẩu man lý chơ vào túi vải trên nách, ném Tiểu Liên xuống rãnh rồi thản nhiên ra đường hàng chiếu. Ánh điện neon xanh đỏ của rạp Long Biên hắt vào mặt chàng. Dân chúng hầu như không để ý đến sự hiện diện của nhân viên công an đông đảo. Văn Bình quẹo sang tay phải, bách bộ về phía bờ sông, một phen thoát chết. Thoát chết trong đường tơ kẽ tóc sau khi đặt chân lên đất Thăng Long yêu quý. Đến bờ sông Văn Bình vẫy xích lô, dặn đạp về ga hàng cỏ. Người xích lô già thủ thỉ, đồng chí không bắt Việt gian à, Việt gian nào, Việt gian mà các đồng chí công an bao vây ở hàng gạo ấy. Thế à, sao gọi là Việt gian? Bác xích lô ngạc nhiên, ông không biết ư. Một tên do thám của đế quốc vừa mang bom đến giật nổ thành phố Hà Nội. Đồng lõa của hắn đã bị công an tóm cổ trong nhà sách tiến bộ. Văn Bình thế à. Từ sông đến ga hàng cỏ người xích lô già phải đạp nửa tiếng đồng hồ và trèo dốc đường Hai Bà Trưng thì ì ạch một cách thương hại. Văn Bình định nói cho bác xích lô biết chàng là tên do thám để cùng cười một hồi cho vui, nhưng lại nín lặng. Nín lặng vì thấy trò đùa này không hợp với tình hình hiện tại. Trong những công tác ở Âu Châu, chàng có thể đùa như vậy vì màng lưới công an không chặt chẽ, còn ở đây, bất cứ ai cũng có thể là tai mắt nhà cầm quyền, nên thận trọng là hơn hết. Chàng ra lệnh cho xích lô hạ xuống trước cửa ga rồi chàng trèo bực cấp. Chàng mua một tờ Nhân Dân mới phát hành, ngồi xuống ghế đợi giả vờ đọc.
Đợi một lát khi người xích lô đạp khuất về phía Hàng Lọng, chàng mới bách bộ trở về khách sạn Hòa Bình. Chương 3. Nguyễn Đoàn từ từ tỉnh dậy, mình mẩy chàng đau như dần, thấy nghẹn nghẹn ở cổ, chàng nhớ ra hồi tối bị chẹt cuống họng đến bất tỉnh. Đảo mắt xung quanh, chàng chỉ thấy 4 bức tường sơn hắn ín đen xì. Bức tường dựng đứng cao vút, trông không thấy mái, ở tít trên cao, lờ mờ một khung sáng nhỏ. Ánh điện bên ngoài hắt qua tấm thép đan mắt cáo, vờn lung linh trên tường, Nguyễn Đoàn gượng ngồi dậy nhưng không nổi. Hai chân chàng như dán chặt xuống đất, tay chân chàng bị trẹo khớp. Chàng hít một hơi dài lấy sức, tuy không khí trong phòng sặc mùi hôi thối, gồm phân người, nước tiểu lẫn mùi rêu mốc, chàng vẫn có cảm giác vừa hút thở không khí trong sạch và lành mạnh. Khoảng 15 phút sau, chàng mới ngồi lên nổi và dựa lưng vào tường, miệng chàng đắng và khát. Gõ tay vào tường nghe cong cong, chàng mới biết phòng giam là xà lim, và đó là tiếng kêu của cửa sắt. Đèn bên ngoài bỗng bật sáng và có tiếng giày đinh lộp cộp. Rồi tiếng khóa lách cách, cửa mở, dưới ánh điện vàng ệch hắt vào xà lim, chàng thấy hai nhân viên công an cao lớn, mặc đồ cán bộ và đội mũ bọc lưới. Một người cắp khẩu tiểu liên trung cộng, còn người kia thủ trong tay cây còng và chùm chìa khóa. Rộp một tiếng, chiếc còng kia bao kín cổ tay Nguyễn Đoàn và chàng bị kéo ra ngoài. Nguyễn Đoàn được đưa lên phòng thẩm vấn của Sở Công an Hà Nội. Chàng biết chắc là Sở Công an vì cách đấy 1 năm có dịp vào xin giấy tờ, chàng đã để ý đến 2 cây to sừng sững trước khu giam can phạm, cạnh phòng lấy cung. Chàng bước vào căn phòng rộng, quét vôi sậm, trên trần treo lủng lẳng nhiều bóng đèn sáng quắc. Nhân viên thẩm vấn quay ngọn đèn sáng chói, ít nhất 500 nến, vào giữa mắt Nguyễn Đoàn khiến chàng phải nhắm mắt lại. Tiếng Phạm Linh sau bàn đập mạnh vào tai chàng, mở mắt ra. Ngồi xuống, Phạm Linh giấu thân hình trong bóng tối, nói tiếp, giọng dữ dằn, Sở Công an theo dõi các anh từ lâu. Bây giờ, chọn ổ đã bị bắt, anh là thằng đầu sỏ. Nếu anh chịu khai hết, chịu trả lời rành rọt những câu tôi hỏi, mai kia ra tòa anh sẽ tránh được tội chết. Anh chỉ bị xử vào tội đồng lõa dại dột. Nguyễn Đoàn không đáp. Phạm Linh gằn giọng, câu hỏi thứ nhất, tổ chức do anh cầm đầu gồm những ai? Nguyễn Đoàn vẫn im lặng. Phạm Linh cười nhạt, giỏi lắm. Anh không trả lời, tôi cũng có cách hỏi. Tôi sẽ hỏi người bạn từ trong Nam ra gặp anh. Nguyễn Đoàn buông thõng, thì anh cứ hỏi. Một cái tát in trên mặt Đoàn làm nảy đom đóm. Chàng lặng người trên ghế suýt ngã. Chừng con mắt nảy lửa nhìn tên công an vừa đánh chàng. Nguyễn Đoàn lấy lại sức mạnh bình thường, vụt đứng lên đạp thật mạnh giữa bụng hắn. Tên công an la một tiếng rồi ngã chúi xuống đất, đầu đập vào tường. Một đám đông xô đến bên Đoàn. Phạm Linh khoát tay, hãy bình tĩnh, để can phạm cho tôi, mọi người buông tay. Tên công an bị Nguyễn Đoàn đánh trọng thương được đưa ra ngoài. Giọng Phạm Linh đổi ra ôn tồn, anh thấy chưa? Nếu tôi không can ngăn, anh sẽ bị vằm ra hàng ngàn mảnh. Con người ai lại muốn chết bao giờ? Anh khai sự thật, tôi sẽ vận động giảm án cho anh. Sau một vài năm học tập lao động anh sẽ được trở về, có phải hơn là câm lặng rồi bị tra tấn, bị xử tử không? Ngước nhìn Phạm Linh qua ánh đèn sáng quắc, Nguyễn Đoàn đáp, tôi chống lại các anh và không may bị các anh bắt. Dầu bị anh xẻo tai, cắt mũi tôi cũng không nói. Mà muốn nói, tôi cũng không biết gì mà nói. Anh còn lạ gì phương pháp tổ chức bí mật. Một người chỉ biết một hay hai đồng chí là cùng. Trong tiệm sách có 3 người cùng tiểu tổ với tôi, các anh đã bắt được hết. Ngoài ra tôi không còn biết ai. Phạm Linh ngạo nghễ, tôi biết tổ chức của anh đang còn nhiều người nữa. Chẳng hạn anh cả là ai? Z199 là ai? Z28 là ai? Nhân viên do thám Sài Gòn ra đây gặp anh làm gì? Anh cả, Z199 và Z28 là ai? Tôi không biết. Lẽ giản dị tôi chưa gặp những người này. Còn vấn đề người nhân viên ở Sài Gòn ra tôi chưa tiếp xúc thì bị bắt nên không biết hắn mang theo chỉ thị nào. Vả lại anh hỏi hắn có tiện hơn không? Phạm Linh lạnh lùng, tôi không cần chơi trò ú tim với anh nữa. Hắn đã nhanh chân trốn thoát, nhưng hắn cũng không chạy đâu xa, sớm muộn sẽ bị thộp cổ. Đêm qua hắn nhảy dù xuống Hà Nội, giữa hắn và anh có một nhân viên liên lạc. Tôi cần biết trung gian này là ai? Nguyễn Đoàn lắc đầu, tôi không hoạt động với ai ngoài Đỗ Hội và Trần Tính. Không tin anh hỏi lại, Phạm Linh đập bàn, Hội và Tính đã khai hết, vậy anh cho Hội và Tính đối chất với tôi. Phạm Linh vô tình mắc mưu.
Vì không biết hai bạn sống chết ra sao nên Nguyễn Đoàn mới đòi đối chất. Chàng dư biết không bao giờ hội và tính chịu phanh phui bí mật của tổ chức. Phạm Linh nghiến răng một cách hiểm độc, hội và tính đã bị hành quyết. Chúng không đáng được khoan hồng. Tuy anh cầm đầu nhưng xét ra anh còn có tinh thần tiến bộ hơn chúng. Giờ đây chỉ có tôi và anh trong căn phòng này, anh nói đi, không ai nghe đâu. Tôi cam đoan sẽ không tiết lộ cho ai biết, Nguyễn Đoàn cười thầm. Không cần lục lọi, chàng đã nhìn thấy cuộn băng nhựa quay từ từ dưới bàn giấy của Phạm Linh, và nếu chàng không lầm thì đâu đây, trong góc tối hoặc ở phòng bên ngồi sau ống nghe đặc biệt, hai tốc ký viên chuyên môn của Sở Công an đang cặm cụi ghi chép. Bản điều lệ của người điệp viên hoạt động trong vùng địch hiện lên trong trí thành những dòng chữ vàng chói lọi. Điền 5 của bản điều lệ căn dặn không được phép mềm yếu thú tội với địch và khai rõ về tổ chức. Chàng thừa hiểu theo truyền thống của nghề do thám bạc bẽo này, dầu chàng khai thật, địch cũng thủ tiêu chàng để bảo vệ bí mật. Nguyễn Đoàn ngậm ngùi nhớ đến ống cyanua chàng không kịp dùng hồi chiều, khi bị Phạm Linh hạ độc thủ bất thần. Phạm Linh nói tiếp giọng vỗ về, nếu anh thật tâm cộng tác, tôi xin hứa danh dự trả tự do cho anh, bằng không, hắn cố tình bỏ lửng câu nói để Nguyễn Đoàn lo sợ. Nhưng nét mặt chàng vẫn thản nhiên. 1 giờ trôi qua, chiến dịch dỗ dành của Phạm Linh thất bại. Hắn gầm rít như con hổ bị thương, giỏi, giỏi thật. Nhưng rồi coi mày sẽ giỏi tới mực nào. Nguyễn Đoàn bị lôi sang phòng tra tấn. Chàng rợn tóc gáy, mặc dầu trong thời gian huấn luyện ở trường điệp báo, chàng đã học cách chống đỡ trong các cuộc tra tấn. Khi bị tra tấn, một trong các phương pháp để khỏi đau đớn là nghĩ lan man đến chuyện khác, nhất là nghĩ đến cái mông đầy đặn, cong cớn của một cô ả xinh xinh, tới bộ ngực nhọn hoắt, thứ thật, 100%, không phải thứ giả mập mờ đánh lận con đen bằng cao su mút. Đoàn được chấm ưu hạng về môn chịu đòn trong trường. Song những hình cụ dã man được bày biện trong phòng tra tấn, đầy máu đen xịt và đầy tử khí vẫn làm chàng lạnh người. Những hình cụ rùng rợn này, mật thám đế quốc đã dùng để bắt chiến sĩ cách mạng phải khai, và nhiều người chịu không nổi đã phải đầu hàng. Thời Nhật, thời phát xít Đức, những hình cụ tương tự được đem dùng lần nữa. Lần này đến lượt Nguyễn Đoàn trong Sở Công an Hà Nội. Phạm Linh chỉ một thùng gỗ đựng đầy nước ở góc phòng nói với Nguyễn Đoàn, trong trường hợp anh cứng đầu, bắt buộc tôi phải cho anh đi tàu thủy. Nguyễn Đoàn không nhếch mép, chàng đã nghe anh em thuật lại món đi tàu thủy trong nha công an Bắc Bộ. Phạm nhân bị trói gô như khúc giò, bị treo ngược hai chân, đầu thả xuống bể nước trong khi nước dâng lên từ từ, dâng lên ngập tóc, ngập mắt, ngập mũi, ngập miệng, tới khi phạm nhân bị ngộp phải cung khai. Nguyễn Đoàn lẳng lặng nhìn hai công an loay hoay buộc vào ngón chân cái của chàng một sợi dây thép nhỏ xíu. Chúng đẩy chàng ngã, một tên đỡ lấy chàng, tên kia từ từ kéo sợi thép móc vào pulley cho hai chân chàng chạm mái trần. Phạm Linh mở cái vòi ở thùng gỗ cho nước chảy vào từ từ. Nguyễn Đoàn có cảm giác như bị lưỡi dao sắc tiện đứt hai ngón chân cái. Nỗi đau đớn đọng lại ở hai bàn chân và trên đầu bị dốc ngược. Làn nước lạnh như băng xẹt chạm tóc chàng, nước vẫn dâng lên từ từ. Nguyễn Đoàn dồn hết tâm trí để nghĩ đến đàn bà với hy vọng quên được nỗi đau ở ngón chân và ngực. Và chàng hình dung lại người đàn bà lạ lùng chàng gặp 3 năm trước ở Sài Gòn, trước ngày ra Hà Nội hoạt động. Chàng đã quen nhiều đàn bà, song vẫn ngất ngây trước sức hấp dẫn kỳ quặc của nàng. Đặc điểm của nàng là không ai đoán được nàng bao nhiêu tuổi, 20 hay 40, đã có chồng hay còn hơ hớ đào tơ. Thân thể nàng là sự phối hợp tuyệt diệu của những đường cong căng cứng, vai tròn, cổ tròn, đầu gối tròn, bộ ngực rắn chắc mà mềm mại. Gã đàn ông háo sắc nào bị bệnh dư máu vô phúc nhìn thấy là đứt mạch máu mà chết. Làn da trắng muốt của nàng cũng là kỳ quan của vũ trụ, từ đầu xuống chân không một vết răn, không một nốt tàn nhang, không mụn trứng cá, không một cái thẹo nhỏ. Khuôn mặt nàng dịu dàng mà đắm đuối, vui tươi mà trầm mặc, nhí nhảnh mà trang nghiêm, thơ ngây mà già dặn. Nguyễn Đoàn sống đúng 1 tuần với nàng trên bãi biển Thuận An, rồi mỗi người đi một ngả. Chàng lên đường vì nhiệm vụ, còn nàng dường như bị chết đuối trong một cuộc tắm biển. Có lẽ ở dưới đáy biển nghe danh nàng, Long Vương nổi sóng đa tình, gây trận cuồng phong, lôi nàng xuống thủy cung ép nàng làm vợ, mực nước mấp mé ở lông mày. Làn nước mùa đông lạnh ghê răng, hàng trăm hàng ngàn mũi kim đâm vào da thịt Nguyễn Đoàn, nước vẫn lên. Đôi mắt Nguyễn Đoàn đã chìm dưới làn nước giá buốt, chàng nhắm nghiền mắt, tưởng tượng đến một người đẹp khác. Người này gầy gầy, xương xương, trên người nàng cái gì cũng nhỏ.
Miệng nhỏ, mũi nhỏ, ngực nhỏ, tay chân đều nhỏ, song chính cái nhỏ thần diệu ấy đã làm đàn ông say mê, hệ vướng vào là không rút ra được nữa, nếu nước lạnh cứ dâng lên mãi thì chỉ mấy phút nữa sẽ ngập mũi, ngập miệng và chàng sẽ tắt thở. Tai chàng đã ngập nước, tuy vậy chàng còn nghe rõ mồn một tiếng tích tắc đều đều, ảm đạm của chiếc đồng hồ Westminster treo trên tường. Mắt chàng không thấy gì nữa, nhưng chàng vẫn thấy nét mặt đanh ác của Phạm Linh đang cúi gần thùng nước, và trên cặp môi thâm xì của hắn, nở một nụ cười sát nhân, tích tắc. Tích tắc, tiếng tích tắc đồng hồ như tiếng chuông đếm giờ, báo hiệu với chàng giờ chết sắp lại. Nước lên đến mũi, chàng thu hút hết sức lực, lạng đầu sang bên cho mũi vọt lên cao, cố tranh thủ lấy chút dưỡng khí. Vô ích, Nguyễn Đoàn quẫy mạnh, đụng đầu vào vỏ thùng. Ý định của chàng là đẩy ngã cái thùng. Chàng không biết rằng cái thùng quái ác này đã được chôn chặt xuống nền phòng và mỗi lần đụng mạnh Nguyễn Đoàn càng đau thêm, thiếu không khí, hai lá phổi của chàng như bị xé nát. Chàng cố nhịn nhưng không thể nhịn được nữa. Nước dâng lên mũi, dâng lên miệng. Thôi hết, hồi nãy, miệng chàng còn được há rộng để hấp tạp ít không khí hoàn sinh và để phun nước ra bằng lỗ mũi, nhưng nó đã chìm dưới nước. Nước ùa vào ruột Nguyễn Đoàn. Chàng đu đưa trên sợi dây thép một cách tuyệt vọng. Nguyễn Đoàn đợi chết, tuy vậy óc chàng vẫn còn tỉnh táo. Phạm Linh ra lệnh cho một công an viên tắt vòi nước. Một tên khác nhấc đầu Nguyễn Đoàn, lôi ra ngoài. Thân thể Đoàn cứng đơ như khúc gỗ. Đầu chàng nặng trình trịch như đeo tảng đá lớn. Nhiều mũi dao vô hình đâm sâu vào óc chàng. Chàng muốn thét to, song tiếng kêu mắc cứng ở cuống họng. Rồi chàng ngất lịm. Phạm Linh quỳ bên cạnh Nguyễn Đoàn, làm hô hấp nhân tạo cho chàng. 5 phút sau chàng tỉnh dậy. Nguyễn Đoàn được đỡ ngồi rồi bị trói nghiến vào lưng ghế. Phạm Linh cười giễu cợt, chắc anh muốn chết ngộp lắm. Nhưng không, anh còn nặng nợ trần ai. Tôi chỉ cho anh gần chết, rồi cứu sống để nếm món khác. Nguyễn Đoàn nhổ nước bọt vào mặt Phạm Linh, anh đừng tưởng vậy là đại thắng. Tra tấn dã man hơn nữa tôi cũng không khai đâu. Phạm Linh đưa tay áo chùi mặt, trên môi vẫn điểm nụ cười sâu độc, không khai rồi cũng phải khai. Rồi hắn ngoảnh sang một công an viên, ra dẫn mụ ấy vào đây. Mụ ấy là ai? Tia điện giật mạnh trong thớ thịt Nguyễn Đoàn. Thúy Liễu tức rét, 199 bị bắt rồi ư? Chàng đâm ra ái ngại, không phải cho số phận chàng mà cho số phận của người thiếu phụ trẻ, đẹp, mà chàng tận tình bênh vực. Chàng đã thận trọng, không lẽ địch phăng ra sợi dây liên lạc mau chóng như vậy, chàng đã đoán lầm. Mụ ấy không là Thúy Liễu mà là bà cụ già trên 70 tuổi. Nguyễn Đoàn bật ra một tiếng căm tức. Bà cụ già mới vào, do hai người xốc nách, có một dáng điệu vô cùng buồn thảm. Tóc bà bạc phơ, da rẻ nhăn nheo trông như trái cây chín héo, đôi mắt thâm quầng, ướt nhòe nước mắt. Vừa ngồi xuống ghế đối diện chàng, bà lão đã òa khóc. Nguyễn Đoàn tưởng như nước mắt của chàng cũng chảy theo. Chưa lúc nào chàng xúc động bằng lúc này vì bà lão ngồi trước mặt là mẹ chàng. Phạm Linh hiểm ác thật, dùng độc hình không xong hắn quay sang hành tội tình cảm. Nước mắt bà bộ điệu thiểu não của bà giàu muốn giàu không sẽ làm chàng mủi lòng. Bà không biết gì về công việc chàng làm, tuy nhiên Phạm Linh sẽ mượn tay bà để khai thác một phần sự thật, và nhất định Phạm Linh sẽ thắng. Biết trước nên Nguyễn Đoàn dáng không bộc lộ xúc động, chàng nghiến răng để khỏi khóc, và nhắm mắt lại như không nhận được ra bà lão là mẹ. Bà lão khóc tức tưởi rồi nói, mẹ lên đây. Đoàn con nhận ra được mẹ không? Nguyễn Đoàn thản nhiên nhìn vào cặp mắt răn reo của mẹ, không đáp một tiếng. Bà lão hỏi dồn, Đoàn ơi, con không nhận ra mẹ sao? Trời ơi, con tôi đã làm gì mà người ta hành hạ thế này? Phạm Linh chêm vào, làm gì à? Bà không biết ư, làm Việt gian mà bà còn muốn bênh vực ư? Bà lão ngước đầu lên, trả lời một cách cứng rắn, con tôi có quyền thương nó. Nó làm gì, tôi không cần biết. Phạm Linh cười khẩy, phải, không biết rồi bà sẽ biết. Nguyễn Đoàn quắc mắt, đồ hèn. Hành hạ bà già là đồ hèn. Rồi không đợi Phạm Linh đáp, chàng quay sang phía mẹ, không phải là con không nhận ra mẹ, nhưng thoạt thấy mẹ, con đã biết chúng nó tâm địa ra sao. Mẹ có 3 con trai, 2 anh con đã bị giết ở Lục An Châu sau ngày toàn quốc kháng chiến rồi, mẹ quên sao? Ngày trước 2 anh cũng bị coi là Việt gian. Thôi mẹ về đi. Nước mắt của mẹ làm con động lòng thật, nhưng việc lớn của con phải giữ cho đến chết. Bà mẹ khóc lóc, phải, mẹ nhớ, nhưng hiện mẹ chỉ còn mình con thôi.
Ngày xưa thầy con mất, dặn con nên nối hương hỏa của nhà. Nay con có mệnh hệ nào thì dòng nhà ta phải tuyệt. Mẹ chỉ cần con sống, mẹ đã hẹn về việc người ta sẽ khuyên con khai sự thật. Con đừng giận mẹ, anh em biết nông nỗi cũng không giận con đâu, nếu không ở trong hoàn cảnh này, chắc Nguyễn Đoàn đã phì cười trước sự biện hộ dung dị của mẹ. Bà đã luống tuổi, ngày nào, giờ nào, cũng nghe lời nhồi sọ và cứ tưởng nói sự thật sẽ không hề gì. Nếu bà đã sống trong nghề, đã biết rõ sự tối quan trọng của im lặng tất sẽ tha thứ cho chàng. Nguyễn Đoàn thở dài, mẹ về đi, con không thể nghe lời mẹ, Phạm Linh nói, nếu con bà không nói, bắt buộc tôi phải tra tấn bà. Nguyễn Đoàn cười khẩy, anh không có quyền tra tấn người vô tội. Phạm Linh đáp, sao là vô tội? Đẻ ra đứa con Việt gian mà không có tội ư? Vả lại, có tội hay không, anh sẽ thấy. Trước mắt mẹ, Nguyễn Đoàn bị trói thêm nhiều vòng dây nữa. Hai tên công an lễ mễ bưng ra cái hòm nhỏ đựng những cái kềm sắt nhỏ còn loang vết máu khô. Nguyễn Đoàn chợt hiểu, Phạm Linh sẽ dùng kềm nhổ móng tay chàng. Hai bàn tay chàng bị đút trong cái cùm nhỏ vô phương cử động. Một tên công an chọn cây kềm lớn đen chùi chũi, tiến lại sát chàng, chặn bàn tay xuống. Phạm Linh dõng dạc ra lệnh, tay trái trước, rồi đến tay phải, bắt đầu tứ ngón trỏ, phập một cái, gọng kềm ngậm lấy, móng tay trỏ đã bị giật bắn ra. Cái móng tay nhầy nhụa thịt máu rời khỏi ngón, máu đỏ tung tóe. Nguyễn Đoàn nhắm mắt, nghiến răng cố không kêu đau. Mẹ chàng nấc lên và ngã rụp xuống đất, ngất đi. Phạm Linh sai thuộc hạ phun nước lạnh vào mặt bà rồi kéo lên ghế. Tỉnh lại, bà cụ khóc òa như đứa trẻ. Nguyễn Đoàn giả vờ không nghe tiếng mẹ khóc. Phạm Linh dằn giọng, anh không nghe tiếng mẹ anh khóc ư? Hừ, con bất hiếu. Nguyễn Đoàn vùng lên, đá vào ngực Phạm Linh. Tuy võ giỏi nhưng bị đánh bất thần, hắn không đỡ kịp, phải chúi vào thùng nước làm nước bắn lung tung. Nét mặt không lộ vẻ giận dữ, hắn rút mù xoa lau chỗ ướt rồi nói, được, gan lắm. Nhổ thêm cái nữa xem anh còn gan đến đâu, một móng tay nữa được rút ra khỏi ngón. Máu lại trào ra, bà mẹ của Đoàn lại kêu lên thất thanh, rồi đến móng tay thứ ba. Lần này bà cụ ngã vập mặt và bất tỉnh lần nữa, máu trong huyết quản Nguyễn Đoàn sôi lên. Chàng không ngờ công việc chàng làm lại liên quan đến mẹ, và chàng không ngờ đối phương tàn bạo đến thế. Nếu chàng ngậm miệng chẳng bao lâu nữa 10 móng tay chàng sẽ rời khỏi ngón. Rút hết móng, Phạm Linh sẽ cho cắt tai, xẻo lưỡi, khoét mắt với mục đích khám phá sự thật với bất cứ giá nào. Nhìn bà mẹ dần ra hồi tỉnh, đột nhiên Nguyễn Đoàn nảy ra sáng kiến ghê gớm. Chàng sẽ khai, khi Phạm Linh ra lệnh nhổ móng tay thứ tư, Nguyễn Đoàn nhìn hắn, giọng giáo hoảnh, cất đồ nghề đi, tôi bằng lòng nói, Phạm Linh reo mừng, có thế chứ? Nguyễn Đoàn nói tôi sẽ trả lời những điều anh hỏi nhưng với hai điều kiện. Phạm Linh hất hàm, như thế nào? Điều kiện thứ nhất, các anh thả ngay mẹ tôi. Phạm Linh gật đầu, chấp thuận. Phạm Linh quay lại phía mẹ Đoàn, con bà chịu khai, tôi tha cho. Tôi sẽ cho công sa chở bà về quê. Nguyễn Đoàn nói với mẹ về đi, con chịu khai rồi. Mẹ đừng lo gì về con nữa, bà lão ôm lấy Đoàn, nước mắt bà thấm ướt chiếc sơ mi dày của chàng. Một phút sau, Phạm Linh đẩy bà ra, rồi hạ lệnh cho thuộc viên, đồng chí Trương đưa bà này ra ngoài, bảo tài xế đánh xe đưa bà về Hà Nam, bà lão bịn rịn ra ngoài. Phạm Linh ngồi gần Nguyễn Đoàn, dáng điệu thân mật, anh thấy chưa? Anh đặt hai điều kiện, mới liệt kê điều kiện thứ nhất tôi đã chấp thuận ngay, không cần biết điều kiện thứ hai ra sao. Như vậy dù biết tôi đối với anh hết sức khoan hồng. Nguyễn Đoàn thều thào, cảm ơn anh. Tuy miệng nói, cảm ơn, lòng chàng lại vô cùng căm tức. Chàng dư biết nếu không được toại nguyện, Phạm Linh sẽ tái diễn tấn trò cực hình và phen này tất nhiên mẹ chàng sẽ bị, đi tàu thủy, và bị nhổ móng tay như chàng. Tiếng Phạm Linh như từ cõi xa nào vong lại, còn điều kiện thứ hai ư. Để tôi khai xong cũng chưa muộn, thế còn gì bằng, rồi kêu vọng, đồng chí Trương đâu? Gọi tốc ký viên sang đây, Nguyễn Đoàn được mở trói. Phạm Linh mời chàng hút thuốc lá thơm và uống nước cam chai. Xong xuôi, Phạm Linh bắt đầu thẩm vấn, trong khi hai tốc ký viên luân phiên ghi chép Z28 là ai. Nguyễn Đoàn đáp như máy, là nhân viên của ông Hoàng nhảy dù xuống gần Hà Nội, hắn sẽ gặp anh ở thư quán Tiến Bộ, phải, hắn nhảy xuống gần Hà Nội nghĩa là xuống khu vực nào, tôi không biết, vô lý, anh là trưởng tổ sao không biết.
Nếu quả thật anh không biết địa điểm nhảy dù thì cũng phải biết người có nhiệm vụ chờ đón Z28 đêm qua. Người này là ai? Tổ chức chúng tôi hoàn toàn bí mật. Tuy là tổ trưởng tôi cũng không biết mặt liên lạc viên. Đáng tiếc là anh đã giết mất tính, nếu hắn còn sống sẽ giúp được nhiều. Chính hắn là khâu xích giữa tôi và người đón Z28 đêm qua. Z199 là ai? Là mật số của người đón Z28, đàn ông hay đàn bà? Nguyễn Đoàn cười thầm, rõ ràng là Phạm Linh không biết Thúy Liễu, tôi không biết. Z28 ra đây có công tác gì, tôi không biết. Công tác này Trung ương dặn phải đợi Z28 mới biết. Anh cả, ở đâu, tôi không biết, vô lý. Anh cả là cấp chỉ huy trực tiếp mà anh không biết ư, vì không bao giờ tôi được giáp mặt. Anh cả tổ chức anh vào đảng ra sao, tổ chức bằng thư. Tôi nhận được nhiều bức thư đánh máy rủ tôi vào. Tôi bằng lòng, y hẹn, một người đến rước tôi đi, người đó là ai, tôi cũng không biết. Vì trong khi đi bất thần họ đánh tôi mê man rồi khiêng tôi xuống xe mang đến nơi anh cả cư ngụ. Diện mạo anh cả, không biết, vì đeo mặt nạ, cao hay thấp cao, bao nhiêu, độ 1 thước 7, nặng, độ 65 cân, già hay trẻ, có lẽ lớn tuổi. Xét theo giọng nói, nghĩa là chạc độ bao nhiêu, trên 35, nói tiếng đàng trong hay đàng ngoài, tiếng trong nam, gặp hắn tại đâu, tôi bị bịt mắt khi đi, khi về nên không biết, được. Bây giờ đến đoạn quan trọng nhất, tôi tin anh hoàn toàn khai thật, vì nếu anh khai man tôi có thể kiểm soát được ngay, tôi sẵn sàng giữ lời hứa, và một cuộc hẹn nào trong nghề gián điệp cũng gồm 2 buổi. Anh đồng ý không? Đồng ý, tức là Trung ương của anh đã xếp đặt trước 2 nơi gặp gỡ. Nếu cuộc gặp hồi chiều ở tiệm sách tiến bộ không xong, còn nơi gặp thứ 2 nữa. Vậy địa điểm gặp phòng hờ này ở đâu? Bao giờ gặp? Mật khẩu ra sao? Bây giờ tôi đặt điều kiện thứ 2, rồi anh sẽ trả lời phải không? Phải, cho phép anh nói, đề nghị của tôi rất dễ thực hiện. Tôi muốn được viếng thi hài của Đỗ Hội và Hoàng Tính, viếng để làm gì? Thứ nhất, để tỏ tình mến thương. Thứ 2, để tự vệ. Nếu 2 người này còn sống tôi không thể tiết lộ bí mật của tổ chức. Nếu họ đã chết, tôi có tiết lộ nữa cũng không ai nghi ngờ tôi, chấp thuận. Anh đi theo tôi, Nguyễn Đoàn cùng Phạm Linh sang phòng bên. Trong một tích tắc hớ hênh, Phạm Linh có thể bị Đoàn đánh ngã, nhưng chàng tự xét có hạ được Phạm Linh cũng không tài nào thoát khỏi. Chi bằng, trên một cái cáng còn nhuộm máu hồng, Đỗ Hội và Hoàng Tính nằm sóng sượt, cứng đờ. Nét mặt kinh ngạc của người chết chứng tỏ cả hai đều bị giết trong phút bất ngờ. Nguyễn Đoàn cúi xuống vuốt mắt, rồi nói với Phạm Linh, xong rồi. Tôi bằng lòng khai hết, trở lại phòng cũ, Phạm Linh đánh diêm châm thuốc cho Nguyễn Đoàn. Đoàn nói, giọng như mơ màng, tối mai, 8 giờ, nơi hẹn là cái ghế đá trước sở bưu điện bờ hồ, mật khẩu, tôi đút thời mới số hôm nay vào túi áo bên trái. Báo gấp tư, mang xét tờ báo lôi ra ngoài, bên tay phải tôi cầm cuốn sách bìa da đỏ, nhưng tôi không tin Z28 đến chỗ hẹn. Chỗ hẹn này là phòng hờ nếu lần đầu không gặp nhau. Đằng này, Z28 đã đến và đã xung đột với các anh. Nếu thấy tôi đến, Z28 biết ngay bị gài bẫy. Vả lại nếu tôi không đến vị tất Z28 chịu ló mặt, Phạm Linh tủm tỉm cười, tôi tin chắc hắn sẽ đến. Tại sao? Vì hắn biết nếu anh bị bắt sẽ có người khác thay thế anh. Nguyễn Đoàn dùng mình. Chàng vẫn tưởng Phạm Linh bị lừa, nhưng không, hắn thừa biết hồi nãy chàng nói dối. Hắn thừa biết chàng có liên lạc với anh cả, liên lạc với Z199. Hắn thừa biết ngoài Đoàn ra, anh cả cũng biết về vụ tiếp xúc phòng hờ. Nguyễn Đoàn nhếch mép, Phạm Linh cười xòa, tôi đã bố trí đầy đủ. Giờ này báo chí thủ đô đã loan tin anh vượt ngục lên trang nhất. Trước khi anh biết chắc tôi khai, trước khi mang anh đến đây tôi đã biết chắc anh sẽ khai. Đời người ta chưa ai chịu được nửa giờ tàu thủy và chịu mất hết móng tay. Hừ, các anh dã man thật, làm nghề này ai chả dã man. Tôi bị các anh bắt thì chung quy cũng thế. Các anh khảo tôi phải khai, tuy nhiên cũng như anh, tôi sẽ bảo vệ đồng chí. Tương kế, tự kế mà lại, tôi không nói dối, tôi hiểu. Tôi hiểu lắm nên không hỏi gặng. Phạm Linh nói tiếp, đọc báo đêm nay Z28 đinh ninh ngày mai anh sẽ ra bờ hồ gặp y. Hoặc anh, hoặc một người nào khác, nhưng là anh thì hay hơn. Vậy ngày mai, anh sẽ đến gặp Z28 tại bờ hồ. Z28 sẽ mang gì trên người làm mật hiệu, hắn sẽ quấn phu la màu xám và trắng,
thứ Phu La mà Mậu Dịch vừa bán cho cán bộ. Khi nhận ra tôi, hắn sẽ đến gần xin lửa châm thuốc lá. Hắn sẽ hỏi tôi, trời lạnh thế này mà đồng chí dám ra hồ Gươm hóng gió ư? Tôi phải đáp, ở trong nhà bí hơi nên tuy trời lạnh mà nhiều người vẫn ra đây ngồi. Mật khẩu trao đổi xong, Z28 sẽ ra chỉ thị cho tôi, cảm ơn anh. Nếu Z28 mắc mưu, nghĩa là nếu anh thành thật một phần nhỏ, tôi sẽ ghi anh công đầu. Anh hiểu chưa? Tôi hiểu, như nãy tôi đã nói, nếu tôi ở hoàn cảnh anh, tôi cũng trối quanh để bảo vệ cơ sở, nhưng ở đây anh nói dối không xuôi đâu. Tối mai, nếu anh đánh lừa chúng tôi sẽ ra lệnh nhổ nốt móng tay bên phải của anh và sẽ mang mẹ anh tới chứng kiến cảnh cắt mũi, xẻo tai, và sau cùng sẽ chặt tứ chi anh dần dần từng miếng một cho đến lúc chết. Và anh chết xong chúng tôi sẽ tra tấn mẹ anh như thế, tôi hiểu, đã hiểu rồi thì làm phải dễ. Tôi không cần anh thành thực hoàn toàn, anh chỉ cần giúp tôi tối mai mà thôi. Gặp Z28, anh chỉ cần hắt hơi một tiếng. Việc còn lại, anh mặc cho tôi, sợ anh bố trí canh gác cẩn mật hắn sẽ không đến, anh khỏi lo. Trên đường quanh bờ hồ tối mai sẽ không có người gác. Thôi, cho anh xuống nghỉ. Tôi nhắc lại, nếu anh thật tâm, tôi sẽ phóng thích vô điều kiện. Còn như, Nguyễn Đoàn ngắt lời, tôi hiểu, hai công an viên điệu chàng xuống trại giam. Phòng nghỉ mà Phạm Linh vừa nhắc tới là cái xà lim kiên cố mà chàng bị giam từ lúc mới đến. Nguyễn Đoàn chắt lưỡi, tối mai. Còn những 24 tiếng đồng hồ nữa. Còn chán thì giờ nghĩ ngợi, chàng ngủ thiếp lúc nào không biết. Chương 4. Phạm Linh bóp kèn inh ỏi để tránh đoàn xe bò chở đầy đất từ Khâm Thiên về 7 mẫu. Hắn rú lên một tiếng tục tằn khi cái vè trước suýt đụng cây càng của chiếc xe bò dẫn đầu. Đoàn xe này của học sinh trường Nguyễn Trãi mang đất từ ngoại ô về lấp hồ. Chiếc xe đầu đeo 2 cây cờ đỏ, tức là cờ thi đua được thưởng. 2 thanh niên kéo xe bò, mồ hôi nhễ nhại, dưới trời đông rét lạnh, nhanh mắt kéo càng vào sát lề, miệng la lớn, lái ẩu. Đoàn xe đi sau phụ họa với lời phản đối của xe bò đi trước. Phạm Linh định dừng xe tặng cho bọn thanh niên đi lao động một bài học, nhưng nghĩ đến việc cần trước mắt hắn mắm môi, đạp lút ga, phóng thẳng. Lao động, đồng ý, nhưng cái bọn học trò đi lao động kia mù mắt hay sao mà không biết người lái chiếc Pobieda mới tinh kia là đồng chí Phạm Linh, nhân vật số 1 của cơ quan phản gián Hà Nội. Vừa quặt sang đường Hàng Cỏ, vượt qua khách sạn Hòa Bình, Phạm Linh vừa nghĩ đến cuộc kiểm thảo lát nữa với những chuyên viên của tổ chức RU. Trung ương Tình báo Xô Viết, Silov và BF là 2 nhân viên cao cấp trong sứ quán Liên Xô ở Hà Nội phụ trách điệp báo. Từ lâu Phạm Linh hoạt động dưới sự hướng dẫn của Silov và BF nhưng chỉ khi nào xảy ra điệp vụ quan hệ hắn mới được dịp đối diện, bàn bạc và nhận chỉ thị, tuy lệnh trình diện không nói rõ là việc gì, hắn đã biết là chuyện liên quan đến Nguyễn Đoàn và tổ chức gián điệp của phong trào yêu nước. Sáng nay, vừa tới sở, hắn đã nhận được điện thoại hạ lệnh bỏ dở mọi việc và đến trình diện cấp tốc với ti biệt phái RU. Thành ra chưa kịp giải quyết công việc trong ngày, mới 9 giờ sáng Phạm Linh đã hối hả lái xe đến gặp Silov và BF. Xe Phạm Linh dừng trước một biệt thự 3 tầng đồ sộ, góc đường cột cờ. Biệt thự này có lính và chó bạch dê được huấn luyện thuần thục, canh gác ngày đêm, tường cao lút đầu, phía trên răng dây thép gai truyền điện, là trụ sở của cơ quan RU. Ở Bắc Việt, xuống xe, hắn bị một quân nhân Nga cao lớn vẻ mặt lạnh lùng cản lại. Xuất trình giấy tờ, người gác gọi điện thoại vào trong. 3 phút sau, 2 quân nhân khác, lăm súng máy, nện gót bước ra hiệu cho Phạm Linh. Tuy đã vào ra biệt thự RU, nhiều lần Phạm Linh vẫn rợn ở gáy, giận gáy vì hệ thống canh phòng. Tuy hắn là võ sĩ nhu đạo đệ tam đẳng đai đen, mỗi khi nhìn thấy hơn chục con chó Nga, con nào cũng lớn bằng con hổ nằm phục từ sân vào đến cửa chính, là trong lòng hắn lại nôn nao, biệt thự kiên cố thật. Chỉ có một cửa chính ra vào gồm đủ thiết bị đề phòng kẻ lạ xâm nhập. Cửa sổ trong biệt thự đều có chấn song sắt cỡ lớn và bao lưới thép dày. Đó là chưa kể một lớp kính dày không vỡ. Cửa chính và cửa phụ được đóng im ỉm suốt ngày đêm, vì bên trong toàn là máy điều hòa không khí. Đến hành lang, Phạm Linh còn phải đợi thêm 5 phút mới được 2 người lính khác, cũng võ trang súng máy dẫn vào phòng trực. Ở phòng này, người ta trình báo lên lầu cho phòng bí thư của Silov và BF, tránh và phó ti RU,
tính từ khi Phạm Linh dừng xe trước ty đến khi được đưa lên gác 2 gặp phó trưởng ty BF mất đúng 40 phút đồng hồ. Hắn đã được hẹn trước, nếu không chưa biết đợi đến bao lâu mới được hội kiến. Qua dãy phòng có cửa sắt đóng mở bằng điện hắn tới một cánh cửa lớn, sơn xanh đậm, gắn tấm biển đồng ghi số 1 bằng tiếng Nga. Văn phòng của BF, cửa mở. Bên trong là một căn phòng rộng chừng 8 thước, ngang 6 thước, xung quanh kê tủ sắt cao gần đụng trần. Giữa phòng là cái bàn rộng, tất cả đều sơn màu xanh đậm như màu cửa. Ngồi sau bàn là BF, đứng bên, thái độ hách dịch kể cả là trưởng ty Silop, không đợi Phạm Linh bắt tay chào và ngồi xuống ghế. Silop đã nói, đồng chí đã biết chuyện gì chưa? Phạm Linh đáp lại bằng tiếng Nga, thưa chưa. Vụ gián điệp địch Nguyễn Đoàn đang được tôi tiếp tục khai thác. Giọng Silop có vẻ thiếu bình tĩnh, tôi vừa gặp đồng chí Phó Thủ tướng xong. Bắt đầu từ phút này chúng tôi sẽ đích thân phụ trách vụ Nguyễn Đoàn. Phạm Linh đáp, vâng, một tiếng nhỏ. Silop lại hỏi, đồng chí đã biết tung tích tên điệp viên nhảy dù hồi đêm xuống gần Hà Nội chưa? Là Z28, tên thật là gì? Thưa không biết. Silop cười khẩy nhìn BF. BF rút trong ngăn kéo ra một xấp hồ sơ màu xanh nhạt, trên dán miếng giấy đen, viết mấy chữ trắng, hồ sơ điệp viên của địch. BF lấy ra tờ giấy đánh máy, đóng dấu tối mật, bằng mực đỏ ở góc đưa cho Phạm Linh. Đồng chí đọc đi. Phạm Linh đọc như sau, phúc trình về tướng mạo Z28 số 00, 789, tên Tống Văn Bình, người Bắc. Khoảng 30 tuổi, tốt nghiệp nhiều trường điệp báo quốc tế, từng phục vụ dưới thời đại chiến thứ nhì trong tổ chức quân báo OSS. Dưới sự điều khiển của Donovan, sau khi OSS giải tán, về nước gia nhập sở mật vụ của ông Hoàng ở Sài Gòn, là điệp viên số 1 của địch. Võ nghệ cao cường, đệ tam đẳng huyền đai nhu đạo, đã đoạt nhiều giải vô địch về quyền Anh ở Âu Châu và Nam Mỹ. Hình tích diện mạo, Phạm Linh giật mình như ngồi chạm phải mũi kim. Ra hắn là Văn Bình. Văn Bình, vậy thì, Silop hỏi gặng, thì đồng chí tính sao? Phạm Linh, giọng cương quyết, tôi sẽ đích thân giết hắn. BF xua tay, cười hềnh hệch, đồng chí ngây thơ như con gái còn trinh. Giết chết một kẻ như Văn Bình chẳng phải dễ. Tuy hắn chỉ thắt lưng đai đen đệ tam đẳng, hắn có thể làm thịt võ sĩ đệ tứ, hoặc đệ ngũ nữa. Về quyền Anh, hắn đủ sức đương đầu với quán quân hạng nặng. Hắn còn giỏi nhiều môn khác như karate, thiếu lâm quyền, võ sambo, không thủ đạo, nội ngoại công, bắn súng, phóng dao, đấu kiếm, thôi thì đủ cả. Trước ngày hòa bình lập lại, tôi đã chạm trán với hắn tại Bucharest và đã biết tài nghệ của hắn. Muốn giết hắn, phải dùng số đông, và nhất là dùng mưu kế. Vả lại, trong vụ này, vấn đề giết hắn chưa phải là nhiệm vụ ưu tiên. Quan hệ hơn cả là vấn đề tài liệu, tin tức về tổ chức của địch. Chúng ta cần biết Z28 ra Hà Nội làm gì. Cái được gọi là phong trào yêu nước gồm những cơ sở nào, những nhân viên nào, và họ hoạt động ra sao. Sau đó, ta làm một mẻ lớn cũng chưa muộn, thế nghĩa là... Vẫn tiếng Silop, nghĩa là tối nay giàu có hoàn cảnh, đồng chí cũng chưa được phép giết Văn Bình khi hắn tiếp xúc với Nguyễn Đoàn. Phạm Linh hỏi, giọng kinh ngạc, tức là đồng chí muốn dùng hắn làm mồi. BF gật đầu, đến lượt Phạm Linh hỏi, thưa, còn thái độ của ta đối với K4. Silop hỏi lại, K4 mật báo viên của ta trà trộn vào tổ chức phong trào yêu nước phải không? Phải, hắn cho ta cái tin Văn Bình nhảy dù, thưa phải, thưởng công cho hắn. Phạm Linh đứng dậy. BF gọi giật, thong thả. Còn một chuyện nữa, yêu cầu đồng chí tăng cường bảo vệ an ninh cho phái đoàn Liên Xô hiện đang tham quan ở đây. Thưa, phái đoàn chuyên viên tên lửa Bilatov phải. Tôi muốn đồng chí đích thân bảo đảm an ninh cho trưởng đoàn Bilatov. Đồng chí đề phòng địch đến Hà Nội vì phái đoàn Bilatov. Silop cười khinh mạn, sự thật đã rõ như 2 với 2 là 4. Tháng trước, phái đoàn ghé Đông Đức. Bọn điệp viên ngu ngốc của phòng nhì và Intelligence Service toan bắt cóc Bilatov. Chúng đã thất bại, tất chúng sẽ tìm cách bắt cóc lần nữa ở đây. Tính mạng Bilatov còn quý hơn tính mạng 10 sư đoàn binh sĩ thiện chiến. Không lẽ địch cử một nhân viên hữu hạng ra đây để ăn cắp một bản mật mã hoặc giao chỉ thị cho một vài cơ sở gián điệp? Tất phải nhằm một vụ vô cùng quan trọng. Vụ này không thể ngoài vụ Bilatov. BF cắt đầu một điếu xì gà to tướng, bật lửa hút khoái trá rồi cười lớn để lộ 2 cái răng nanh bịt vàng. Hừ, chúng tưởng mình ngu.
Chúng sẽ biết chuyến này là chuyến đi cuối cùng của thằng bé Z28. Và cả lão chủ của hắn nữa. Phen này chúng sẽ được chôn cùng một huyệt hết. Silop cũng cười. Lây niềm vui của hai đồng chí lãnh đạo, Phạm Linh phá lên cười như nắc nẻ. Đột nhiên, như nhớ ra chuyện gì, Phạm Linh ngừng cười, rồi hỏi Silop liệu hắn dám vác mặt tới chỗ hẹn không? Silop đáp chắc chắn sẽ đến. Nguyễn Đoàn là khâu liên lạc duy nhất của hắn ở đây. Dầu nguy hiểm đến mấy hắn cũng phải đến, vả lại tôi không lạ gì tính gan lì của hắn. Ví phỏng hắn không dám đến cũng chẳng sao. Trước hay sau, hắn cũng phải dẫn sắc đến phái đoàn Bilatov. Khi ấy, ta phóng tay cũng chưa muộn. Phạm Linh gật đầu khâm phục, đồng chí tiên đoán như thần. Silop nghiêm nét mặt một cách kiêu hãnh, cơ quan của ta vẫn được tiếng là giỏi nhất thế giới. Rồi phen này đồng chí nghiệm xem sai hay đúng. Cánh cửa mở hé, Phạm Linh bắt tay Silop, BF và trở ra đường, trèo lên xe Pobieda phóng thẳng, lòng vui như mở hội. Phen này Z28 sẽ lọt vào cái bẫy do hắn trương ra. Rồi Silop, BF sẽ không chê hắn là tập sự nữa. Sao ồ, không lẽ phản gián ở đây gồm toàn nhân viên tập sự? Vô lý, vừa soi gương, chải lại mớ tóc cán bộ ngắn ngủn, Văn Bình vừa lẩm bẩm một mình, đêm qua chàng ngủ một giấc đến sáng, như một cán bộ thực sự, sau phiên họp mệt mỏi với cấp trên ở bộ. Ánh nắng buổi sáng mùa đông hình như không đủ sức đánh tan những đám mây đen đè nặng lên thành phố, nên Văn Bình có cảm tưởng Hà Nội không có mặt trời. Tiếng xe cộ từ dưới đường vẳng lên, còi xe lửa từ ga Hàng Cỏ thét lớn báo hiệu chuyến tàu Nam vừa tới. Hôm qua cũng vào giờ này, chuyến tàu Nam nhả chàng xuống giữa thủ đô Hà Nội. 24 giờ vừa trôi qua, chàng mở hộp bánh khô mua hôm qua tại cửa hàng Mậu Dịch ở phố Tôn Đản ra ăn cho đỡ đói. Ăn xong, chàng chiêu một ngụm bia quốc doanh rồi rút thuốc lá Thăng Long ra hút. Cuộc gặp gỡ hôm qua bị hỏng, nhưng còn cuộc gặp gỡ phòng hờ tối nay nữa. Hồi nãy đọc báo thời mới chàng được tin Đoàn đã trốn thoát. Thật may cho chàng và cả cho Đoàn vì hơn một lần chàng đã bị công an cộng sản tóm bắt và tra khảo. Lần nào thoát chết chàng cũng mang một kỷ niệm sâu xa và nhiều vết thẹo không bao giờ lành lại như cũ. Đồng hồ tay chàng chỉ đúng 12 giờ rưỡi trưa. Chàng đọc cuốn sách hồng mà nhà xuất bản Kim Đồng xuất bản riêng bán cho trẻ em, cho đỡ buồn. Ở cái đất cộng sản này đọc chuyện nào cũng khô khan, may ra có chuyện nhi đồng là còn vui vui đôi chút. Kinh nghiệm này chàng đã thu nhập được sau nhiều phen hoạt động trên đất Nga và trong các nước cộng sản Đông Âu, đọc mãi cũng chán, chàng lại trèo lên giường ngủ. Ngủ không được chàng lại đọc sách, thời khắc chờ đợi trong lòng địch bao giờ cũng như dừng lại một chỗ, 4 giờ chiều. Chàng thay bộ quần áo mới bằng vải kaki tiệp khắc, vứt cái mũ bất hủ lại trên giường cùng chiếc xà cột ra, nhưng không quên khẩu man lý chơ 9 ly thân mến đầy đạn. 1 phút đứng trước gương để xem đã hoàn toàn là đồng chí cán bộ tỉnh ủy chưa, sau đó Văn Bình mới yên tâm, mở cửa phòng, khóa lại, xuống cầu thang, ổ khóa phòng trọ chỉ là trò cười, nhất là ở trong vùng cộng sản, nhưng Văn Bình không còn cách nào khác hơn. Trong khi chàng đi vắng, cán bộ quản lý đến xét phòng và khám phá ra cái điện đài nhỏ xíu giấu trong tủ áo thì nguy to. Nhưng Văn Bình chắt lưỡi một cái nhẹ, cố xua đuổi ý nghĩ không hay ấy, phòng tiếp tân vắng như chùa Bà Đanh. Không một bóng phụ nữ, dẫu là thứ phụ nữ gầy nhẳng hay béo thù lu, thứ phụ nữ mà Văn Bình không bao giờ thèm để mắt, khiến chàng bất giác thở dài. Vẫn cái lão đồng chí già nua ngồi sau quầy tiếp tân, giọng nói đàng trong không thèm ngẩng mặt lên nhìn chàng. Vẫn mấy công an viên đội mũ lưới ngồi chụm ở góc nhà đánh bài tu lơ khơ, chàng giơ tay vẫy chào bọn công an viên đáng điệu thân mật rồi khoan thai ra cửa. Một chiếc xích lô đạp qua, chàng ra hiệu cho dừng lại, trèo lên, bảo chạy xuống phố Huế. Còn thời giờ rộng rãi, Văn Bình định xuống rạp chiếu bóng Đại Nam ngồi đến tối. Rạp Đại Nam hôm ấy chiếu một phim Nga, tựa đề câu chuyện một người thủy thủ. Chàng chọn cái ghế khuất trong góc vì rạp vắng bóng khán giả rồi đánh một giấc ngủ bù. Đêm nay chắc chàng có rất nhiều việc làm. 7 giờ, khi trời tối hẳn, thành phố lên đèn đỏ rực, Văn Bình rời rạp chiếu bóng ngược đường Chợ Hôm lên Hàng Khay, bờ hồ. 1 giờ nữa trước cửa sở bưu điện chàng sẽ gặp Đoàn, hoặc một đảng viên thay thế Đoàn. Quang cảnh Hồ Gươm không có gì khác, ngoại trừ một bầu không khí rộn rịp. Buổi tối có meeting lớn tại quảng trường nhà hát Nhân dân gần bờ hồ nên con đường vòng quanh hồ, tuy mùa đông rét buốt, vẫn đông đặc đồng bào qua lại.
Tuy không chạm trán công an viên nào, hoặc kẻ nào có bộ dạng khả nghi, Văn Bình cũng thấy ơn ớn trong lòng. Tối qua ở thư quán Tiến Bộ, chàng cũng nhắm mắt chui đầu vào thòng lọng. Biết đâu, hôm nay đây thòng lọng lại siết thêm nút nữa. Chàng nghĩ nhanh như máy tính điện tử. Đông người có cái lợi là giúp chàng lẩn tránh dễ dàng, nhưng có cái hại nếu đối phương cho nhiều nhân viên chuyên môn trà trộn, chàng chỉ còn nước giơ tay lên hàng. Đi qua khỏi đền Ngọc Sơn, chàng băng ngang vườn hoa Ba Đình, tiến về phía hàng thùng, chàng ghé ngang lò sũ rồi đâm sâu vào một ngõ hẻm. Gặp một người xích lô gác càng trong hẻm, đột nhiên chàng nảy ra sáng kiến ghê gớm. Trông trước trông sau chẳng có ai, Văn Bình tiến sát lại, và không đợi người sa phu lên tiếng, bàn tay chàng đã chẹt cuống họng. Người xích lô bị bất tỉnh và ngã khuỵu xuống. Tứ phía vẫn vắng ngắt, hẻm này ở sau lưng phố hàng sũ vừa hẹp vừa không có đèn nên không ai biết. Nhanh như cắt, Văn Bình lột cái áo nâu của người sa phu mặc vào, và mặc cái áo cán bộ của chàng cho nạn nhân. Ít nhất nạn nhân sẽ mê man 1 tiếng đồng hồ. Đã 8 giờ kém 15. Khi nạn nhân tỉnh dậy, kế hoạch của Văn Bình đã được thực hiện xong. Văn Bình dựng nạn nhân lên xe, đạp từ từ đến cuối hẻm. Trong đó có dãy nhà kho được dùng chứa hàng sành. Chàng mở khóa, đẩy cửa rồi vác người xích lô vào, đặt trên nền nhà. 5 phút sau, cán bộ Văn Bình Đặng Thái Trinh biến thành bác xích lô, đội nón sùm sụp, đạp xe ra phố lò sũ, hàng dầu rồi tiến về sở bưu điện. 8 giờ kém 6 phút, chiếc xe hòm kín mít chở Nguyễn Đoàn đến bờ hồ, đậu gần ga xe điện xế hàng đào từ nãy. Phạm Linh ngồi trong xe với Nguyễn Đoàn và chiếc walkie-talkie. Nhân viên phản gián được lệnh bố trí xung quanh bờ hồ từ chập tối để phòng Văn Bình tới thám thính trước. Gần công viên Ba Đình là cái xe bán cháo của một Hoa Kỳ ều. Đầu kia, xế nhà Goda cũ là một toán gác khác. Trên sân thượng nhà địa ốc, ngân hàng cũ, những tay bắn giỏi của sở phản gián đang dán mắt vào kính ngắm của khẩu súng nòng dài, Tiểu Liên kiểu Đức Hamali Oder. Loài súng này bắn rất nhạy, dầu trong khoảng cách 1 cây số. Mọi tốp công an đều liên lạc thường trực bằng máy walkie-talkie với bộ chỉ huy lưu động của Phạm Linh. Phạm Linh đã huy động gần 50 nhân viên để vây bắt và theo dõi Văn Bình, với chỉ thị bắt sống nếu không thì giết tại trận. Ngồi trong xe, một lần nữa, Phạm Linh ra lệnh bằng vô tuyến cho toán công an trên đường bờ hồ. Toàn thể đều túc trực đầy đủ ở vị trí định trước, một con muỗi cũng khó thoát vòng vây. Phạm Linh coi đồng hồ. Còn 5 phút nữa mới đúng 8 giờ. Hắn ra lệnh cho Nguyễn Đoàn xuống xe. Theo lệnh Phạm Linh, Đoàn sẽ bách bộ từ xe hơi đến ghế xi măng trước sở bưu điện trong vòng 4 phút. Trong khi Đoàn cất bước đến bờ hồ, tất cả những cặp mắt công an theo dõi từng ly. Trong trường hợp gặp Văn Bình, Đoàn sẽ đứng lại nói chuyện 1-2 phút rồi đi thẳng xuống chợ hôm, và qua dãy hàng bán hoa ngày trước đã có một cái xe hòm khắc sơn đen đợi chàng đưa về công an Hàng Cỏ. Khi ấy Văn Bình đang lấy cớ đậu xe ăn cháo gà gần trấn Ba Đình. Đuôi mắt chàng không bỏ sót tác động nào chung quanh, nhất là bóng dáng quen thuộc của Nguyễn Đoàn dưới ánh điện sáng quắc mà chàng đã nhớ kỹ trước khi nhảy dù xuống Văn Điển. Đoàn đã y hẹn, nuốt xong bụng cháo cuối cùng, Văn Bình trả tiền và rành rang lấy tăm xỉa răng. Nhìn bàn tay của người tàu trả tiền lẻ lại, chàng rợn mình. Bàn tay này không của người lao động quen nấu cháo gà mà là bàn tay gân guốc, với cái sống dày cộm của kẻ từng luyện võ Nhật. Bàn tay của kẻ quen đánh lộn, bàn tay của đứa giết người. Trong một tích tắc đồng hồ, chàng thoáng thấy cái nguy đang chờ chàng bên kia đường. Có thể chàng bị vây 4 mặt, nhưng chàng cứ xuất đầu lộ diện. Văn Bình nhún vai, trèo lên yên xe, đạp về phía sở bưu điện. Tiếng giày của Nguyễn Đoàn vẫn nện lộp cộp trên vỉa hè tráng xi măng. Đường quanh hồ bắt đầu thưa người. Tiếng quần chúng họp meeting và hoan hô rầm rĩ ở sân nhà hát lớn đập vào tai chàng. Không hiểu sao lòng chàng lại thanh tịnh lạ thường. Bất giác chàng nhớ lại những khuôn mặt thân yêu trong đời. Khuôn mặt quả cảm của 2 anh bị giết ở Lục An Châu, khuôn mặt quắc thước của mẹ mà chàng biết là gần đất xa trời. Và nhất là khuôn mặt trang nghiêm, khắc khổ nhưng chứa chan thiện cảm của ông Hoàng. Đêm ấy, một đêm không trăng sao, trên vịnh Hạ Long hiểm trở, Nguyễn Đoàn bắt tay ông Tổng Giám đốc Mật vụ lần cuối cùng trong phòng thuyền trưởng tàu ngầm trước khi tiềm vọng kính được kéo xuống và chiếc tiềm thủy đỉnh nhỏ bé hình xì gà tắt máy ngoi lên mặt biển, giữa 2 dặng núi đá đen ngòm. Ông Hoàng không quản ngại nguy hiểm đích thân tiễn chàng lên bong, lặng lẽ nhìn chiếc cano cao su bập bềnh chở chàng vào bờ gặp rét,
30, điệp viên lãnh đạo thường trực của sở ở miền Bắc bị tuyến. Ông Hoàng lặng lẽ nắm bàn tay chàng, giọng thân mật, tôi muốn hỏi anh lần nữa. Hoạt động ở hậu địch là công tác vô cùng nguy hiểm, có thể bị bắt, bị giết bất cứ lúc nào. Anh có toàn quyền từ chối nếu anh muốn. Bổn phận cũng như lương tâm của tôi không cho phép tôi đưa người cộng sự vào chỗ chết. Trong bóng tối đen ngòm, một vài ngọn sóng nhô lên lóe sáng như phết lân tinh. Nguyễn Đoàn nghiêm giọng, thưa ông, được đi thế này là vinh dự lớn cho tôi. Lúc ký đơn gia nhập, tôi đã cân nhắc nhiều sự sống và sự chết, Đoàn không nói gì thêm nữa. Chàng phục vụ dưới quyền ông Hoàng từ trước Hiệp định Geneva. Sau ngày đất nước chia đôi chàng ở lại Hà Nội theo lệnh của sở. Một thời gian sau, chàng bí mật vào Sài Gòn học khóa huấn luyện đặc biệt. Chàng lưu lại miền Nam một năm trước khi trở về Hà Nội. Rồi chàng bị bắt, Nguyễn Đoàn biết chàng không còn sống trên cõi đời này bao lâu nữa. Vì chàng không thể phản bội, trước khi vĩnh biệt chàng quyết lưu lại một cái gì cho anh em trong phong trào. Chuỗi hạt gắn hình Thiên Chúa chàng đeo trên cổ từ thuở bé, từ thuở còn là cậu học trò nghịch ngợm ở trường Hàng Bột, đã bị cai tù tước đoạt đêm trước. Bức tượng không còn trên ngực chàng nữa nhưng hình ảnh hiền từ vạn năm của Chúa Giêsu lại gần chàng hơn bao giờ hết. Chàng nâng tay ngang ngực, miệng lẩm bẩm, lạy Chúa, xin Chúa tha tội cho con. Nguyễn Đoàn ngồi bệt xuống ghế xi măng trước công thự bưu điện. Chung quanh rất thưa người nhưng Đoàn biết rõ hàng chục tay súng ẩn núp đâu đây đang hướng về ghế đá, đúng 8 giờ tối. Nguyễn Đoàn nhớn nhác nhìn quanh, không lẽ Văn Bình lại bỏ hẹn không đến, chiếc xích lô của Văn Bình còn cách ghế đá độ 20 thước, đôi mắt Văn Bình dán chặt vào hai bên đường. Chàng đánh hơi thấy một biến cố ghê gớm, cảm giác này giống cảm giác phát xuất từ giác quan thứ 6 của con mãnh thú trong rừng rậm đối diện người thợ săn đang tiến vào bóng tối, takata, takata, takata. Tiếng Tiểu Liên nổ giòn một loạt làm Văn Bình kinh hoàng. Tấn thảm kịch diễn ra trong khoảng thời gian độ 5 giây đồng hồ. Một chiếc xe hơi Skoda sơn đen đột ngột từ đền Ngọc Sơn hiện ra phóng như bay về phía nhà bưu điện. Tài xế suýt đâm vào chàng, và khi qua ghế xi măng Nguyễn Đoàn ngồi, cửa kính phía trước khạc ra những tia lửa đỏ ối. Văn Bình thoáng thấy Nguyễn Đoàn ngã gục về đằng trước, không kể nguy hiểm. Văn Bình tung càng xích lô, chạy lại chỗ Nguyễn Đoàn bị bắn, giữa lúc hàng trăm tiếng súng lớn nhỏ nổ tiếp nhau như xé toang nhĩ tai của chàng. Một nhóm người ở đâu không biết chạy tới phụ lực đỡ Nguyễn Đoàn dậy. Ánh điện chiếu rõ nét mặt mệt nhọc mất máu của Đoàn. Tuy vậy chàng vẫn còn tỉnh. Giữa đám đông hỗn độn ấy, Văn Bình nhìn mắt Nguyễn Đoàn, thốt nhanh, Z28 đây, muốn nói gì không? Nói đi, như thể một sức mạnh vô hình vừa mới báo hiệu cho Đoàn biết kẻ hỏi chàng là người đồng chí mà chàng sẽ gặp nên chàng cố dướn mình lên, thều thào, Depolizei. Das ist Versuch, Văn Bình đứng phắt dậy. Phạm Linh từ xe hòm đen nhảy xuống. Thừa lúc nhốn nháo, Văn Bình đi lùi ra dạng Liễu Sát Hồ, chen giữa đám người vừa đi biểu tình về, lần về phía nhà ga xe điện. Chiếc Skoda vừa bắn Đoàn ngã vẫn chạy loạng choạng như say rượu. Tài xế bị trúng đạn tử thương nên chiếc xe không người lái đâm bổ vào cây cổ thụ bên đường, lộn ngược mấy vòng trước khi bốc cháy đùng đùng. Người sử dụng khẩu Tiểu Liên bị văng khỏi xe, quần áo đầy máu, dãy đành đạch vài cái rồi tắt thở. Văn Bình cố nén tiếng thở dài. Trước mắt chàng hai nhân viên cảm tử của ông Hoàng vừa hy sinh trong vùng địch, Nguyễn Đoàn được khiêng lên cáng chở vào bệnh viện Phụ Doãn. 5 phút sau khi bị bắn, Đoàn được chuyển sang phòng lạnh, tại đó một toán bác sĩ và y tá đợi sẵn với các dụng cụ hồi sinh. Phạm Linh, mặt tái như gà cắt tiết, tần ngần ngoài cửa phòng lạnh, tai không rời ống điện thoại. Tiếng nói gắt gỏng của phó trưởng ty biệt phái R.U. BF vang rền trong ống nghe, đồ ăn hại, tóm cổ được thằng Z28 chưa? Phạm Linh đáp nhỏ như sợ bị nghe trộm, thưa hắn không đến. Tiếng BF cười ghê rợn, hừ, hắn không đến, vậy ai đỡ Nguyễn Đoàn dậy, và ai là người đầu tiên nói chuyện với hắn? Phạm Linh bịt ống nói, quay sang hỏi viên phụ tá phản gián, giọng hơi run, anh có mặt ngay sau khi Đoàn bị bắt hả? Vâng. Ai nói chuyện với Đoàn trước, tôi không nhìn rõ mặt hắn, chắc là nhân viên của sở. Đoàn chối chăng gì không có, nói được một câu tiếng Đức. Dường như tiếng Depolizei nghĩa là công an, phải. Phạm Linh báo cáo với BF, thưa, một nhân viên của tôi đã trò chuyện với Đoàn. Đoàn chỉ thốt được một tiếng, hình như là Depolizei. BF cười rít lên, giọng tức giận, hừ, vẫn là đồ ăn hại.
Phải đâu, hắn chỉ nói được mỗi tiếng De Polizei. Còn tiếng Das ist versucht đi đâu, thưa, tại sao đồng chí cố vấn ở văn phòng mà lại nghe rõ như vậy, hà, tôi ở nhà nhưng tai tôi khắp nơi, nghe chưa? Anh đừng bao giờ quên trong số nhân viên làm với anh, bọn trung thành với tôi và ăn lương của Liên Xô không phải là ít. Họ còn trung thành hơn anh nhiều. Biết anh bất lực nên tôi cho người theo sát nút thằng Z28. Hắn không thoát khỏi tay ta đâu. Này, alo, anh có ý nghĩ gì về câu chối chăng của Nguyễn Đoàn? Dạ, không. Đó là tiếng Đức phải. Nghĩa là công an tới bắt mày đấy. Theo tôi, có thể là ám hiệu. Anh phải tìm ra ý nghĩa của ám hiệu ấy. Alo, cố cứu thằng Đoàn khỏi chết. Khi hắn tỉnh lại thì dỗ dành, hoặc dỗ dành không được thì cắt xẻo hắn ra từng miếng thịt để hỏi ý nghĩa. Thưa, vâng, BF dằn ống nói kêu dầm. Phạm Linh bàng hoàng như tỉnh mộng. Thì ra người nghe câu chối chăng của Nguyễn Đoàn là Văn Bình. Văn Bình mi quyết không thoát khỏi tay ta. Phạm Linh lớn tiếng hỏi viên phụ tá, anh biết tên người nhân viên ấy không? Không, tại sao anh quả quyết không phải là, địch nào dám trường mặt đến đó, biện luận như anh không có nghĩa gì hết. Nếu là địch thì bọn mình chết cả nút. Viên y sĩ trưởng mặc áo choàng trắng vẻ mặt nghiêm trang, rời phòng hồi sinh. Phạm Linh băn khoăn, nạn nhân thoát chết được không? Viên bác sĩ gật đầu. Phạm Linh, giọng xun xoe, nếu bác sĩ không phản đối, tôi sẽ hỏi chuyện nạn nhân ngay bây giờ. Bác sĩ lắc đầu, đồng chí muốn giết hắn thì cứ hỏi, Nhược Bằng muốn hắn khai những điều bổ ích thì hãy dằn lòng đến nửa đêm. Khi ấy đồng chí muốn đem hắn ra chặt tay, chặt chân tôi cũng không dám ngăn cản, nghĩa là hắn đang mệt lắm và mất khá nhiều máu. Cũng may chỉ bị 3 viên đạn vào vai mà thôi. Đồng chí ráng chờ 2 giờ đồng hồ nữa. Đúng nửa đêm lấy cung mới được, Phạm Linh gật đầu. Dáng điệu bực bội, cửa phòng lạnh đóng chặt, mọi người đều ra hết, bên trong chỉ còn lại Nguyễn Đoàn và cô y tá. Sao Văn Bình dừng trước ga xe điện, lấy vé đi hàng than. Sở dĩ chàng đi ngược lên phía bắc thành phố vì thấy chuyến đi xuôi có ít người sợ bị nhận diện dễ dàng. Chàng chen vào tận trong cùng giữa khi con tàu kêu chuông reng reng và chuyển bánh, đột nhiên chàng để ý đến một người mặc lối cán bộ đứng vơ vẩn dưới đường dày, đợi xe điện chạy mới bám nhảy lên. Đã sống nhiều năm trong những trường hợp tương tự, chàng có cảm giác là bị theo dõi, người lạ mặt không lên toa chàng. Chàng tiến lại bực cấp, ngoái cổ nhìn phía sau. Một chiếc xe Pobieda sơn đen, chạy từ từ, dòng như không muốn vượt xe điện. Tuy nhiên chàng cũng chưa dám chắc có bị theo dõi hay không, tàu ngừng ở trạm hàng đường. Chiếc xe hồi nãy biến dạng, từ phố Hàng Bạc tiến ra một chiếc xe Tacha cũng sơn đen, và cũng chạy từ từ bám đít xe điện. Đến trạm chợ Đồng Xuân, chiếc Tacha lại biến dạng, và một chiếc xe Medusa nhỏ xíu của Ba Lan hiện ra. Chàng chợt hiểu, đó là nguyên tắc theo dõi khoa học được mọi sở mật vụ quốc tế áp dụng. Mỗi chặng tàu dừng, có ngã tư đông đúc, lại đổi phương tiện theo dõi. Tất mỗi khi tàu dừng, địch lại cho thêm một nhân viên nữa trèo lên tàu siết chặt vòng vây quanh chàng, đợi xe điện kêu reng reng và chuyển bánh, Văn Bình mới thoát xuống bám vào chuyến xe điện đi xuôi xuống bờ hồ vừa chạy qua. Chàng cần thử lại bài toán, thử xem địch muốn bắt sống hay chỉ muốn theo chàng mà chưa bắt. Chàng đoán không sai, chỉ 1 phút sau, một hành khách nhảy từ xe điện hàng than sang xe điện xuôi chợ hôm. Đoàn xe điện tiến về bờ hồ, chàng lại gặp chiếc Pobieda sơn đen quen thuộc, nhưng lần này nó lại chạy trước tàu điện, vẫn những nguyên tắc theo dõi khoa học mà bất cứ nhân viên điệp báo khôn ngoan nào cũng học nằm lòng. Nhưng kể từ phút này, điều chàng có thể tin chắc là địch chỉ muốn theo sát chứ chưa bắt, ngoại trừ trường hợp chàng ra tay trước, gần đến bờ hồ, chàng lại bám xe điện hàng bông trở lên ô Cầu Giấy. Phen này chàng khó có hy vọng đổi tàu nữa, chàng phải tìm cách thoát thân dọc đường. Xe điện qua vườn hoa Cửa Nam, đến một con hẻm tối om, le lói một ngọn đèn điện ở đầu đường. Thản nhiên như không biết bị theo, Văn Bình bước xuống, thản nhiên bước vào hẻm. Văn Bình rảo bước đến một ngôi biệt thự cũ, nhanh như cắt chàng nhảy chéo sang bên, núp dưới cánh cổng lớn. Chân chàng giận sang đan lốp ô tô nên không gây ra tiếng động. 2 phút sau, một bóng đen mặc đồ cán bộ lặng lẽ bước qua. Tới chỗ chàng núp, hắn tốc lại như đánh hơi thấy cạm bẫy, nhưng Văn Bình không cho hắn một tích tắc đồng hồ nào nghĩ ngợi nữa. Bàn tay sắt của chàng đã kẹp cổ họng hắn như trong gọng kềm. Hắn đờ người không kịp chống cự.
Văn Bình kéo cây thịt cứng đờ vào trong cổng, rồi móc túi quần hắn, tịch thu ví ra, bỏ vào túi chàng. TTT, đăng nhập để dùng các tính năng, lưu sách đang đọc, lưu vị trí đọc và nâu thực nội dung yêu thích. Chọn màu nền trang sam sepia đen tăng giảm phông chữ A cộng AA, chọn phông chữ Arial Buckley Minion Patrick Hen Roboto cần đen noticer text tham new Roman Palatino Liner tai trinh thám hình sự. 28 vượt tuyến chương IVTTZ, 28 vượt tuyến chương IVTT, chương 4 TT, theo kinh nghiệm quốc tế, chàng biết trong vòng một vài phút nữa tên thứ hai sẽ xuất hiện. Lệ thường chỉ cần một nhân viên đi theo nhưng đôi khi lại dùng 2 hoặc 3 đi sau để trợ ứng cho tên đi trước, hoặc đôi khi dùng một tên đi trước và một tên đi sau còn người bị theo kẹt ở giữa. Nghe tiếng dép cọ mặt gạch sèn sẹt, Văn Bình biết tên thứ hai sắp đến. Chàng không núp trong tối nữa mà đi ngược về phía hắn. Tên này không phải là điệp viên tập sự như bạn hắn. Hắn đã chuẩn bị kỹ lưỡng, chàng vừa đến gần hắn đã dí nhanh mũi súng vào ngực khiến chàng trở tay không kịp. Hắn cao trên 1 TH80 và nặng trên 70 kg. Và là người ngoại quốc, căn cứ vào nước da, cặp mắt xanh biếc óng ánh sáng trong bóng đêm bên trên cái mũi lõ. Hắn là người Nga vì Văn Bình nghe hắn ra lệnh cho chàng bằng tiếng Nga, không nước cửa quậy. Giơ tay lên, Văn Bình chỉ còn nước giơ tay lên khỏi đầu. Người Nga này nói tiếp, quay lưng lại, đâm thẳng vào bức tường phía trước. Văn Bình lùi lũi vâng theo. Hai tay chấm tường, đầu phải đụng tường nghe chưa? Hai bàn chân lùi ra, cách tường 30 phân. Được, làm cách nào cho thân với tường nghiêng góc 45 độ. Văn Bình nhủ thầm, thằng này là tay chơi. Đứng nghiêng góc 45 độ là môn đứng khó thể phản công. Như đoán được ý nghĩ của Văn Bình, người lạ cười ngạo mạn, nghĩ cách cướp súng hả? Đừng mộng mị mất công. Văn Bình cười mũi, hừ, ông anh cũng là dân trong nghề. Ông anh ở trung tâm phải không? Có ở trung tâm mới biết ông bạn đêm nay là Văn Bình chứ. Người lạ thọc tay vào túi trong của Văn Bình rút khẩu man lý chơ 9 ly. Đó là tích tắc chàng mong đợi để cướp lại quyền chủ động. Chàng nhích người, quay luôn một vòng 90 độ, rồi vừa quay, bàn tay phải của chàng vừa đập vào tay cầm súng của người lạ. Tuy vậy, hắn vẫn bắn kịp viên đạn thứ nhất. Đầu súng lắp cao su hãm thanh nên đạn bắn ra nghe, bộp, như tiếng mở nút chai sâm banh. Cùng một lúc với tay phải chặn súng, tay trái của chàng nhắm yết hầu đối phương quật chéo thật mạnh. Đối phương là kẻ sành sỏi trong nghề đánh lộn nên hắn đành buông súng để dướn người ra phía sau tránh ngọn đòn sát nhân của Văn Bình. Địch mất súng, thế trận bây giờ đồng đều. Văn Bình yên tâm hơn. Chàng dấn thêm bước nữa dùng một thế võ nhật quyết liệt chặt đứt xương vai đối phương. Nhưng người Nga của TRU âm tường khá nhiều bí kíp nhu đạo nên nhiều miếng đòn của Văn Bình bị lật ngược lại, đồng thời ngọn cước bất ngờ của hắn bắn như mũi tên vào bụng dưới Văn Bình khiến chàng ngã ngồi. Địch vụt lại, hai tay siết chặt cổ, bật chàng sóng xoài trên đất. Văn Bình bị đè ngửa, hai chân chàng bị khóa trái, cổ chàng bị kẹp gọn giữa kềm tay của địch. Bị lọt vào thế võ hiểm này, nếu không phải là Văn Bình thì đã gãy liệt xương sống. Song Văn Bình đã vận lực đẩy bắn người lạ ra ngoài. Hai người lại ôm nhau vật vùi trên vỉa hè và lần này Văn Bình ngồi trên. Chàng nghe rõ hơi thở dồn dập của đối phương và bàn tay lông lá của hắn đang tìm cách bóp vụn nách chàng. Chàng hơi cùi chỏ đánh bật bàn tay đối phương và bồi thêm trái đấm thôi sơn giữa mặt hắn. Chàng đinh ninh quả đấm thiên thần sẽ làm cho gãy răng và trào máu. Ngờ đâu hắn chịu đòn quen nên không bất tỉnh. Văn Bình định tặng phát nữa vào yết hầu để gửi hắn cho cha già Stalin làm hộ vệ viên dưới suối vàng thì đột nhiên từ đầu hẻm ánh đèn pha chiếu đúng vào chỗ chàng kèm theo tiếng gọi thất thanh bằng Nga ngữ, BF. BF, thì ra người Nga lạ mặt này là BF. Mấy năm trước Văn Bình từng chạm trán hắn ở Bukazet và lần ấy chàng cũng bị hắn săn đuổi giáo giết. BF, BF, chàng vọt ra ngoài ánh sáng của đèn pha trong khi một loạt đạn tiểu liên nổ ra rả. Chàng phi thân qua tường, đáp xuống sân biệt thự cổ, rồi băng thật nhanh vào trong. Ở ngoài, tiếng xi lốp gọi BF vẫn vang dâng. Văn Bình vượt một bức tường khác rớt xuống cái hẻm tối om dẫn ra phố Hàng Bông. Ngoài đường, thiên hạ đi lại nườm nượp. Ra khỏi hẻm Văn Bình thấy một chiếc xe 4 mã lực hiệu Moskvich do Nga chế tạo dừng trước một tiệm ăn kế cận. Một cặp trai gái mặc y phục tàu bước xuống, có lẽ là vợ chồng cố vấn Trung Cộng.
Tài xế người Việt ngồi sau tay lái, chờ đôi trai gái khuất sau cửa nhà hàng. Văn Bình ung dung mở cửa xe, chui vào ngồi đóng sầm cửa, dí súng vào lưng tài xế, với lời đe dọa, lái đi mau, kẻo ăn đạn đồng nát sọ. Anh tài xế ríu ríu sang số, phóng thẳng. Từ khi Văn Bình rời ngõ hẻm đến khi xe dứt khỏi lề chỉ độ 10 giây đồng hồ. Chiếc xe sơn xanh chạy lộn lại cái hẻm hồi nãy Văn Bình vật lộn với BZ. Một đoàn xe công an có cọc vô tuyến điện dài lòng thòng chở đầy lính đội mũ sắt cấp tiểu liên, đậu dần dần bên đường. Sâu trong hẻm, ánh đèn pha vẫn lục soát bóng tối. Xe chạy đến Hàng Lọng, Văn Bình bắt tài xế tăng thêm tốc độ. Quẹo sang đường Lý Thường Kiệt, chàng hạ lệnh trèo lên lề. Một phát bá súng vào trũng gáy, người tài xế gục đầu xuống vô lăng. Văn Bình đẩy hắn sang bên, cầm lái bon bon về hàng bông thợ ruộng. Qua khỏi công viên cuối đường, gần nhà pha hỏa lò, chàng dừng xe, tắt máy bên lề, vứt khóa vào lòng anh tài xế bất tỉnh rồi xuống xe huýt sáo bài, chiến thắng sông Lô, bài ca đang thịnh hành ở Hà Nội, sửa lại dáng đi cán bộ, rồi ung dung về khách sạn Hòa Bình. Sao Nguyễn Đoàn cửa quậy trên chiếc giường trải nệm màu xám. Y sĩ đã tiếp máu cho chàng, và chàng đang tỉnh lại dần dần. Ý nghĩ đầu tiên của chàng là chàng thấy mình còn sống. Nhìn quanh, Nguyễn Đoàn không gặp ai ngoại trừ cô y tá mặc đồ trắng, đứng bên cửa sổ đóng kín. Chàng nghe tiếng máy lạnh chạy rồ rồ. Căn phòng chỉ có cái giường chàng đang nằm, cái tủ lớn và cái bàn đêm. Cạnh giường là hai cái ghế gỗ có dựa. Thế thôi, chàng không ngạc nhiên mấy khi được đưa vào khu điều trị tối tân này, thường lệ chỉ dành cho cán bộ cao cấp. Vì, tuy chàng là can phạm, tuy chàng là đối phương của Phạm Linh, hắn vẫn muốn chàng sống để cung cấp tài liệu cho Sở Phản gián Hà Nội. Khi chàng tỉnh lại, chắc chắn Phạm Linh sẽ đích thân thẩm vấn và cuộc tra tấn tinh thần lẫn vật chất có thể sẽ tái diễn. Vì vậy, tuy đã tỉnh chàng chưa mở mắt vội, chàng gắng nằm yên để suy nghĩ về kế hoạch phải làm. Trốn khỏi bệnh viện là điều chàng không bao giờ nghĩ đến, vai chàng đã bị thương, xương gần gãy, toàn thân bị tra khảo đã rời ra như bún. Và lại dầu chàng có phép quỷ thuật để đào tẩu, chàng cũng trở nên vô ích. Từ phút chàng bị bắt, chàng không còn là cái may cho anh em nữa mà là cái hại. Anh em mến chàng nhưng ai cũng mong chàng chết càng sớm càng tốt. Chàng chết, tổ chức mới khỏi bại lộ. Chàng chết, anh em mới có thể yên chí tiếp tục công tác. Bất giác chàng nghĩ đến chiếc xe Skoda bí mật xả súng vào người chàng. Xe phóng quá nhanh, chàng không thấy rõ người bên trong nhưng biết chắc không phải là nhân viên của Phạm Linh. Sở Phản gián cần chàng làm con răng, con mồi để bắt Z28 và các đồng chí khác, họa điên mới hạ sát chàng. Có thể đó là, chàng không kịp nghĩ hết, tiếng chuông điện thoại réo lên trong phòng. Tuy nhắm mắt, chàng vẫn thấy người y tá nhấc ống nghe áp vào tai, mắt chăm chú nhìn chàng, thưa vâng. Trông có vẻ tỉnh rồi. Xin mời đồng chí lên ngay. 5 phút à, vâng, tôi xin đợi. 5 phút nữa, còn 5 phút nữa Phạm Linh sẽ đến, tái diễn tấn trò hành hạ chàng. Chàng dựa trên khuỷu tay ngồi dậy, cô y tá chạy lại đỡ chàng. Nguyễn Đoàn cố nói thật lớn, khát quá, xin cô hớp nước. Muốn rót nước tắt cô y tá phải sang phòng bên, chàng cũng dám mong có thế. Trù trừ 1 phút, người nữ y tá đẩy chàng nằm xuống, kéo chăn che cằm rồi mở cửa hối hả chạy ra hành lang. Cửa phòng vừa đóng, nhanh như chớp Nguyễn Đoàn tung mền nhỏm dậy. Chàng quên tất cả những vết thương và vết đạn trên thân thể. Như người khỏe mạnh, Nguyễn Đoàn ào lại cửa sổ. Cửa sổ phòng lạnh được đóng chặt gồm 2 lớp, cửa kính và cửa lá sách không có chấn song sắt. Nguyễn Đoàn thu hết tàn lực vặn cái kê môn dỉ sét để mở cửa kính. Mồ hôi chàng ướt đầm trũng gáy, tay chàng đau nhói như bị gãy làm nhiều khúc. Nguyễn Đoàn kéo 2 cánh cửa kính vào trong, thò tay ra ngoài, mở nắm cửa lá sách. Sau cùng 2 cánh cửa trước bị đẩy tung ra ngoài. Khí lạnh buôn buốt, khác hẳn khí lạnh được điều hòa trong phòng đập vào mũi, vào da thịt chàng. Nguyễn Đoàn hít một hơi dài, như muốn thu vào lá phổi bị tù hãm toàn thể bầu trời bao la. Chàng đột nhiên nhớ lại những hình ảnh thân mến nhất đời. Mẹ chàng, người đàn bà tần tảo nuôi đàn con đông đúc. Hồi còn đi học, chàng ôm mộng làm y sĩ, kiếm tiền để trả ơn mẹ. Mẹ chàng, người đàn bà suốt đời không được ăn miếng ngon, suốt đời không được mặc áo quần lành lặn. Nhưng tiếng gọi tổ quốc đã mạnh hơn tiếng gọi gia đình.
Chàng bỏ học hành, bỏ hy vọng làm giàu, bỏ thú vui của tuổi thanh niên, lao đầu vào nghề tình báo đầy nguy hiểm trong lòng địch. Ông Hoàng, với điếu xì gà cháy đỏ, như quanh năm không bao giờ tắt, với cặp kính cận thị dày cộm, ám hơi, lúc nào cũng phải lau bằng miếng da trừ nho nhỏ, xinh xinh, cất trong túi áo trên. Z30, người anh cả đầy kinh nghiệm, đầy tinh thần hy sinh của tổ chức. Bỗng một dáng người mềm mại từ bóng tối quá khứ hiện ra, trùm lên tất cả. Một thiếu nữ có đôi mắt buồn lạ lùng, đôi mắt trong veo không chút gợn, đôi mắt ươn ướt như ứa lệ suốt ngày. Tên nàng là Hồng, Thúy Hồng. Nhiều tối, nàng ngồi bên chàng, lặng lẽ ngắm mặt hồ Tây, nghe từng chiếc lá nhẹ rơi trên mặt nước. Nàng thủ thỉ vào tai chàng, Đoàn ơi, em đang đan cái áo len dài tay cho anh. Dạo này, anh húng hắng ho, cẩn thận không khéo đau phổi, tiền đâu mà mua thuốc. Đoàn ơi, anh cưới em làm vợ đi, tại sao em ngập ngừng? Thầy mẹ em đều bằng lòng, em biết rồi, anh có nhiều điều quan trọng giấu em. Nghe nàng nói, Nguyễn Đoàn thở dài, trên đời, anh chưa yêu ai bằng yêu em. Nhưng chính vì yêu em, anh chưa dám nghĩ đến lập gia thất với em, anh không muốn em quá muộn sớm. Em còn trẻ, lại đẹp. Thúy Hồng òa khóc, Đoàn ơi, anh đừng nói bậy. Hai người gặp nhau lần cuối cách đây 3 tháng. Chàng cố tình tránh nàng, vì sợ nàng bị liên lụy. Nàng viết cho chàng nhiều lá thư, chàng đọc xong rồi đốt nhưng không trả lời. Rồi chàng đổi chỗ ở. Đêm nay, đôi mắt buồn, nụ cười buồn của Thúy Hồng hiện ra trong trí chàng. Nguyễn Đoàn nghiến răng để khỏi khóc, rồi ló đầu qua cửa sổ. Cửa phòng xịch mở, bóng dáng cao lớn của Phạm Linh, trưởng ban phản gián Hà Nội, dừng lại một giây trên ngưỡng cửa. Nhưng một giây đồng hồ quý báu ấy đã đủ cho Phạm Linh đọc thấu ý nghĩ của Nguyễn Đoàn. Và Nguyễn Đoàn cũng đủ thời gian thi hành ý định. Phạm Linh vụt lại, song Đoàn đã phản ứng nhanh hơn. Chàng bổ đầu qua khung cửa trống. Trước khi đâm xuống sân gạch ở dưới, cao gần 10 thước, con mắt mở rộng, gan dạ bình thản của Nguyễn Đoàn tức Z61 của Sở Mật vụ, còn nhìn thấy một ngôi sao lẻ loi bùng sáng mãnh liệt ở phương Nam mù mịt. 48 tiếng đồng hồ trước, Văn Bình từ trên cao nhảy xuống cõi sống. Đêm nay, Nguyễn Đoàn cũng từ trên cao nhảy xuống, nhưng là cõi chết. Xa xa có tiếng còi rúc, tiếng còi tàu thủy thê thiết ở bến phà đen. Chương 5. Tiếng còi tàu thủy mà Nguyễn Đoàn nghe trước khi toàn thân dập nát, cũng vẳng đến tai Văn Bình, đã 12 rưỡi đêm. Lại một ngày nữa trôi qua, Văn Bình vẫn không tiếp xúc được với phong trào yêu nước. Từ nãy đến giờ, chàng nghiền ngẫm về câu nói bằng tiếng Đức của Đoàn trên đường bờ hồ mà chưa xuyên thủng được nghĩa. Nghĩa đen dĩ nhiên chàng đã hiểu, nhưng còn nghĩa bóng. Cũng có thể câu nói này không có nghĩa bóng vì Nguyễn Đoàn từng sống bên Đức, từng nói tiếng Đức quen và muốn dùng thứ tiếng ít ngòi hiểu này để báo với chàng là địch đang bủa vây bốn mặt. 30 phút nữa chàng sẽ đánh điện cho ông Hoàng. Giờ này chắc ông Hoàng đang lênh đênh trên tàu ngầm ngoài khơi Hòn Nẹ, gần Sầm Sơn. Sở dĩ Tiềm Thủy định chở ông vào tận vùng địch, vì công tác giao cho Văn Bình thập phần quan trọng, ông cần có mặt tại chỗ để chỉ huy. Khi chàng lên đường, ông Hoàng đã dặn đi dặn lại điều đó. Khác với bao điệp vụ đã qua, chuyến này ông yêu cầu chàng tuyệt đối thận trọng vì nếu hớ hênh trong hành động, hoặc hớ hênh trong việc chuyển tin, địch sẽ khám phá ra giềng mối của tổ chức và nhất là tìm ra sự hiện diện của ông cách bờ biển Sầm Sơn 3-4 cây số. Văn Bình mở nút chai bia tiệp khắc, nốc một hơi hết sạch. Tuy chàng không thích uống bia nhưng ở đây dễ đâu tìm ra rượu whisky. 2 ngày dòng dã không được một giọt whisky vào dạ dày đối với chàng dài như 2 tuần lễ. Kỳ hạn ông Hoàng ấn định cho chàng là 1 tuần lễ là lâu nhất. Con tàu túc trực ngoài khơi sẽ nhô lên vào giờ và địa điểm đã định để đón Văn Bình, đưa về miền Nam vĩ tuyến 17. Nghĩ đến Nguyên Hương, cô thư ký riêng trẻ đẹp của ông Hoàng, Văn Bình cảm thấy thèm, nước bọt tràn lên miệng. Gớm, công tác vùng địch sao chán thế? Rượu không có mà uống, thuốc Salem cũng phải cai, rồi đến cái khoản mông và ngực mỹ nhân cũng bị liệt vào danh sách quốc cấm. Trong khi chờ đợi, Văn Bình hút tạm điếu thuốc Thăng Long vậy. Có lẽ lần sau nếu còn phải nhảy dù xuống cái đất, phải gió, này, chàng sẽ tránh thức yêu sách ông Hoàng cho chàng mang theo ít nhất mấy bịch Salem, 2 chai whisky và một xếp hình người đẹp. Nghĩ đến đó thấy thú vị chàng bất giác cười to một mình, mặc dầu trời đã khuya, khách sạn còn thức. Chàng có cảm tưởng là ban ngày ở đây dài vô tận.
1 giờ sáng, Văn Bình mở tủ áo lôi cái cặp đựng điện đài ra ngoài, với dáng điệu thành thạo, dáng điệu của những người không bao giờ có cử chỉ thừa cũng như cử chỉ thiếu. Văn Bình kéo cái anten bằng sợi thép tí hon ra khỏi hộp máy vô tuyến điện, đoạn đính vào chấn song sắt cửa sổ. Cửa lá xách bên ngoài đã đóng kín, cửa phòng cũng đã được khóa chặt. Tuy dây trời ngắn ngủi và hình thù cái máy có vẻ giản dị, nó là loại máy đánh tin, nhận tin nhạy cảm và tối tân bậc nhất. Sở đặt mua tận bên Đức, trong chớp mắt, ngọn đèn xanh, nhỏ bằng cái nút bấm, lóe lên những đợt sóng xanh biếc. Văn Bình cầm cần mã tự rồi theo nhịp, móc, đánh bản mật điện mà chàng vừa thảo cho ông Hoàng, N28GHH-69 bị địch bắt stop. Chưa rõ sống chết ra sao nhưng chắc là chết stop. Đã đến tiếp xúc hai nơi như đã định nhưng kết quả thất bại stop. Địch đã biết stop, xin thêm chỉ thị stop. Hãy trả lời hồi 3 giờ sáng stop. Hết, Văn Bình tắt điện đài. Bốn bề vẫn không có tiếng động khả nghi. Trong vòng 2 giờ đồng hồ ông Hoàng sẽ phúc đáp. Giờ đây chàng cần ngủ giấc nữa cho lại sức. Để nguyên quần áo, Văn Bình trèo lên giường và giấc ngủ đã đến với chàng một cách dễ dàng như tài xế lái xe hơi bằng nút số tự động và vô lăng dầu. Tiếng ồn ào từ dưới nhà vẳng lên đánh thức chàng dậy. Như máy, chàng quơ khẩu súng Mannlicher giấu dưới gối, bắp thịt duỗi ra, đôi mắt sáng quắc như muốn chọc thủng màn tối, một tay chống lên nệm giường, trong thái độ chờ đợi. 1 phút trôi qua, tiếng ồn ào thêm rõ, tiếng xe hơi đậu lại, máy rú thật lớn trước khi tắt. Và là tiếng người nói dõng dạc giọng nhà binh, chắc họ khá đông căn cứ vào nhiều giọng nói khác nhau. Tại sao Văn Bình không nghe tiếng giày? Chàng sực nhớ ra ở đây họ đều dùng dép cao su ô tô chứ không giận giày da lộp cộp. Tuy vậy chàng cũng nghe tiếng dép quét lệt sệt trên bậc thang, họ lên lầu. Rồi tiếng đập cửa ầm ĩ, kèm theo khẩu lệnh, dậy, dậy mau các đồng chí. Công an, công an, công an, công an khám phá ra chàng rồi chăng? Nhìn cái điện đài nằm lỏng chỏng dưới bàn viết, Văn Bình giật mình như bị ong đốt. Loáng một cái chàng cất máy vào chỗ cũ, phủ mấy chiếc sơ mi nâu lên trên rồi bước rảo ra cửa phòng, rút then mở cửa hé, đoạn trèo lên giường, chui vào mền giả vờ ngáy o o, tiếng đập cửa mỗi lúc một gần. Đã đến dãy phòng bên, sau cùng đến phòng 217, phòng của Văn Bình. Chàng nghe rõ tiếng chân nhiều người đứng trước cửa rồi tiếp theo là tiếng gõ thật mạnh. Tiếng một người có lẽ là cấp chỉ huy, ai trọ ở đây? Tiếng người công an thường trực của khách sạn, thưa đồng chí, đây là phòng đồng chí tỉnh ủy Hà Tĩnh, Đặng Thái Trinh, Đặng Thái Trinh. Chà tên nghe quen quá, chết rồi, Văn Bình chạm trán một người đồng hương với ông cán bộ Hà Tĩnh giả hiệu. Chàng vẫn chùm chăn kín mít, một tiếng khác ơ kìa, cửa phòng không khóa, đồng chí Trinh đi vắng hả thưa, đồng chí ấy đang ở nhà, đèn bật sáng. Văn Bình giả vờ tung mền, dụi mắt. Tiếng người công an thường trực, xin lỗi đồng chí. Có đồng chí trưởng ban khám xét khách sạn đến kiểm điểm giấy tờ. Xin đồng chí xuất trình chứng minh thư. Văn Bình tạo một bộ mặt và nụ cười ngoại giao với gã chỉ huy. Tuy bề ngoài thản nhiên, lòng chàng hồi hộp vô cùng. Trong đời, chàng ít khi dùng khí giới hộ thân. Lần này, chẳng hiểu sao chàng lại mang súng và nhét nó dưới gối. Trong khi ấy, một công an viên tiến lại giường chàng sát cái gối giấu súng. Văn Bình đâm ra oán trách ông Hoàng đã quá cẩn thận để thành thiếu sót. Cẩn thận từ cái may ô, cái xì líp, đến miếng giấy vụn trong túi áo Đặng Thái Trinh mà quên cấp cho chàng một giấy phép đeo súng và giữ súng. Thì ra trên đời, và nhất là trong nghề phức tạp này, không có ai dám tự hào là chu toàn. Văn Bình móc túi lấy chứng minh thư. Gã chỉ huy liếc qua rồi hỏi, giọng thân mật, đồng chí quê ở Hương Khê, vâng ở Hương Khê, quái sao giọng đồng chí lại hao hao như tiếng Nghệ. Chết rồi, chàng là người Bắc, tuy nói thạo giọng Đàng trong nhưng chưa phân biệt được cái tế nhị giữa tiếng Hà Tĩnh và tiếng Nghệ. Ấy thế mà chuyên viên của sở cứ tấm tắc khen chàng là nói hệt cán bộ Hà Tĩnh. Văn Bình mỉm cười, chà, bây giờ ai lại không pha tiếng. Đồng chí quên là trong 10 năm kháng chiến người tỉnh này chuyển qua tỉnh khác nên không còn đúng giọng địa phương. Như đồng chí Võ Nguyên Giáp, đồng chí Đặng Thái Mai ấy. Bây giờ các đồng chí ấy còn chút nào là giọng Nghệ Tĩnh đâu. Viên chỉ huy gật đầu, tán thành, đúng, hắn trả chứng minh thư cho chàng, rồi đổi giọng, xin đồng chí vui lòng. Thường thường công tác hộ khẩu ở đây được giao cho mấy đồng chí thường trực phụ trách, một vài tháng tôi mới đến một lần.
Nhưng tối qua thượng cấp ra lệnh cho tôi đích thân đến các nhà trọ và khách sạn, khám giấy tờ và kiểm soát căn cước hành khách, chắc lại có chuyện gì, phải, để tìm bắt một tổ chức gián điệp vừa nhảy dù xuống gần thủ đô. Địch nhảy dù xuống khá nhiều nên ta phải tăng cường quản lý hộ khẩu, bọn chúng muốn vào nhà thương vôi chắc. Một nhà thương điên ở Hà Nội, gã chỉ huy cười the thé, đồng chí nói phải. Sớm muộn ta sẽ phát hiện ra bọn gián điệp ngu xuẩn, đoạn hắn ra lệnh cho thuộc viên đi theo, các đồng chí chia nhau vào lục soát đi, một tên vào phòng tắm, một tên khác mở cửa tủ lục lọi bên trong. Tim Văn Bình đập thình thịch trong lồng ngực, chợt tên công an thương trực trong khách sạn khoa tay, có gì mà khám? Chả lẽ gián điệp địch lại núp sau đống quần áo của đồng chí Trinh? Văn Bình cười theo, trừ phi gián điệp địch nhỏ bằng con chuột. Sự pha trò của chàng có kết quả. Cánh cửa tủ vừa mở ra đã được đóng sầm lại, nhưng họa vô đơn chí. Dường như mỏi chân, gã chỉ huy xô cái gối của chàng sang bên, định ngồi tạm xuống mép giường. Hắn thấy khẩu man lý trơ liền day lại hỏi Văn Bình, đồng chí có súng à? Văn Bình thản nhiên đáp, vâng. Đảng ủy cấp cho tôi vì tình hình liên khu 4 chưa được ổn định. Khẩu man lý trơ của đồng chí đẹp ghê, vâng, loại súng của áo chế ra thường xinh gọn, bắn lại ít giật. Một công an viên hỏi, đồng chí có giấy phép dùng súng chứ? Văn Bình cười khẩy, dĩ nhiên, cái đồng chí này mới lạ, đại diện của tỉnh bộ đi công tác xa lại quên giấy phép súng. Hay là đồng chí nghi tôi là gián điệp địch? Tên công an cãi, em đâu dám thế, em chỉ nhắc lại một điểm thủ tục, đồng ý, nhưng chúng ta nên biết phân biệt giữa bạn và thù. Đồng chí Lê Quốc Thân một cũng căn dặn như vậy. Đây, nếu đồng chí hạch tôi, bắt tôi nộp cả giấy súng tôi cũng xin tuân lệnh, một bộ trưởng bộ công an, Văn Bình nói bằng giọng sẵn và tức tối. Nói xong, chàng giả vờ quay về phía tủ. Chàng đoán không sai, tên công an thường trực mà khi mới đến chàng đã bịt mõm, bằng chiếc đồng hồ Omega mới tinh đã cứu chàng. Hắn can thiệp thôi, chẳng qua vì hiểu lầm cả. Xin đồng chí Trinh bất giận, rồi ngoảnh sang viên chỉ huy, mời đồng chí sang phòng 219. Cả bọn lục tục kéo đi. Hú vía, 2 lần trong 2 ngày Văn Bình suýt được làm thượng khách của Sở Công an Bắc Bộ. Đợi một lát sau, khi cuộc khám xét đã xong, chàng quay lại điện đài. Sắp đến giờ ông Hoàng trả lời. Giàu muốn giàu không, chàng chỉ còn chọn đêm cuối cùng ở khách sạn Hòa Bình mà thôi. Trước kia, chàng đội lốt Đặng Thái Trinh vì vai trò của chàng chưa lộ. Địch kiểm điểm hộ khẩu, tất danh sách mọi khách sạn, quán trọ sẽ được soát kỹ. Chậm lắm là chiều mai, Công an Hà Nội sẽ nhận được phúc điệp của Ủy ban Hành chánh Hà Tĩnh rằng Đặng Thái Trinh là cán bộ ma. Sau khi quan sát hành lang và khóa chặt cửa phòng, Văn Bình vặn công tắc cho máy vô tuyến chạy. 30 giây đồng hồ sau chàng nhận được phúc điệp của ông Hoàng. Hai tay dán vào ống nghe, tay phải hí hoáy cây bút chì, Văn Bình tập trung ý chí vào việc thu điện và dịch luôn trên giấy. Buổi phát thanh kéo dài đúng 1 phút, và 60 giây sau, chàng đã dịch xong bức mật điện HH gửi Z28. Áp dụng kế hoạch AODS Stop. Hôm nay sẽ có tiếp xúc tại khách sạn Stop. Hãy y hẹn tại MSFQ Stop. Hết, đọc xong bức điện dịch, Văn Bình cảm thấy mồ hôi nhơn nhớt sau gáy. Kế hoạch AODS được ghi trong bức điện là kế hoạch nguy hiểm bậc nhất mà các tổ chức do thám trên thế giới chỉ áp dụng trong trường hợp tuyệt vọng. Đó là nhân viên hoạt động trong vùng địch sẽ đến nơi chàng chọn để tiếp xúc, chứ không phải chàng đến tìm họ, tức là nội ngày nay Văn Bình không được đi đâu. Chàng phải nằm lì trong khách sạn Hòa Bình để chờ một nhân viên của phong trào yêu nước đến gặp chàng. Thế mới nguy, khách sạn Hòa Bình không còn là nơi an toàn nữa. Chẳng sớm thì muộn, sớm là buổi trưa, muộn là buổi chiều hay tối, công an sẽ phăng ra tông tích Đặng Thái Trinh, và chàng sẽ sa lưới. Khách sạn Hòa Bình tọa lạc ở trong một khu vực nhà cửa thưa thớt, trong trường hợp bị bao vây chàng ít hy vọng thoát thân. Bỏ khách sạn đi, chàng sẽ làm hỏng kế hoạch của ông Hoàng, và mất liên lạc với phong trào yêu nước. Tuần sau, mặt mũi nào chàng dám tới địa điểm MSFQ, trèo xuống tàu ngầm trở về Sài Gòn nữa. Bên ngoài, trời dần dần sáng rõ. Quang cảnh sáng chủ nhật tấp nập hơn ngày thường. Qua cửa sổ, Văn Bình thấy một toán thiếu nữ đang hò rô ta đẩy chiếc xe bò đầy rác. Họ đều mặc đồ đen ngắn, quần rộng thùng thình, áo cán bộ cổ bẻ, tóc cắt cũn cỡn, mặt sạm nắng, thân hình gầy gò. Một nỗi buồn man mác dâng lên trong lòng chàng.
Chàng bỗng nhớ đến những tấm thân đều đặn, nõn nà, quyến rũ, nằm dài phơi nắng buổi sáng chủ nhật trên bãi biển, hai trái tuyết lê vĩ đại rún rẩy sau làn vải bikini mỏng tanh như giấy bóng, sau 8 giờ sáng. Văn Bình xuống đường lững thững lại hàng lọng ăn điểm tâm. Một tô cháo đậu xanh ăn với đường, xúc miệng bằng nước vối, một điếu thuốc lá Thăng Long. Thế là hết, mặc dầu là cán bộ tỉnh ủy, Đặng Thái Trinh xuất thân làm tá điền, không biết uống cà phê sữa, và ăn bánh mì răm bông, trứng lợp là buổi sáng. Mùi nước vối làm Văn Bình lợm giọng, chàng có thói quen điểm tâm bằng rượu whisky. Đã 2 ngày, chàng không có giọt whisky nào vào miệng, lót dạ xong, chàng ngồi trong góc, đọc tờ Thủ đô Hà Nội vừa mua. Ở trang 2, mục tin tức Thủ đô đăng một tin ngắn như sau, cháy xe hơi, tối qua, xế quán bán hoa bờ hồ, đã xảy ra một vụ cháy xe hơi vì bất cẩn. Tài xế say rượu đâm vào cây đa, điện bắt qua bình xăng và gây ra hỏa hoạn. 2 người trên xe đã được trở vào bệnh viện cấp cứu. Nhà chức trách đang tiến hành cuộc điều tra. Cuối trang 2 còn một tin khác, một điểm son cho công an. Tối qua, một can nhân, lợi dụng sự đối xử khoan hồng của nhà nước, đã trốn khỏi nơi giam. Y bị nhân viên công an phát lộ tại bờ hồ Hoàn Kiếm và bắt giữ sau khi bắn nhiều phát súng cảnh cáo. Văn Bình đút tờ báo gập nhỏ vào túi, uể oải bước ra ngoài. Đột nhiên thành phố Hà Nội trở nên xa lạ đối với chàng, tuy chàng đã thuộc lòng từng ngõ hẻm, từng cây sấu, từng rạp cine. Chàng tản bộ qua phố Hàng Đồng, theo lời dặn của người phụ tá Hoa Tiêu trước khi chàng nhảy dù, để chiêm ngưỡng dung nhan của cô nhân tình bé bỏng. Song chàng không thấy gì hết ngoại trừ một thiếu phụ bụng chửa vượt mặt, tóc tai rối bù, áo quần nhàu nát và da rẻ mốc thếch đang ngồi bệt xuống đất nhón cơm cho một đứa bé lên 2 gầy ốm. Qua phố Hàng Than, mùi bánh cốm thơm ngát ngày xưa không còn nữa, nhường chỗ cho những quán ăn ồn ào, xộc xệch và bẩn thỉu. Tiệm phở Cầu Gỗ ngon nhất Hà Nội, với loại cà phê phin đặc biệt, uống vào thì sắt đá cũng trở nên mơ màng, đã dọn đi đâu không biết. Về đến khách sạn chàng gặp người công an thường trực đã bênh chàng hồi đêm. Hắn cười ngoại giao, đồng chí đi đâu về thế? Chưa lên bộ à, mai mới lên, đồng chí ạ. Đồng chí không ngủ sao? Làm việc cả đêm, mệt quá nhỉ, cũng chưa mệt bằng đồng chí ở Ủy ban tỉnh. Cả hai cùng cười, Văn Bình giơ tay chào ông thư ký già ngồi sau quầy rồi lên gác. Sực nhớ ra, chàng quay xuống nói, lát nữa tôi có khách quen tới thăm, phiền cụ chỉ đường cho họ lên gác. Viên thư ký già gật đầu. Gã công an nheo một con mắt lại, rồi nói, luật lệ cấm không được hủ hóa. Mang nữ đồng chí lên phòng mà lăng nhăng thì có là, không nói hết, hắn nhăn răng cười. Chàng đã đoán được ý hắn, một cái bút máy nữa. Cái bút máy trung cộng đắt tiền mà chàng dắt nghênh ngang ở mép túi, suốt ngày Văn Bình chỉ ăn rồi ngủ. Tàn thuốc chất đống, được chàng gói đầy một tờ báo cùng với mẩu thuốc hút dở. Nghĩa là chàng hút hơn 5 gói Thăng Long, chàng cần hút nhiều để chờ đợi và suy nghĩ, vì đây là lần đầu ông Hoàng yêu cầu chàng áp dụng kế hoạch AODS. Và cũng là lần đầu ông Hoàng đề ra một cuộc tiếp xúc không hẹn giờ, ngày hôm nay. Như vậy tức là mấy giờ mấy phút, theo lệ thường, những cuộc tiếp xúc giữa nhân viên điệp báo được tính đúng từng phút. Thế mà lần này ông Hoàng không đếm xỉa đến cả giờ nữa. Tại sao? Có lẽ bên trong có sự trục trặc, chàng giật mình vì có tiếng gõ cửa. Đồng hồ tay chỉ đúng 6 giờ 2 phút, trời mùa đông ở Hà Nội đổ tối một cách gấp gáp. Không vặn đèn, chàng đút khẩu súng vào túi rồi bước nhẹ ra cửa. Kinh ngạc xiết bao, trước mặt chàng không phải là nhân viên công an mà là một thiếu phụ. Nàng không đẹp nhưng có má lúm đồng tiền, nước da xanh, khuôn mặt hơi dài điểm cặp mắt đen láy, cái mũi xinh xinh. Nàng chạc 30 tuổi, nàng cúi đầu chào chàng trước. Chàng giạt sang bên mời nàng vào phòng, khóa cửa lại, chàng vào sau. Khi ấy thiếu phụ đã ngồi ghé trên chiếc ghế gỗ gần giường. Chàng nhận thấy thiếu phụ có vẻ sợ hãi, nàng chỉ ngồi một nửa mặt ghế, dường như để đứng lên cho dễ. Hai tay nàng mân mê cái sắc vải đặt trên lòng cử chỉ bối rối. Văn Bình hỏi nho nhỏ, bà muốn hỏi tôi về việc gì? Thiếu phụ cố trấn tĩnh, hỏi lại, tên ông là Đặng Thái Trinh từ Hà Tĩnh tới. Văn Bình gật đầu, rút ví lấy giấy tờ cho thiếu phụ xem. Đọc xong, trả lại cho chàng, thiếu phụ đổi giọng, tôi ở ADNS tới. Còn ông, Văn Bình đáp KLMS, vâng.
Đây là những điều tôi được lệnh chuyển đến cho ông, rồi bằng giọng đều đều, nho nhỏ, thiếu phụ nói một hơi như người đọc thuộc lòng, yêu cầu ông đến số nhà 72 Huyền Trân Công Chúa. Người ta đợi ông ở đấy, nên nhớ đến nơi nhưng không vào trong nhà, đứng trên bậc tam cấp, lưng quay ra ngoài. Đúng 7 giờ tối nay, hết, bà không dẫn tôi đi, không được, địch vây kỹ lắm, thiếu phụ đứng dậy, không chào chàng, rảo nhanh ra ngoài. Chàng lặng nhìn nàng đi khuất sau cầu thang, hành lang chưa lên đèn, có lẽ chiều chủ nhật đồng chí công an muốn tiết kiệm tiền cho đảng, đột nhiên, ruột chàng nóng như lửa đốt. Giác quan thứ 6 báo hiệu một sự nguy hiểm, chàng đảo mắt chung quanh, không có một ai, chàng đứng nép một bên khung cửa sổ lớn nhìn xuống đường. Cửa sổ này không có cánh cửa và cũng không có chấn song, dưới đường, sát lề, một chiếc xe Pobieda đen xì vừa đậu xịch. Cửa sau mở rộng, hai gã đàn ông vạm vỡ nhảy xuống, tay thọc túi quần một cách khả nghi. Văn Bình chợt hiểu, họ đến để bắt thiếu phụ, nghĩa là khách sạn đã bị bao vây như lời nàng nói. Nghĩa là vai trò Đặng Thái Trinh đã bị lộ, tuy nhiên chàng chưa rõ họ muốn bắt chàng hay bắt thiếu phụ. Chàng nán chờ 1 phút nữa xem sao, thiếu phụ vượt qua đường. Dường như nàng linh tính thấy chuyện chẳng lành nên mới được phần 3 đường nàng đột ngột dừng lại, rồi lùi lại vào hè. Nhanh như cắt, hai gã đàn ông chạy sang bên lề khách sạn. Không lầm được nữa, họ thộp thiếu phụ để phang đầu mối liên lạc. Thiếu phụ vùng vẫy trong cánh tay sắt của hai gã đàn ông. Một tia sáng lóe ra trong óc Văn Bình. Lát nữa, chiếc xe Pobieda sẽ chở thiếu phụ bất hạnh về nha công an Bắc Bộ. Nàng sẽ bị lôi sang phòng tra tấn. Mọi cực hình trên thế gian này đang chờ đợi nàng. Hồi nãy, sau 1 phút đồng hồ tiếp xúc, chàng biết nàng chưa có kinh nghiệm trong nghề. Và lại giàu có kinh nghiệm, sức đàn bà cũng khó cưỡng lại sự tra khảo dã man của địch. Trước sau, nàng cũng phải khai. Khai hay không khai, nàng cũng phải chết. Không khai, thân thể nàng sẽ bị băm nát, nàng sẽ hấp hối hàng giờ, hàng ngày. Khai ra, cơ sở hữu hiệu mà ông Hoàng lao tâm khổ trí dựng nên sẽ bị phá hủy, Văn Bình không được quyền chủ trừ nữa. Chàng nghĩ đến làn da trắng muốt của thiếu phụ sắp bị phơi trần dưới ánh đèn sáng quắc. Tấm thân nõn nà cân đối ấy trước hết sẽ làm mồi ngon cho thần nhục dục. Rồi mới hành hạ, máu trong tim chàng sôi lên. Chàng phải cứu thiếu phụ, nhưng cứu ở đây không có nghĩa là chàng bắn chết hai gã đàn ông rồi mở lối cho nàng thoát. Trong xe Pobieda ít nhất còn 2 tên khác, và ít nhất 1 khẩu tiểu liên hườm sẵn. Tiếng súng chát chúa của chàng sẽ báo hiệu cho bọn công an vây khách sạn chặt chẽ thêm, và lối thoát của chàng sẽ bị tắc nghẽn, chỉ còn một cách. Đó là cứu nàng khỏi cảnh tra tấn, cứu nàng bằng cách hạ thủ nàng. Nhưng hạ thủ êm nhẹ, hạ thủ không làm nàng đau đớn và không gây tiếng động. Hai gã đàn ông đã kéo thiếu phụ xềnh xệch đến nửa đường. Văn Bình luồn tay vào túi áo, rút ra lưỡi dao mỏng dính và sắc bén dị thường. Ném dao là nghề mọn của chàng từ bao năm nay. Văn Bình nghiêng mình lấy trớn rồi vung bàn tay phải ra phía trước. Lưỡi dao xé màn không khí bay xuống đường, cắm phập vào gáy thiếu phụ. Trời hơi tối, đèn ngoài phố đã bật. Lưỡi dao xuống nhẹ quá, ngọt quá, không ai hay biết. Thiếu phụ tự nhiên mềm nhũn người, rồi gục xuống, hai gã đàn ông sốc nách không lên được nữa. Thiếu phụ đã chết, chết không kêu được một tiếng, Văn Bình chỉ quơ cái cặp đựng điện đài, không kịp mang thêm quần áo, chạy ù ra cầu thang cấp cứu ở sau nhà. Chụt xuống được mấy bậc, Văn Bình hãm lại, bám thanh cầu thang bê tông, đu mình nhảy xuống sân khách sạn. Biết không thoát nổi bằng cửa sau và trèo tường, Văn Bình bèn liều mạng xông ra cửa trước. Hành động đầu tiên của chàng là mở cửa phòng của người công an thường trực. Hắn không kịp mở miệng kêu, cái bạt tai của Văn Bình mạnh ngang sống dao dựa. Hắn ngã vật, nét mặt còn đầy vẻ kinh ngạc. Văn Bình mặc đồng phục công an vào mình, chụp mũ lưới lên đầu, tay xách cặp điện đài, tay kia cắp khẩu tiểu liên trung cộng. Chù chừ 1 giây, Văn Bình đặt cái cặp xuống bàn, thò tay vào trong bấm nút, cái phá. 60 giây nữa, cái cặp sẽ nổ tung. Đây là cái phá, một đặc biệt do một công ty Tây Đức chế tạo, có sức nổ khá mạnh. Văn Bình ung dung ra cửa, chàng gặp 3 người mặc thường phục, cầm súng ngắn le te chạy vào. Họ không nhận ra chàng là cớm giả hiệu. Sắc thiếu phụ nằm sóng sượt trên mặt đường, hai gã đàn ông khác cầm súng đi đi lại, một lệ thường, điện đài gián điệp được gắn một ngòi nổ đặc biệt, gọi là cái phá.
Nhờ cái phá, điện đài không thể rơi vào tay đối phương, cũng may là tối chủ nhật nếu không chàng đã gặp lão thư ký già. Chàng vượt khỏi bực tam cấp thì một tiếng nổ dữ dội phát ra, tiếng nổ của cái phá. Nền đất rung chuyển, một căn phòng bị sạc, gạch đá tung bay mù mịt, Văn Bình rút lựu đạn, tháo guppy ném về phía xe hơi Pobeda. Đoàng, chiếc xe nổ tung, tiếng súng bắt đầu lác đác nổ. Văn Bình nã thêm loạt đạn tiểu liên vào xe hơi và hai gã đàn ông đang chạy bán sống bán chết. Rồi chàng thản nhiên men theo mái hiên về hướng Khâm Thiên, thoáng thấy bóng người chạy theo, chàng tặng thêm một loạt đạn. Cách khách sạn Hòa Bình một quãng ngắn là một quán ăn cán bộ đông đúc. Xe đạp, xe gắn máy xếp chặt vỉa hè, thực khách chen nhau, lố nhố chỉ trỏ về khách sạn. Chàng liếc nhìn một cái xe đạp đàn bà, bánh lớn, nằm lỏng chỏng ở góc. Như thể là chủ nhân. Văn Bình dựng chiếc xe lên, từ từ dắt ra đường cái rồi trèo đạp một mạch. Chàng thẳng đường ven hồ Bảy Mẫu đạp đến chợ hôm. Dọc đường, tìm chỗ vắng, chàng ném khẩu súng xuống bãi cỏ. Từ chợ hôm chàng bách bộ lại đường Huyền Trân Công Chúa. Còn sớm chán, mới 7 giờ kém 10, chàng gõ bước một như ngòi nhàn du, xuống góc đường Huyền Trân Công Chúa. 7 giờ kém 2 phút, chàng dừng chân trước số nhà 72. Đó là một biệt thự lối xưa, 2 tầng, bên trong không có đèn. Như lời thiếu phụ dặn hồi nãy, chàng đứng ngay cửa ra vào, quay mặt vào trong, một chiếc xe hơi kiểu Tatra sơn đen rừ rừ lái sát lề giường bên số chẵn. Văn Bình ngoảnh đầu lại quan sát, nhưng một tiếng nói đã cất lên, yêu cầu bạn quay mặt vào trong vì an ninh chung. Mật khẩu, Văn Bình tuân lệnh, chàng đáp AODS, vẫn tiếng lúc nãy KLMS. Thôi được, mời bạn ra xe. Văn Bình trèo lên xe. Hai người mặc áo màu, cụt tay, bỏ ngoài quần, ngồi ép hai bên. Tài xế sang số chạy về phía Bạch Mai. Được một quãng, người vừa ra lệnh ôn tồn nói, theo lệnh trên, yêu cầu anh để chúng tôi bịt mặt. Văn Bình phản đối xong hai miệng súng đen ngòm đã châm vào hông chàng. Chàng bàng hoàng như người vừa thoát cơn mộng này lại rơi vào cơn mộng khác. Chàng có cảm tưởng là bị sa bẫy, trong một tích tắc đồng hồ, chàng ước lượng tư thế của hai người ngồi bên. Nếu nhanh tay, chàng có thể gạt hai mũi súng ra ngoài, nhưng trong trường hợp đối phương phản ứng cũng nhanh không kém thì chàng sẽ ăn đạn, dầu sao, đến nước này chàng đành phải liều. Tuy nhiên họ không cho chàng liều nữa. Trước khi hiệu lệnh của óc được truyền xuống hai tay chàng thì một bá súng vào sau sọ đã làm chàng nổ đom đóm mắt. Tay chàng mềm nhũn, trước mặt chàng, con đường Bạch Mai dựng thẳng lên như cây cột đèn cao vô tận. Rồi cây cột đèn ấy lật ngược vào người chàng. Không la được một tiếng, Văn Bình gục đầu mê man, chiếc Tatra nhỏ bé vẫn nuốt đường trong đêm tối. Cách nơi Văn Bình bất tỉnh 15 cây số là văn phòng tối mật của Bilatov, chuyên viên Xô Viết về chương trình thiết lập các giàn hỏa tiễn nguyên tử. Gọi là văn phòng không đúng vì đây là một dãy hầm dài, đục ngầm dưới đất, ở dưới cũng đầy đủ tiện nghi như ở trên, trần cao 3 thước, phòng hàng chục căn, như phòng khách sạn, căn nào cũng có buồng tắm tí hon. Đặc điểm của dãy hầm này là một loại đèn ống riêng và hệ thống điều hòa khí hậu. Chung quanh hầm và ở gần sát mặt đất có một lớp thép dày, để bảo vệ căn cứ khỏi các vụ nổ ở ngoài. Dãy hầm bí mật này là trụ sở hoạt động thường trực của đoàn chuyên viên phi đạn Liên Xô, không biết phái đoàn phi đạn đến Bắc Việt từ bao giờ, chỉ biết là trưởng đoàn Bilatov có mặt từ 2 tháng nay. Bilatov là một nhà bác học trẻ, khoảng 40 tuổi, dong dỏng cao, mặt xương xương, mắt sâu và đen, mắt của kẻ đa tình, môi dày ươn ướt, môi của kẻ thích nhục dục. Nhiệm vụ của phái đoàn phi đạn ra sao, không ai rõ, kể cả Phạm Linh, trưởng ban phản gián. Trừ một số ít nhân vật cao cấp, tất cả chỉ lờ mờ là phái đoàn qua Hà Nội để xúc tiến kế hoạch xây một giàn hỏa tiễn quan trọng. Hỏa tiễn nào, xây ở đâu, đó là những câu hỏi chưa ai dám công khai nêu ra và trả lời. Ngoài dãy hầm ăn sâu dưới đất, còn có bên trên nhiều ngôi nhà lợp tôn uốn, quét vôi trắng, được dùng làm trụ sở cho nhân viên canh gác và nhân viên hành chánh bản xứ. Hệ thống an ninh gồm có 3 hàng rào kẽm gai truyền điện 1000V suốt ngày đêm, đụng nhẹ là thân thể cháy xém và chết tức khắc. Sau 3 hàng rào điện, đến cái hào rộng 10 thước, sâu 7 thước, dưới cắm trông tẩm thuốc độc nhọn hoắt, rồi mới đến một lớp rào nứa, cao hơn 4 thước. Phía trong, bao vây dãy hầm cũng là 3 lớp rào khác, chưa kể hàng chục con chó bẹt dê lớn bằng con bò, túc trực canh gác với một toán binh sĩ Nga,
võ trang bằng trung liên, dưới hầm, trong một căn phòng sơn xanh mát mắt, Bilatov đang cặm cụi làm việc. Lệ thường, mỗi chiều Bilatov về Hà Nội ăn cơm. Hôm nay, hắn về trễ vì đang còn một số công tác quan hệ chưa kịp giải quyết, chợt chuông điện thoại trên bàn reo vang. Cầm nghe, đột nhiên gương mặt mệt nhọc của Bilatov tươi hẳn. Đó là điện thoại của một nữ thông dịch viên từ sứ quán Liên Xô gọi tới. Đầu dây vẳng lại chuỗi cười giòn giã, chào anh Joseph, Bilatov cười lại, chào cô Tú Trâm, giờ này anh còn bù đầu ở văn phòng ư. Anh không nhớ thủ đô sao, sao lại không? Tuy nhiên nhớ thủ đô chưa bằng nhớ đôi mắt dịu dàng của cô Trâm, Joseph cứ hay đùa thôi. Tối nay Trâm mời anh ăn cơm, anh bằng lòng không? Bilatov định trả lời, bằng lòng, thì đột nhiên một tiếng nói thứ ba chen vào, yêu cầu trong giờ làm việc các đồng chí đừng nói chuyện riêng và nhất là đừng nói chuyện riêng bằng điện thoại công. Bilatov gầm lên như hổ dữ bị đạn, ông là ai mà dám chen vào công chuyện của người ta? Vẫn tiếng nói thứ ba, tôi là nhân viên công an phụ trách ở tổng đài. Xin đồng chí vui lòng. Đó là lệnh trên, Bilatov gắt lệnh trên của các anh, không phải của tôi. Lần sau, nếu anh còn nghe trộm chuyện riêng của cố vấn Liên Xô, tôi sẽ bảo Phạm Linh tống anh đi trại tập trung chợ Ngọc. Thưa, đây là lệnh của ông Phạm Linh, thế à? Phiền anh nói với Phạm Linh rằng ngay cả hắn cũng không được phép chạm lỗ chân lông cố vấn Bilatov. Tiếng nói thứ ba câm bặt. Bilatov nói tiếp với cô bạn gái Việt Nam, alo, Trâm vẫn nghe đấy chứ. Joseph đây, còn à, bọn chó săn công an bao giờ cũng vậy. Sao, Trâm sợ chúng làm phiền ư? Đứa nào bén mảng đến em, anh sẽ cho dụ tù. Anh vào phủ, đồng chí thủ tướng còn phải đứng dậy, kéo ghế mời anh ngồi. Em sợ gì cái bọn tay sai hạ cấp ấy, giọng của người đàn bà pha vẻ sợ hãi, em van anh. Anh đừng kiếm chuyện nữa thì thôi. Tối nay, chúng mình ăn ở đâu, cơm Việt Nam, anh chịu không? Mời anh đến quán Đại La, ồ, quán này bẩn lắm, không xứng với sắc đẹp của em, vậy ăn ở đâu? Gớm anh khó tính quá, Bilatov cười, khó tính nên bị Trâm ghét đấy. Trâm sắp về chưa? Trong nửa giờ, anh tới đón. Rồi bọn mình kéo nhau đi ăn. Anh không muốn nói thêm trong điện thoại sợ bọn quỷ sứ nghe tiếng, rồi lẹo đẹo theo sau mất thú. Vâng, em xin chiều anh, máy ở đầu dây được đặt xuống. Bilatov nghe tiếng, rộp mà lòng nao nao. Hắn hình dung lại hai bàn tay trắng như ngó sen mà hắn mới được thấy lần đầu trong đời. Bàn tay nàng là một kho tàng độc nhất vô nhị. Mỗi khi cầm nắm, Bilatov có cảm giác như nàng truyền điện vào người hắn, làm mạch máu đập mạnh hai bên thái dương, sự thèm muốn dâng trào như sóng. Còn mắt nàng, một đôi mắt không to, không sâu, mỗi khi ngước lên, thu gọn vũ trụ vào trong, thu cả hồn Bilatov. Tú Trâm được tạo hóa phú cho cái miệng dị kỳ. Thỉnh thoảng nàng mới cười lớn, song khi cười hàm răng trắng ngà lại hé ra nho nhỏ, đều đặn, trên màu thịt hồng của nướu. Miệng nàng không thoa son mà luôn luôn đỏ mọng, cặp môi nàng lại nửa dày, nửa mỏng, nửa nghiêm trang, nửa lẳng lơ, nửa dịu dàng, nửa tàn bạo. Khi nàng ngửa mặt cho hắn hôn, miệng nàng tỏa ra một mùi thơm lạ lùng, như pha thuốc mê, khiến Bilatov rung người. Toàn thân Bilatov nóng ran như vừa rời phòng lạnh ra ngoài trời nóng bức. Hắn liếc đống giấy trên bàn, công việc còn khá bề bộn, ít nhất phải làm đến nửa đêm mới xong. Hắn nhún vai, mặc kệ, chuyên viên hỏa tiễn Bilatov cũng phải hẹn hò, phải ân ái với người đẹp chứ. Lẽ nào thiên hạ được quyền say sưa mà cố vấn phi đạn Bilatov lại bị giam suốt ngày, suốt đêm trong nhà tù Tây Bá Lợi Á bằng thép. Bilatov gạt đống giấy tối mật sang bên, đánh diêm châm điếu Philip thơm phức. Hắn nghiện thuốc Philip, nên từ ngày hắn sang Hà Nội Chánh phủ, Dân chủ Cộng hòa, phải mua thuốc lá tư bản cho hắn hút, cởi áo choàng trắng, ném vào thành ghế, Bilatov nắn lại nút cà vạt, sửa soạn bước ra ngoài. Chù trừ một giây, hắn trở lại bàn giấy thu đống hồ sơ, bỏ vào cái cặp da to tướng để bên, rồi xách theo. Hắn dự tính sau khi vui thú với người đẹp hắn sẽ làm việc luôn đến sáng. Ra ngoài hành lang, Bilatov thấy mọi cửa phòng đều đóng kín, ngoài treo tấm bảng, yêu cầu đừng vào, đang làm việc. Thì ra các nhân viên khác chưa về, nhưng rồi lát nữa họ cũng về. Không lẽ trưởng đoàn lại về cùng lúc với nhân viên tầm thường? Phương chi trưởng đoàn là đồng chí đại cố vấn phi đạn nguyên tử Joseph Bilatov, con cưng của nền khoa học hỏa tiễn Liên Xô,
một trong những bộ óc đã đẻ ra vệ tinh Sputnik. Bilatov bước qua 4 cánh cửa sắt dày, có lính và chó gác, rồi mới đến phòng trực, ngay trên miệng hầm. Một chiếc ZIS đồ sộ, sơn đen láng bóng, từ ga ra kế bên chạy lại trước mặt Bilatov. Trên xe có người tài xế và một công an đeo tiểu liên. Bilatov nhăn mặt, cho các đồng chí nghỉ. Tôi lái xe về Hà Nội một mình, gã cận vệ công an lắc đầu một cách lễ phép, bẩm đồng chí cố vấn, lệnh trên bắt chúng tôi phải theo sát, ngẫm nghĩ một phút, Bilatov nạt nộ, lệnh của ai, bẩm, lệnh của ông giám đốc phản gián, Bilatov dằn từng tiếng một, phản gián. Phản gián, cái bọn chó săn các anh bất cứ lúc nào cũng đánh hơi thấy gián điệp. Gã công an phản đối bằng giọng nhẹ nhàng, bẩm đồng chí, tại sao đồng chí mắng chúng tôi là chó săn? Bilatov cau có, không thèm nói với anh, nhờ anh nói với Phạm Linh như vậy, nói rằng cố vấn Bilatov gọi hắn là chó săn, gã công an im thin thít, tuy vậy hắn vẫn không chịu xuống. Một gã công an khác cung kính mở cửa xe xong Bilatov từ chối, hôm nay, tôi không muốn dùng công xa. Các anh muốn theo sau, tùy ý, nhưng phải cách một quãng thật xa, Bilatov bước lại xe riêng. Đó là một chiếc chai ca sơn trắng, động cơ rất khỏe. Khi rảnh rỗi hắn đã gắn thêm bình xăng phụ, khiến tốc độ có thể tăng lên tới 200 cây số một giờ. Ra đường trường, chiếc chai ca nhỏ bé của hắn dư sức ganh đua với những chiếc ZIS, ZIL-3 đồ sộ, máy chai ca kêu giòn, hắn sang số, lái từ từ qua hàng rào kẽm gai truyền điện. Binh sĩ nghiêm chào, Bilatov không thèm chào lại, dướn ga ra đường cái, quốc lộ số 1 thẳng tắp, xe cộ thưa vắng, qua khỏi khu quân sự, Bilatov kéo còi the thé thứ còi đinh tai nhức óc mà mô tô cảnh sát thường dùng trong công vụ khẩn cấp phóng như bay trên đường nhựa, toán công an lái xe ZIS phía sau vội vã tống ga xăng. Hai hồi kèn chát chúa vang ngân trong bầu không khí hoàng hôn, trời đã tối hẳn. Đột nhiên Bilatov tắt đèn, rồi quẹo vào một con đường đất. Toán công an theo sau bị lừa một cách thảm hại. Họ vẫn xả kèn, phóng thẳng, đợi chiếc ZIS vượt qua, Bilatov trở ra đường nhựa, chậm rãi lái về Hà Nội. Hắn vòng đường bờ sông Lộng Gió, lên đại lộ Quan Thánh, dừng xe trước một tòa nhà nhiều tầng mới cất, dành riêng cho cán bộ Xô Viết trung cấp. Với chức vụ thông dịch viên, Tú Trâm không được phép ngủ trong cao ốc sang trọng này, song sắc đẹp đổ quán, siêu đình của nàng đã biến thành thế lực khiến sứ quán Nga Xô phải nhận nàng. Ngoài ra, nàng còn có thế lực mạnh mẽ Bilatov. Cách đây không lâu, hắn nhấc điện thoại nói chuyện với đại sứ Xô Viết. 24 giờ sau, Tú Trâm được mời dọn đến một trong những căn phòng lộng lẫy nhất. Tú Trâm đang dựa bao lơn nhìn xuống đường. Thấy nhà bác học Xô Viết đậu xe, nàng vội vàng chạy vào trong phòng, cởi bỏ quần áo. Hoàn toàn lõa lồ, nàng mở cửa phòng tắm. Nàng cố tình không khóa cửa phòng, và cố tình mở hé cửa buồng tắm. Bilatov hối hả trèo cầu thang. Dưới ánh đèn neon sáng quắc, hắn gặp một trung sĩ Hồng Quân, cầm tiểu liên đứng gác. Thấy Bilatov gõ cửa phòng Tú Trâm, gã trung sĩ vội lẩn sang chỗ khác, cánh cửa mở nhẹ nhẹ. Nhưng chống ngực Bilatov lại đập thình thịch, người đẹp không ở trong salon. Một mùi thơm quyến rũ bay thoảng. Bilatov nhận ra áo quần của nàng ném bừa bãi trên ghế. Nàng ưa mặc đồ lót màu hồng bằng ni lông mỏng tanh như giấy bóng, từ ba lê gửi sang, đúng với thời trang Tây Phương. Hắn bần thần ngắm cái sú chiêng lu cỡ 95 phân tròn trịa nằm thướn trên bàn do hắn mua tặng nàng. Và hắn mường tượng đến bộ ngực tròn trịa và thơm tho của nàng, nghe tiếng nước ồ ồ trong buồng tắm, Bilatov gọi, Tú Trâm. Một tiếng cười trong trẻo đáp lại, em đang ở trong này, trong buồng tắm hả? Phải. Đợi em một chút, hắn khám phá ra cánh cửa hơi mở. Chưa bao giờ hắn được cơ hội thật sự ôm ấp người đẹp hắn hằng khao khát. Bilatov đánh bảo, rón rén lại gần. Bên trong, tiếng nước rội, tiếng xà phòng cọ ra. Bilatov ghé mắt nhòm qua khe cửa. Một cảnh tượng hắn chưa hề mục kích hiện ra lồ lộ làm nhà bác học Xô Viết suýt đứng tim, đứng dưới hoa sen, nước phun tua tủa, là một Tú Trâm bằng xương bằng thịt. Trên mình không có mảnh vải nào ngay đến những mảnh cần thiết để che những vị trí cần thiết. Tú Trâm quay lưng lại, mớ tóc ngắn khoe khoang cái gáy trắng phao gợi cảm, cái lưng như nặn, và xuống thêm chút nữa là cái mông thuôn thuôn nõn nà đang nảy lên như thốt ra những lời hẹn hò, ngóng đợi. Bên trên cặp giò khít khao và dài, vô tận, Tú Trâm từ từ quay lại.
Những điều Bilatov ao ước từ lâu nay đang diễn ra như cuốn phim màu chiếu trên màn ảnh đại vĩ tuyến. Chao ôi, bộ ngực ngây thơ nhường ấy, khiêu gợi nhường ấy và những đường cong ẩn hiện nhường ấy. Bộ ngực mà các chuyên viên thẩm mỹ đừng hòng ăn được một xu. Bộ ngực mà những ông lái buôn sắc đẹp phải cất bùa chú vào tủ kính để dành bán cho người khác cần giả tạo, cần tô sửa. Thân thể giai nhân ngàn vàng đang phơi bày trước mắt, chỉ cách Bilatov 2 thước. Bilatov định tung cửa sấn vào nhưng nghĩ đến hậu quả không lợi, hắn cố dằn lòng. Tú Trâm lấy khăn lông lau người, hắn lùi nhẹ về ghế salon ngồi xây lưng lại nhà tắm. 5 phút sau Tú Trâm núng nảy bước ra, xúng xính trong cái áo tắm rộng thùng thình bằng vải mỏng màu hồng. Mặc áo choàng, Tú Trâm còn khêu gợi hơn khỏa thân vì áo càng mỏng, những báu vật đáng lẽ cần che giấu lại được phô trương. Bất giác Bilatov nhớ đến những đêm sống ở phương Tây trong các hộp đêm với môn thoát y vũ giật gân và nảy lửa. Hôm nay hắn được dự một pha thoát y tuyệt diệu hơn nhiều và người đẹp lại vô tình thoát y riêng trước sự thưởng thức sành điệu của hắn. Có vẻ xấu hổ Tú Trâm vội lánh sang phòng bên. Xin lỗi anh nhé, Trâm cẩu thả quá, tắm mà quên mang quần áo thay. Trâm không mặc quần áo còn đẹp gấp trăm lần mặc quần áo đàng hoàng. Cửa phòng ngủ đóng sầm. 10 phút sau nàng mới trở ra với cái áo dài xanh nhạt, tay cầm áo choàng bằng da tiệp khắc mà Bilatov biếu nàng tuần trước. Tú Trâm chỉ tủ buffet nói, mời anh uống vodka. Bilatov lắc đầu, nhìn em cũng đủ say mềm. Cần gì phải uống rượu, chỉ nói bậy. Lời nói của anh chắc đã bị ghi âm. Anh cứ mê man theo đuổi em, họ sẽ làm khó dễ em chứ chẳng chơi đâu, họ không dám đâu. Họ đang cần anh. Trừ phi nào anh không còn cần thiết nữa, có thể. Nhưng hiện nay thiếu anh công việc không chạy nổi. Anh là chuyên viên số 1 của Liên Xô về công tác xây dựng giàn hỏa tiễn. Anh từng chỉ huy công trình xây dựng ở các nước dân chủ nhân dân Đông Âu. Anh đến đây theo lệnh Điện Cẩm Linh để tiến hành kế hoạch thiết lập. Vả lại, anh sẽ lấy em làm vợ. Ai dám cấm anh? Tú Trâm cười, em cấm. Bilatov hôn nhẹ lên má nàng. Thấy nàng dễ yêu, hắn vít mặt hôn lên môi. Nhưng nàng đẩy nhẹ ra, lát nữa mới được phép, như ngây, như dại. Bilatov nhìn Tú Trâm mở cửa phòng. Cả hai xuống gác, Bilatov lái xe đến phố Hàng Khay, vào một tiệm ăn sang trọng dành riêng cho cố vấn Xô Viết và Trung Quốc. Gần 10 giờ đêm, Bilatov đưa Tú Trâm về Binding. Dọc đường Bilatov suýt gây ra tai nạn 2 lần vì tâm trí hắn để đâu. Ngửi mùi da thịt và mùi nước hoa của nàng, Bilatov chỉ nghĩ đến Diễm Phúc được ở lại đêm với nàng. Nếu nàng ưng thuận, thì ngày mai bị lưu đày Bilatov cũng không tiếc. Nhưng hồ dễ gì nàng chịu, nàng nói nàng giữ tấm thân ngà ngọc để đến đêm tân hôn cho hắn. Bilatov nghĩ nát óc mà chưa tìm ra mưu kế, lên đến cầu thang Binding, Bilatov chạm trán giám đốc phản gián Phạm Linh đang đứng cùng 2 nhân viên tay chân. Phạm Linh nhấc mũ chào đồng chí cố vấn. Hồi tối cố vấn phóng xe nhanh quá, làm thuộc viên của tôi không làm tròn được phận sự. Bây giờ anh muốn gì? 2 đồng chí BF và Silop của ti biệt phái RU yêu cầu tôi đích thân bảo vệ an ninh cho đồng chí. Tính mạng đồng chí rất quan trọng, sự sống còn của hàng triệu người tùy thuộc vào đó. Tôi trân trọng yêu cầu đồng chí thông cảm và đừng phiền lòng. Không, anh cứ tự tiện, tôi chỉ yêu cầu một điều. Tôi là trưởng đoàn phi đạn của Liên Xô sang đây để điều khiển không phải để làm tù giam lỏng. Nếu anh tiếp tục quấy rầy, sáng mai tôi sẽ đáp máy bay về Mạc Tư Khoa và trong báo cáo tôi sẽ ghi tên anh là người gây ra mọi sự. Phạm Linh tái mặt. Hắn không ngờ Bilatov lại hiểu câu chuyện dưới một khía cạnh khác hẳn. Nếu Bilatov biết Z-28 đang tung hoành ở Hà Nội và phong trào yêu nước đang ráo riết hoạt động chắc hắn sẽ công nhận những biện pháp an ninh là đúng. Phạm Linh bèn giải thích, xin đồng chí nghĩ lại, địch đang âm mưu gây hại cho đồng chí. Nếu đồng chí xê dịch một mình không có cận vệ, địch có thể thi hành ý định. Bilatov cười ngạo mạn, có cái lạ là tôi đi đến đâu, công an cũng hăm he bằng câu đó. Ở đâu các anh cũng nói lấy địch ra làm ngáo ộp để cản trở tự do cá nhân của tôi. Rốt cuộc chẳng thấy địch đâu, chỉ thấy bóng dáng phá đám của các anh thôi. Tú Trâm đổ thêm dầu vào lửa, thôi ta về đi, đồng chí Phạm Linh nói đúng. Bilatov trợn mắt, em nói thật hay bỡn? Tú Trâm đáp, đồng chí ấy vừa nói nếu anh đi một mình địch sẽ hạ thủ. Anh nên cùng đi với Phạm Linh an toàn hơn là cùng đi với em. Nghe vỡ nghĩa Bilatov giận sôi sùng sục.
Chẳng nói chẳng rằng hắn tra chìa khóa vào ổ, mở cửa nhường Tú Trâm vào trước, và dập mạnh cửa, bỏ mặc Phạm Linh đứng lạnh bên ngoài. Tú Trâm cởi áo dạ choàng, vặn máy sưởi để hơ chân. Pilatos mon men đến bên, thoạt tiên hắn ngồi cách Tú Trâm nửa thước, sau cứ gần thêm nữa. Sau cùng, hắn nắm lấy tay nàng, Trâm yêu anh không, sao lại không, đêm nay anh ở lại với em nhé. Tú Trâm lắc đầu, lần khác em không dám từ chối, nhưng lần này có mấy đứa chầu trực bên ngoài. Anh nên về đi, lần sau em sẽ chiều anh. Bàn tay Pilatos mò mẫm đến khuy áo của Tú Trâm. Nàng vẫn để yên, bàn tay nóng hổi luồn sâu thêm vào đồ lót. Pilatos nhích lại sát người nàng, hai bàn tay run run tiếp tục nhiệm vụ dò đường. Tuy nhiên việc gì cũng có giới hạn của nó. Tú Trâm không được phép tiếp tục làm thinh cho Pilatos tiến xa hơn nữa. Kể ra, nhà bác học Xô Viết đa tình này không đến nỗi xấu trai. Trái lại, Pilatos có tấm thân khá cân đối, và những cử chỉ lịch thiệp, thích hợp với phái yếu. Chưa nói đến dung mạo, chỉ riêng tài năng và chức vụ của Pilatos cũng đủ làm hàng ngàn mỹ nhân say mê, ao ước được nâng khăn, sửa túi. Về phần Tú Trâm, nàng không yêu Pilatos, song ít ra nàng cũng đã có cảm tình đặc biệt với hắn. Nếu không bị bổn phận ràng buộc có thể nàng đã ngã vào lòng Pilatos, nàng không còn là cô gái ngây thơ như Pilatos tưởng lầm. Nàng đã yêu cuồng dại từ hồi cặp tóc học trường Trưng Vương. Chàng là sinh viên trường thuốc, tin lời thề non hẹn biển của người tình, nàng đã hiến thân toàn vẹn. Rồi gã sinh viên bỏ nàng theo một thiếu nữ khác có nhiều của hồi môn và hoàn cảnh tong xứng hơn nàng, khói lửa xảy ra, nàng rút ra hậu phương theo kháng chiến, cha mẹ và gia đình nàng ở lại đều thiệt mạng. Từ đó, lòng nàng khô hẳn, không còn chỗ cho tình yêu chân thành nữa. Đối với nàng, tình yêu đã trở thành sự trao đổi khoái cảm, đàn ông và đàn bà yêu nhau cũng như vào quán uống ly rượu khai vị. Uống xong, rồi ra đi, không mảy may luyến tiếc, sắc đẹp xuất chúng của nàng là chìa khóa giúp nàng mở toang những cánh cửa kiên cố nhất. Nàng được xuất ngoại qua Mạc Tư khoa học Nga ngữ, tư chất thông minh, nàng tốt nghiệp ưu hạng. Sau 3 năm, Tú Trâm về nước, và một lần nữa nhan sắc giết chóc của nàng đã làm một viên tham vụ sứ quán Xô Viết ở Hà Nội say mê. Nàng được tuyển dụng vào ban thông dịch văn thư bán mật của tòa đại sứ. Viên tham vụ bị thuyên chuyển, Tú Trâm gặp nhà bác học hỏa tiễn Pilatos. Thú thật, nàng không thiếu gì người yêu, nàng cũng không yêu ai đằm thắm và lâu dài. Song le, một sự đổi mới phi thường đã xảy ra trong đời nàng. Sự đổi mới này là phong trào yêu nóc. Một đêm cuối đông, trời rét như cắt ruột. Tú Trâm co ro bên lò sưởi, lòng buồn rười rượi. Nàng đang nhớ đến những người thân nằm sâu trong lòng đất. Nàng cảm thấy lạnh lẽo, cô đơn, và hơn bao giờ hết, nàng nảy sinh chán chường cuộc sống không lý tưởng của nàng. Đột nhiên, một người đàn ông xô cửa phòng, người ấy mặc quân phục đại tá thẳng nếp, đôi mắt sáng quắc như tóe điện. Nàng nhận ra Hồ Liêm, bạn thân nhất của anh ruột nàng ngày trước. Liêm gia nhập một đoàn thể chống cộng, lưu lạc sang Trung Hoa, từ lâu nàng không nghe tin chàng. Bỗng chàng hiện ra như bóng ma, nàng nhìn sững Hồ Liêm, trời, anh đã đeo lon đại tá rồi ư? Hồ Liêm lắc đầu, vẻ mặt nghiêm nghị, không, đây là quần áo mượn. Tôi vừa ở an toàn khu về, có nhiệm vụ tiếp xúc với cô. Mời cô bình tĩnh nghe tôi nói, nếu cô từ chối tôi sẽ ra đi, và yêu cầu cô đừng thuật lại với ai. Song tôi tin là cô không từ chối. Hồ Liêm ngồi xuống ghế, hút thuốc và nói luôn một mạch. Không cần suy nghĩ, nàng nhận lời. Nàng nhận lời làm nhân viên của phong trào yêu nước. 1 năm qua, hễ có tin quan trọng, nàng liền chuyển cho phong trào. Hồ Liêm đến thăm nàng với những chỉ thị mới. Chỉ thị quyến rũ Pilatos, bàn tay tò mò của Pilatos tiến sâu thêm nữa. Tú Trâm co rúm thân thể, kẹp chặt tay nhà bác học. Giọng nàng thỏ thẻ, nửa trách móc, nửa cầu xin, đừng anh. Pilatos thở dài não ruột, em không yêu anh nữa ư? Tú Trâm cũng thở dài, anh nói bậy, không yêu anh thì yêu ai? Nhưng anh ơi, nàng nín bặt, một giọt lệ long lanh trên mắt. Pilatos ngồi một lát rồi ra về, mặt buồn như đưa đám. Hắn cố níu lấy một tia hy vọng, bọn công an làm Trâm buồn phải không? Được, để mai anh cho một mẻ, cửa đóng. Tú Trâm gieo mình xuống ghế, sau khi nốc một hơi 3 ly rượu vodka cháy họng. Tiếng chuông điện thoại reo vang, đầu dây là một giọng nói bí mật, nhưng quen thuộc.
Tim Tú Trâm đập mạnh như muốn bắn khỏi lồng ngực. Lệnh mà nàng đợi từ nhiều ngày nay đã đến. Alo, ông muốn hỏi ai? Tú Trâm hỏi, có phải số 194 không? Thưa ông hỏi số mấy? Tôi hỏi số 194. Hỏi nhà riêng của luật sư Vinh, ông lầm rồi. Đây là số 184, xin lỗi bà, buông máy nói xuống, Tú Trâm càng cảm xúc thêm. Theo chỉ thị, khi nào nghe điện thoại hỏi số 194, dĩ nhiên không phải là số của nàng phải đến điểm hẹn. Thật ra số 194 là số của luật sư Vinh, cán bộ lãnh đạo của Mặt trận Tổ quốc thành bộ Hà Nội. Tuy nhiên, từ khi nghe điện thoại đến giờ hẹn, nàng còn những 30 phút. Nơi hẹn là con đường hẻm, cách building nàng trú ngụ khoảng 100 mét, gần công viên Quan Thánh, nàng lại bàn trang điểm, sửa lại đôi môi hơi tái, và mái tóc bị Pilatos làm rối, đoạn khoác áo dạ đen lặng lẽ ra cửa. Hành lang building giờ này vắng tanh, nàng xuống cầu thang, vòng ra cửa sau, lẩn vào bóng tối. Sao trong khi ấy, trưởng ty phản gián Phạm Linh vuốt mặt không kịp trước những lời mắng nhiếc của BF tại trụ sở ty biệt phái RU, Phạm Linh báo cáo thái độ của Pilatos tại Hà Nội, và trước cửa phòng Tú Trâm, thưa đồng chí, tôi nhận thấy Pilatos mê Tú Trâm như điếu đổ. Chỉ còn cách thuyên chuyển nàng đi nơi khác. BF trợn tròn mắt, thuyên chuyển con bé ấy hả? Thuyên chuyển đi đâu? Cô ả làm việc cho chính phủ Liên Xô, tống khỏi sứ quán không phải dễ. Đồng chí đừng quên một nửa nhân viên trong sứ quán đã yêu thầm nhớ trộm, hoặc được hưởng ân huệ của nàng. Bây giờ, nàng lại đèo thêm gánh nặng ngàn cân Pilatos nữa. Tôi chỉ sợ cô ả nhờ Pilatos thuyên chuyển đồng chí đi thôi, vậy, ta phải làm sao? Hừ, đồng chí là kẻ võ biền, chẳng có mưu lược gì hết. Pilatos dính với Tú Trâm như bóng với hình, sớm muộn đối phương sẽ biết. Biết, tất tìm cách lợi dụng, tất xuất đầu lộ diện, tất xa lưới ta. Thuyên chuyển Tú Trâm làm gì? Tốt hơn là dùng nàng làm mồi để câu cá. Và phen này ta không thèm câu cá chép nhỏ xíu nữa, mà là câu kình ngư. Tôi sợ địch thừa cơ hạ sát Pilatos. BF cười rộ, nếu chỉ nhằm ám sát Pilatos, địch chẳng cần phái Văn Bình ra đây. Trong tổ chức của Lão Hoàng tại Hà Nội, cũng có nhiều tên dám có hành động cảm tử này. Nói như vậy, không phải là tôi tin địch thành công. Địch sẽ thất bại, vì mạng lưới an ninh của ta luôn luôn bảo vệ Pilatos hữu hiệu. Thưa, Pilatos không chấp nhận toán cận vệ của tôi giao trách nhiệm cho đồng chí. Pilatos ghét cận vệ lẽo đẽo theo sau, thì bố trí người bám ngầm. Bọn bác học bao giờ cũng lắm chuyện như thế. Chúng ta chẳng thương gì họ, và họ cũng chẳng thương gì ta. Ta sẽ tống họ đi Tây Bá Lợi Á nếu họ không còn hữu ích nữa. Và họ sẽ bỏ trốn sang Tây Phương, hú hí với gái đẹp, nếu gặp hoàn cảnh thuận tiện. Riêng đối với Pilatos, đồng chí phải đề cao cảnh giác. Thưa, đồng chí hãy cho gắn máy ghi âm bí mật trong phòng Tú Trâm. Chừng nào gắn xong, sáng mai nàng đi làm, tôi sẽ cử Thanh Lâm đến. Độ trưa mai mới xong, Phạm Linh xoa tay hỉ hả, trèo lên xe Pobieda. Hắn đã thảo xong kế hoạch tăng cường hệ thống kiểm soát. Một đơn vị đặc biệt được lệnh theo sát Pilatos suốt ngày đêm. Căn phòng của Tú Trâm cũng được bí mật canh phòng. Kẻ nào bén mảng đến gần Pilatos sẽ bị hắn tóm cổ dễ như thò tay lấy đồ trong túi. Không lẽ K4 nói sai? Những lần trước K4 đã cho tin đúng. Nhờ K4, Phạm Linh đã phăng ra cơ sở của phong trào yêu nước tại Hàng Gạo, và biết Z28 nhảy dù xuống Hà Nội. Phạm Linh rú ga, phóng như bay. Chương 6. Chiếc Tatra sơn đen chở Văn Bình đến gần Bạch Mai thì tốc lại, chở đầu, chạy dọc bờ sông lên đường Hàng Than, phía bắc thành phố, đến một biệt thự cây cối tùm, xe phóng qua cổng rộng vào vườn. Trời tối như mực, không một ngọn đèn thắp cháy trong biệt thự. Trông ngoài vào, ai cũng tưởng là nhà hoang. Hai người dìu Văn Bình bất tỉnh vào căn phòng rộng ở tầng trệt. Sau cánh cửa gỗ chắc dày cộm, một người chạc 40 tuổi, rong rỏng cao, đợi sẵn. Người này, các đảng viên trong phong trào yêu nước đều kính nể gọi là anh cả. Người này, trong hồ sơ của Sở Mật vụ Sài Gòn được gọi là Z30. Người này, trong đời sống bình thường hàng ngày, hành nghề thầy thuốc, tên là bác sĩ Triệu Dung. Bác sĩ Dung ngoắt một cộng sự viên, dặn, khiêng lên gác. Phun nước cho tỉnh rồi đợi tôi lên. Nói xong, bác sĩ Dung bước vào phòng khám bệnh, rút từ ngăn kéo ra cái mặt nạ cao su đeo dính ra mặt, và không quên đeo luôn đôi găng.
Văn Bình được đặt dựa ghế xích đu trên lầu. Dưới tia nước lạnh, chàng bắt đầu tỉnh dậy. Văn Bình ngơ ngác, đưa tay dụi mắt. 1 phút sau, chàng tỉnh hẳn nhớn nhác nhìn tứ phía và nhận ra tường phòng quét vôi xám, với đèn ống xanh, cửa sổ che diềm đen ngăn ánh sáng lọt ra ngoài. Hai người đánh chàng hồi nãy đứng chống nạnh nhìn chàng, không nói một tiếng. Văn Bình định nhỏm dậy, hạ mỗi tên một atemi thật đau để trả thù nhưng lại thấy nôn nao ở cuống họng. Đòn nện vào gáy thường tạo ra cảm giác oẹ mửa, bây giờ đây chàng mới có cơ hội nhìn rõ. Cả hai đều trẻ, chưa quá 25, nét mặt khả ái nhưng cương quyết, trán cao, điểm cặp mắt tinh anh của những người học rộng. Văn Bình chăm chú ngó người thứ ba vừa từ dưới nhà đi lên. Dung mạo người này được giấu sau cái mặt nạ màu đen, che kín gần hết, chỉ chừa hai con mắt sáng quắc. Đến gần Văn Bình, người này dừng lại quan sát hồi lâu. Văn Bình cũng ngước mắt nhìn lại, chàng linh tính người đeo mặt nạ là bác sĩ Dung. Chàng đang bối rối thì người đeo mặt nạ bỗng hỏi trước, có phải Henry của OSS? Đấy không? Văn Bình giật nảy mình như chạm dây điện cao thế. Henry là bí danh của chàng trong những năm hoạt động cho cơ quan mật vụ thời chiến OSS của tướng Mỹ Donovan. Bí danh này, ngoài các đồng chí thân tín ra, không ai biết. Văn Bình gật đầu, người đeo mặt nạ cười to, chào Henry, tôi là Hurray. Văn Bình đứng phắt dậy, và một quang cảnh kỳ lạ diễn ra, người đeo mặt nạ ôm chầm lấy Văn Bình. Chàng không còn nghi ngờ nữa, người đeo mặt nạ là Hurray, bí danh của một điệp viên OSS. Thường hoạt động sánh đôi với chàng, trong những công tác vô cùng nguy hiểm ở Đông Âu. Bác sĩ Dung ngoắt tay cho hai cộng sự viên xuống nhà rồi nói tiếp, trời ơi, không ngờ còn gặp nhau ngày hôm nay, mà lại gặp nhau ở đây. Văn Bình cười, thật tôi cũng không ngờ, cái ông già Hoàng oái oăm thật, nói phát tên anh và cho tôi địa chỉ của anh có phải dễ hơn không? Bác sĩ Dung xua tay, tình trạng ở đây gay gâu lắm, anh ạ. Hở một chút là toi mạng ngay, riêng tôi, trừ mấy người thân tín, còn chẳng ai biết mặt. Nếu biết đến anh, tôi đã có mặt tận nơi để tiếp đón, anh không biết Z28 là tôi ư, không? Còn anh cũng vậy. Bây giờ tôi mới nhớ ra, lúc sắp từ biệt, ông Hoàng có cười mà bảo, tha hương mộ Cố Chi chắc thú lắm. Tôi tưởng Cố Chi là thành phố Hà Nội, đâu dám ngờ là anh. Thôi, bây giờ vào việc. Trước hết về cuộc tiếp xúc, vì hoàn cảnh bất khả kháng, tôi phải áp dụng biện pháp bảo mật tối đa. Xin lỗi vì xử tệ, vì sợ chị Diễm bị lộ, chị Diễm là người đàn bà đến khách sạn tìm tôi, phải, chị ấy bị địch chặn bắt, tôi biết. Lẽ ra, sau khi gặp anh, chị Diễm phải báo cho tôi biết tôi chưa nhận được tin của chị. Trong trường hợp chị Diễm bị bắt, một bộ phận nữa của ta sẽ bị lộ, không hề gì, tôi đã lo dùm anh. Đoạn Văn Bình thuật lại việc ném dao xuống đường giết chết thiếu phụ giáo viên. Triệu Dung lau giọt mồ hôi trên trán, tàn nhẫn quá. Song ở vào địa vị anh, tôi cũng phải giết chị Diễm. Thà giết chị còn hơn để chị rơi vào tay địch. Không khí trong phòng đột nhiên khó thở. Lát sau, Triệu Dung mới nói, tôi xin trở lại câu chuyện. Sở dĩ chúng tôi xin một nhân viên hữu hạng ra ngoài này là để thực hiện một kế hoạch tối hệ liên quan đến phái đoàn Bilatov. Anh biết gì về phái đoàn này không? Có, nhưng chỉ biết đại khái. Ông Hoàng dặn tôi hỏi Z30, vì chúng tôi đã nắm được một đầu mối quan trọng. Phái đoàn Bilatov gồm một số chuyên viên Xô Viết có nhiệm vụ xây cất giàn hỏa tiễn dọc theo chu vi bức màn sắt. Năm ngoái ở Đông Âu, Bilatov đã thiết lập được gần 30 giàn hỏa tiễn ở Đông Đức, Ba Lan và Tiệp Khắc. Các cơ quan C, IA, I, S và 2B đã tung hàng tá gián điệp vào phía sau bức màn sắt nhưng rốt cuộc đều sôi hỏng bỏng không. Một số điệp viên này đã bị bắt. Họ bị bắt không phải vì họ kém, anh còn lạ gì những phương tiện lấy tin và chuyển tin vĩ đại của các cơ quan do thám quốc tế, nhưng vì địch đã đoán trước nên đặt bẫy đợi họ lao đầu vào. Địch cũng khôn ngoan, họ biết mèo thèm mỡ nên mang mỡ ra nhử mèo nhưng không quên trương bẫy tứ phía và tẩm thuốc độc vào mỡ. Chuyến này Bilatov và nội bọn đến đây, tôi tin chắc chiến thuật mỡ treo miệng mèo cũng được RU và KGB công an Xô Viết áp dụng. Vì vậy công việc của ta đã khó càng khó gấp bội. Khỏi nói, anh đã đoán được tầm quan trọng của kế hoạch đặt giàn hỏa tiễn ở đây. Một khi ta tóm được bản họa đồ trong tay thì gói lát tích đủ biến ra cho bụi hàng triệu rúp mà Nga Xô vung vãi trong các giàn hỏa tiễn.
Đổi vị trí không phải dễ, vì Pilatop phải nghiên cứu và hoạch định trong nhiều tháng sau đó mới có thể di chuyển đến địa điểm khác. Ta phải đeo dính Pilatop cho bằng được. Nếu ta thất bại, thì trong tương lai gần phi đạn của địch sẽ uy hiếp toàn cõi Đông Dương và Nam Á. Anh đã đặt kế hoạch chưa? Rồi. Nhưng xin phép anh cho tôi nói nốt. Ông Hoàng dặn giữ kín mọi hoạt động, song trong tình trạng này khó mà bảo vệ được bí mật, vì không riêng gì Sở ta ít ra còn IS. Và 2B, một trên vai thích cánh ở đây, và đều xía vào vụ Pilatop. Người Anh có lãnh sự quán ở Hà Nội nên họ hoạt động dễ dàng như người Pháp. Còn chúng ta, một là Intelligence Service, mật vụ Anh, và DCM Bureau, phòng nhì Pháp, dĩ nhiên rất khó, nhưng được cái may là chúng ta có một tiếp xúc sát cận với Pilatop. Tiếp xúc này là một người đàn bà tuyệt đẹp, đóng vai nhân tình của Pilatop, mình dùng nàng làm mồi, chính thế. Nàng trung thành với mình, tuy nhiên nàng mới vào nghề nên chưa có kỹ thuật già dặn. Tôi muốn anh gặp nàng, địch nghi ngờ nàng chưa, tôi không biết. Tuy nhiên, theo lẽ thường cũng như kinh nghiệm vừa qua ở Đông Âu với phái đoàn Pilatop, họa là thong manh địch mới không nghĩ đến mỹ nhân kế. Dứt lời, Triệu Dung nhấc điện thoại gọi cho Tú Trâm. Sao Tú Trâm kéo cổ áo dạ che gáy cho đỡ lạnh. Gió bắc ban đêm như mũi kim đâm vào da thịt nàng. Phố Quan Thánh đã ngủ say, ngoại trừ bót công an hàng đậu sáng lóe đèn điện ở bên kia đường. Theo chỉ thị, nàng đi ngược về phía nhà in Việt Nam cũ, rồi quẹo vào đường nhà thương khách, chốc chốc dừng lại đốt thuốc lá, công viên Quan Thánh. Tú Trâm đột ngột quay lưng nhìn phía sau, con đường vắng tanh, hai bên tùm cây cối. Một chiếc Tatra sơn đen cũ kỹ chạy vút tới, và Tú Trâm trèo lên, chiếc Tatra nhảy lồng lên, phóng như bay lên hàng than rồi rẽ ra bờ sông. Tú Trâm liếc tài xế, tim nàng đập mạnh khi nhận ra không phải Hồ Liêm, bạn thân của anh ruột nàng, người đưa nàng vào tổ chức, mà là một thanh niên lạ có khuôn mặt, cái miệng và đôi mắt lạ lùng. Chàng mặc sơ mi cụt, để lộ bắp thịt rắn chắc và thân hình lực sĩ cân đối. Chàng quay mặt nhìn nàng, mỉm cười. Nàng khựng người, chàng hơi giống một tài tử màn ảnh nổi tiếng mà nàng say mê. Chàng nói trước chào cô. Trời lạnh quá, sao cô không quấn phu la len cho ấm? Tú Trâm đáp nhanh, tôi có cái khăn choàng màu nước biển, song tuần trước đã đánh mất ở Láng, tức nhỉ. Sáng mai tôi sẽ biếu cô một cái màu vàng thật đẹp, cảm ơn ông. Tôi thích màu xanh hơn màu vàng. 4 câu mật khẩu được trao xong, Văn Bình cười giòn tan, tôi hỏi thật cô thích màu xanh hơn màu vàng không? Nàng cười phụ họa, chẳng biết ai là tác giả những mật khẩu này. Trong đời tôi ghét cả màu xanh và màu vàng. Tôi ưa nhất màu hồng, đặc biệt là thứ hồng nhạt, phơn phớt như đượm hơi sương. Nếu cô cho phép, tôi xin biếu cô ngay bây giờ một lọ nước hoa hồng nguyên chất. Tôi mang từ Sài Gòn ra, chắc cô không nỡ từ chối, cảm ơn ông. Văn Bình vẫn cười, cô và tôi đều làm một nghề nguy hiểm. Phàm làm nghề này, chỉ cần gặp nhau một lần là thân nhau hơn ruột thịt. Sống vội vã, chết vội vã, yêu nhau cũng vội vã. Cô không nên khách sáo, cứ gọi tôi bằng anh như bạn. Tôi là Văn Bình vừa ở Sài Gòn ra, tôi nghe danh anh đã lâu. Bây giờ, anh cần tôi làm công việc gì, nhờ cô giúp một tay về vụ Pilatop. Cô vừa gặp hắn phải không? Phải. Hồi tối hắn rủ tôi đi ăn, và lừa đưa về phòng, mặt đỏ bừng, nàng không chịu nói tiếp. Khi ấy, Văn Bình có dịp chiêm ngưỡng dung mạo của nàng. Tú Trâm đẹp thật, là kẻ lăn lộn trong tình trường, có trái tim bằng sắt mà chàng đã có thiện cảm ngay với nàng, và muốn ôm nàng vào lòng, bất chấp hiểm nguy. Phương Chi Pilatop là kẻ háu đói ái tình, Văn Bình nói dùm cho nàng, rồi hắn đòi hỏi cô, vâng, rồi cô cự tuyệt, vâng, hắn đến cô, có mang theo cặp da đựng tài liệu không, luôn luôn hắn kè kè bên mình, nặng hay nhẹ, hồi nãy cặp da của hắn nặng hơn, lớn hơn mọi hôm, theo cô, tại sao hắn mang nhiều tài liệu hơn mọi hôm, lệ thường, hắn về muộn. Tôi gọi điện thoại nên hắn mới về sớm, và vì về sớm nên mang theo hồ sơ quan trọng để làm đêm. Công việc của Pilatop hiện đã tới đâu, họa đồ đã xong, công trình xây cất cũng gần xong. Pilatop chỉ cần chữa lại là hoàn tất, bao lâu nữa Pilatop về Nga, à anh, phải, độ hơn 1 tháng, cô đã biết lý do tôi có mặt ở Hà Nội. Những tài liệu của Pilatop được liệt vào hàng tối quan trọng. Cô giúp tôi được không? Sẵn sàng, tôi muốn cô tiếp xúc với Pilatop nội đêm nay. Tú Trâm tỏ vẻ nghĩ ngợi,
Văn Bình đoán biết trong óc nàng đang diễn ra một cuộc va chạm tư tưởng dữ dội. Mời Bilatov đến tức là nàng phải chiều chuộng hắn. Thật ra, chàng cũng không muốn Tú Trâm chiều chuộng Bilatov, nhưng không lẽ vì một đêm trinh tiết của một người đàn bà không còn trinh tiết mà để hỏng việc lớn. Như thông cảm được tư tưởng của Văn Bình, thiếu phụ gật đầu. Văn Bình nói, tốt hơn có lẽ cô đến nhà Bilatov. Nghĩa là bây giờ cô về phòng, rồi gọi điện thoại cho hắn. Hắn lái xe tới, cô sẽ giữ hắn trên phòng độ 10 phút, sau đó cô hãy xuống xe cùng đi với hắn về chỗ hắn ở. Trong khoảng 10 phút này, tôi sẽ tìm cách trốn vào thùng xe. Hắn ngụ trong building, tầng dưới được dùng làm gaza, ăn thông với tầng trên, ra vào không khó. Cô bằng lòng không? Vì việc chung tôi tin là cô chấp thuận, một cảm giác lạ lùng xâm chiếm tâm não Văn Bình. Chàng quên bẵng mới quen nàng 5 phút trước, và tưởng như thân thiết từ nhiều năm nay. Đôi môi ấy, bộ ngực ấy, tấm thân ấy dường như chàng đã chiếm hữu nhiều lần trong mộng. Đột ngột, chàng cầm bàn tay của Tú Trâm nâng lên môi hôn. Nàng để yên, rồi chàng kéo nàng sát người, đặt cái hôn đắm đuối lên cặp môi hé mở và run rẩy. Toàn thân nàng rung chuyển như có một luồng điện đang chạy trong thớ thịt, bỗng nàng buông chàng ra, bàng hoàng, lái đi anh. Phía sau có cảnh sát, Văn Bình sang số, phóng vào đêm tối, anh cần độ bao lâu trong phòng Bilatov, không lâu. 10 đến 15 phút là cùng, anh đã nghiên cứu họa đồ nhà ở của Bilatov chưa, rồi. Kể cả mở két và chụp hồ sơ chỉ mất ngần ấy thời giờ thôi, thế thì tôi hiểu. Trâm muốn tôi đến cứu chứ gì, thưa anh, được. Trâm hãy cố gắng chống cự trong khoảng ấy. Khi nào xong, tôi sẽ ra cửa ấn chuông điện. Nghe chuông hãy liệu xử cho khéo. Tìm cách hoãn binh, yêu cầu Bilatov lái về ngay và hẹn đến tối mai. Tôi sẽ chui lại vào thùng xe và đến cao ốc Quan Thánh. Trong khi cô lên phòng với Bilatov, tôi sẽ trốn ra. Trâm nhớ rõ chưa? Tú Trâm gật đầu, hai người quay về building Quan Thánh. Văn Bình đậu xe cách chung cư một quãng xa, nhường nàng xuống trước. Khi Tú Trâm khuất sau cổng chàng mới xuống xe vào sau. Sao căn phòng của Tú Trâm bày biện một cách mỹ thuật làm Văn Bình ngạc nhiên. Chàng không ngờ một cô gái sống độc thân trong vùng cộng sản lại có thời giờ quan tâm đến thẩm mỹ. Nghe nàng gọi Bilatov, Văn Bình cảm thấy lòng se lại. 2 phút sau, nàng đặt ống nói lên giá, quay lại nói với Văn Bình, trừ 10 phút nữa Bilatov đến. Tú Trâm yên lặng rót rượu vodka mời chàng. Chàng cạn một ly đầy ắp. Rượu vodka tuy nặng nhưng không ngon bằng whisky. Sau khi uống rượu Tú Trâm ửng hồng như cô dâu đêm tân hôn bẽn lẽn. Phải chăng đêm nay cũng là đêm tân hôn miễn cưỡng của người đàn bà đẹp này? Ở dưới sân, có tiếng động cơ xe hơi, và tiếng vỏ lốp nghiến lạo xạo trên đá sỏi, xe trai ca của Bilatov. Văn Bình thoát nhanh ra hàng lang rồi xuống ga ra phía dưới. Bên trong đó bác sĩ Dung, đợi sẵn từ nãy. Bóng đèn điện ở Gaza đã bị đứt dây chì nên không sáng. Bilatov mới đặt chân lên cầu thang. Bác sĩ Dung đã nhô đầu, rút chùm chìa khóa trong túi mở cốp xe phía sau của chiếc trai ca. Thùng loại xe này vừa rộng, vừa dài nên Văn Bình khom lưng, uốn cong lại nằm tạm không đến nỗi nghẹt thở. Bác sĩ Dung dùng dao díp nạy 3 cái nút cao su gắn dưới thùng xe dùng cho nước rửa xe thoát ra ngoài, đoạn ra hiệu cho Văn Bình chui vào. Với 3 lỗ thở khá to, Văn Bình không sợ bị ngạt, tiếng giày của Bilatov và Tú Trâm nện đều trên bậc thang xi măng. Bác sĩ Dung lui vào bóng tối, núp sau một dãy xe hơi khác, Bilatov nổ máy, miệng huýt sáo khoan khoái và lái về cao ốc dành cho người Nga trên đường Tuyên Quang. Khác với building Quan Thánh chỉ có 2 người gác đêm ở cổng, ở đây binh lính Nga canh phòng nghiêm mật. Trước cửa, 2 binh sĩ đeo súng, lưỡi lê tuốt trần, đi đi lại lại. Trên mỗi từng lầu đều có vọng gác, Bilatov mở cửa từng dưới, cho xe chạy từ từ vào. Đoạn hắn đỡ Tú Trâm lên thang, sờ tay nàng lạnh ngắt, Bilatov ngạc nhiên, kìa, tại sao tay em lạnh thế này? Em mệt ư? Tú Trâm không đáp, tưởng người yêu quá xúc động. Bilatov không hỏi thêm nữa, Văn Bình lồm cồm giở nắp thùng xe ngồi dậy, leo theo. Tầng trên của ngôi nhà là một căn phòng lớn, cửa sổ đóng kín mít, đèn thắp ở góc tường trang trí đơn giản nhưng đắt tiền. Trù trừ 1 phút, Văn Bình đẩy cửa. Trong khi ấy, Bilatov kéo Tú Trâm qua phòng đọc sách ăn thông với phòng ngủ. Văn Bình xô cánh cửa thứ 2, sang thư viện. Bất thần Bilatov rời thư viện sang văn phòng thì nguy.
Nhưng lúc nãy chàng đã dặn Tú Trâm rất kỹ, trong thư viện, Bilatov ngồi sát Tú Trâm trên chiếc ghế bành bọc nỉ màu hồng. Hắn ôm ghì Tú Trâm hôn lên môi, lên cổ, lên tóc, lên gáy. Hôn xong, hắn bắt đầu khám phá kho tàng của mỹ nữ, Tú Trâm đã làm đúng theo chỉ thị của Văn Bình. Nàng không cưỡng lại ý thích của nhà bác học thèm nhục dục xong không ban phát một cách dễ dãi. Hễ Bilatov tiến, nàng lùi. Bàn tay Bilatov phiêu lưu quá xa, lập tức nàng gọi trở về trật tự. Cứ ở như thế trong 5 phút đầu tiên, ở phòng bên, Văn Bình mở hộp đồ nghề đặt lên bàn. Mở tủ sắt của Bilatov không khó vì chàng đã có chìa khóa, và chỉ mất 1 phút là lựa được chữ số. Cửa két mở rộng, chàng luồn tay vào lễ mễ bưng ra cái cặp da đen đựng giấy tờ căng phồng to tướng. Văn Bình chọn xếp hồ sơ có họa đồ, và phúc trình toàn bộ, trải trên bàn, rồi mang cái máy ảnh nhỏ tí hon Minox kèm đèn flash nhỏ xíu ra bắt đầu chụp. Đã quen với công việc chụp trộm tài liệu mật, Văn Bình có dáng điệu thản nhiên, từ tốn của người nhiếp ảnh trước mặt khách hàng hơn là của người điệp viên đột nhập tư ra một nhân vật cao cấp của địch, nét mặt tươi tỉnh, cặp mắt dính vào đống tài liệu, chàng chụp như máy và chụp xong một, bô, là bàn tay trái của chàng lại dở sang trang khác. Trong mấy phút, chàng đã xài hết cuộn phim Minox gồm 48 lần chụp. Chàng nhét hồ sơ vào cặp, cất lại trong tủ, rồi lục ngăn kéo tìm thêm tài liệu khác. Còn 3 phút nữa mới đến kỳ hạn chàng đặt ra trước với Tú Trâm, Văn Bình đâu biết được nỗi khổ của Tú Trâm lúc ấy. Cái áo dài màu huyết dụ của nàng bị cởi vứt sang bên. Cái maillot lót mình cũng tuột hết quy bấm và miếng vải cuối cùng che nửa người trên đã bị Bilatov giật xuống vội vã và Bilatov đang say sưa giờ mó cái tác phẩm kỳ quan hắn thèm thuồng từ bao lâu nay. Tú Trâm cố hất Bilatov ra nhưng hắn mạnh hơn. Bàn tay hắn bắt đầu tấn công thành trì phía dưới. Và chỉ 1 phút sau, Tú Trâm bị vật ngã trên thành ghế bành, toàn thân lõa lồ như hồi tối dưới hoa sen trong buồng tắm. Thời khắc thần tiên đang đến với Bilatov. Tú Trâm nhắm mắt, không dám nghĩ đến hậu quả của những giây phút hiến thân ê chề. Một chân Bilatov đè ngang đùi nàng, tay trái hắn vói sang bên, tắt ngọn đèn duy nhất trong phòng. 1 giây đồng hồ im lặng, nếu ai đứng gần tất nghe rõ tiếng hơi thở dồn dập của Bilatov. Nhưng một hồi chuông quái ác và tàn bạo đã nổi lên giòn giã, Tú Trâm tung Bilatov ngồi dậy, nói bye bye, chết. Chết, có người tới, nàng hốt hoảng bật đèn rồi quơ đống quần áo hỗn độn mặc vào người. Bilatov chỉ kịp khoác áo sơ mi rồi chạy như bay xuống nhà dưới. Nhưng phía dưới không có một ai, khi Bilatov trở lên, Tú Trâm đã mặc xong quần áo, đứng đợi ngoài phòng khách. Bilatov hỏi giọng khê nặc, em không ở lại với anh. Trời đã khuya, về làm gì? Nàng đáp, giọng sợ hãi, anh cho em về, em sợ lắm. Ở đây người ta đã biết em tới với anh. Đến mai, anh muốn làm gì em cũng xin chịu. Trước sau em cũng là người yêu của anh, hoàn toàn là của riêng anh, thì anh nôn nóng phũ phàng làm gì? Nghe xuôi tai, Bilatov đành ríu ríu nghe lời người đẹp, tuy trong bụng tiếc ngẩn tiếc ngơ. Sáng mai hắn cố tìm ra tên chó chết dám bấm chuông ban đêm, và hắn phải tặng một phát đạn giữa miệng mới hả giận. Khi Bilatov trả Tú Trâm về phòng ở Bin Đinh Quan Thánh thì bác sĩ Dung lại từ bóng tối hiện ra. Văn Bình trao hộp đồ nghề ăn trộm cho bác sĩ Dung, kèm theo cuộn phim Minox, nhiệm vụ đã xong đợt đầu. Nội đêm nay, 2 cuộn phim quý giá sẽ theo một con đường bí mật vào Sài Gòn, còn nhiệm vụ thứ 2. Phần việc này, ông Hoàng không bao giờ dặn chàng, nhưng lại là phần mà Văn Bình thú nhất, đó là phần việc ái tình. Không lẽ một thiếu phụ son trẻ như Tú Trâm mà chàng lại nhắm mắt để lọt vào tay người khác, chàng xô cửa phòng. Tú Trâm ngồi trên ghế kê trước bàn trang điểm, nàng khoác cái kimono may chật, màu sặc sỡ, và không cần lại gần, chàng dư biết phía sau làn vải mềm không còn gì nữa hết. Quả là Tú Trâm chờ chàng. Ở sở, nhiều người đã khen chàng tốt số đào hoa vì không có điệp vụ nào là chàng không mang về hương thơm da thịt nõn nà của người đẹp. Đêm nay, như bao đêm khác trong cuộc đời phiêu bạt, chàng sẽ tạm quên âu lo, nguy hiểm trong một vài giờ. Tú Trâm nâng ly mời chàng. Chàng bá cổ nàng hôn một hơi dài, đoạn hỏi, em không hề gì chứ? Nàng đáp, giọng nũng nịu, may quá, chỉ suýt nữa thôi. Văn Bình ngồi chung ghế với Tú Trâm. Cầm tay chàng, Tú Trâm thỏ thẻ, anh yêu em hay chỉ muốn thỏa mãn sở thích trong chốc lát, vì em mới bước chân vào nghề nên mới hỏi anh câu đó.
Trong lòng người gián điệp không thể có tình yêu bền bỉ, vì có bao giờ họ sống được đến tuổi già mà hò hẹn dài lâu. Nghề nghiệp này cũng không có thời giờ để cảm thông và tán tỉnh. Thời giờ gấp rút quá em ạ. Biết đâu đêm nay anh vui với em ở đây rồi mai anh chết, hay em chết, anh đừng nói gở. Tú Trâm tắt dãy đèn trên tường. Gian phòng chìm trong làn sáng gián tiếp, đầy vẻ huyền ảo. Văn Bình cúi xuống, bế Tú Trâm vào phòng ngủ. Chiếc nệm trắng tinh, tấm gương cao bằng người, cây đèn đêm có ru hồng, hai bức ảnh như ẩn hiện trước mắt của cặp nam nữ diễn viên màn bạc hữu danh, tất cả cùng tan ra thành khói. Ngọn đèn cuối cùng đã tắt, phòng trong, phòng ngoài, tối câm như hũ nút. Căn phòng của cô thông dịch viên sứ quán Liên Xô đã đi ngủ hoàn toàn, riêng hai người còn thức. Họ đang mơ đỉnh núi cao vòi vọi, và đang mỏi lưng trèo. Xa xa là biển rộng sóng biếc rạc rào. Một con thuyền lững lơ đưa hai kẻ ra khơi.